BL. They're the ones that did represent us in the Call of the Abyss 4, along with OSM. What are your initial thoughts on BL, and how have they been performing so far? I would say that BL is definitely going to be faced with a lot of challenges because over just a mere period of 1 year, we've seen the rise of many strong teams. But we're going to talk more about that later because right now we're going to look at the team lineups for Team BL. Two of the hunters right there. Dark Oh Whoa, I think a very familiar name because he has been playing for BL since the last event. Carol, on the other hand, is going to be a new addition for Team Mm-hmm. BL. So I'm guessing that he's going to be really strong because Mm-hmm. BL recruited him. So I'm looking Right. forward to Carol. Yeah. Yeah, someone I'm looking forward to is MX. We've gotten to a voice chat with MX and Ren going back and forth. We'll get into that in just a bit because we got to talk about Dark. He had made for me, my introduction to Dark was during the NM Fam, I think June or July. I was one of the NM Fam tournaments, and he was so good. And the potential of Dark has not yet been reached. And I think we're gonna see a power spike of his level here with Ever Hunter. I don't know if I've seen a Naiad, but he Ok, definitely has a xin lot chào of các bạn. Chào Hunter mừng mọi skills. người đến với He has a lot of vòng loại macros that khu he's vực gonna Đông bring Nam to Á của Call of the Abyss 5. Chúng ta with an average of sẽ four đến với vòng loại eliminations khu and vực của 34% chính khu vực của TF. We chúng ta haven't đang talked ở about luôn, the Đông Nam meta. Á. Khu Survivors vực being bao the most gồm powerful Singapore, of the Philippines, half of Malai, survivors Indo, and hunters. Thái Lan, So Việt this is Nam, pretty các much kiểu. everyone. Vâng, và tất cả đều Not được sure if tính he's chung gonna là khu bring vực out the C, khu Naiad vực Đông here. Nam We've Á. seen him breaking out 8 the team Sculptor. We've seen him sẽ tranh nhau một suất yep. cuối cùng của Đông Nam Á đến với chung kết tổng của COA 5. Chúng ta đã có một đại diện của khu vực Đông Nam Á được tìm ra từ IBC 2021, đó chính là team GS, và một team của Thái Lan, một team tất cả đều là người Thái. Và bây giờ tiếp tục đến với vòng loại khu vực, chúng ta sẽ còn một suất cuối cùng. Như tôi đã nói, 8 đội tranh đấu với nhau một suất tham gia COA 5 cuối cùng của khu vực chúng ta. Và đây là giới thiệu về hai team sẽ thi đấu ngay bây giờ, thi đấu ở trận 1, đó là team BL cùng với team Adam. Đội hình của BL năm nay nó có một số sự thay đổi nhỏ. Nó có thêm 2 thành viên, một ở bên Survival và một ở bên Hunter. Như các bạn thấy là Survival thì họ vẫn sẽ có MX, vẫn sẽ có Ram, vẫn sẽ có Quân Lee, nhưng mà vẫn có Shadow, nhưng mà họ có thêm một cái người chơi nữa là tên của anh ta là Mini Blue. Và bên Hunter thì vừa rồi đó là Karin. Đấy, BL, một team đã từng tham dự COA 4, một team cũng đã tham gia rất là nhiều những cái mùa IVC của khu vực Đông Nam Á rồi. Đây là một team thực sự là ứng cử viên số 1 cho cái suất tranh COA năm này. Và MX, người chơi giải cứu, một người chơi giải cứu đánh những con bài cover. Anh ta có thể đánh tốt được đánh bóng. Vẫn là chọn cho mình con trộm làm nhân vật đại diện thôi, nhưng MX đánh được rất là nhiều những con Survival có khả năng quấy rối Hunter. Nếu các bạn còn nhớ dã nhân thì có thể đánh được, đánh bóng thì có thể đánh được. Còn tiền đạo trong team của bên phía BL thì sẽ là Quân Lee sử dụng. Và tôi không hiểu sao họ lại chiếu Ram là main tiền đạo, nhân vật đại diện là tiền đạo nữa. Các bạn vào xem stream thì có thể cho tôi một like để có thể ủng hộ tôi cast tất cả các vòng loại khu vực COA. Tôi đã cắt Hàn rồi, đã cắt NAU rồi, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với vòng loại khu vực Đông Nam Á. Và ngày mai buổi trưa tôi sẽ recast lại Hồng Kông, Macau, Đài Loan, bởi vì Hồng Kông, Macau, Đài Loan thì nó bị rất là đáng tiếc là nó trùng giờ với cả khu vực Đông Nam Á của chúng ta. Thành ra là 5 giờ chiều nó đã đánh rồi, chúng ta đánh 6 giờ thì bên họ đánh 5 giờ. Thế nên là có lẽ sẽ phải recast lại vào ngày mai, bởi vì cái vòng loại khu vực này đánh 6 giờ, các bạn cứ tính trung bình vào 4 tiếng sẽ xong đi, thì nó sẽ rơi vào khoảng 11 giờ, gần đâu đó khoảng 10 rưỡi 11 giờ thì nó mới kết thúc cái vòng loại khu vực của Đông Nam Á, và giờ đấy thì nó hơi muộn để chúng ta ngồi xem một giải đấu rồi. Nên tôi quyết định sẽ là buổi trưa ngày mai cho các bạn nhé. Cảm Ma Hiếu nhá. Yeah, I'm surprised you brought up no nonsense because his no nonsense seems to be on the edge of trolling itself. Yeah, I don't know. Yeah, I was chatting with him, so I'm not sure if is this a serious answer? I can't tell. Đây là Mini Blue, một thành viên mới trong team Survival của BL. Đây là một sự bổ sung có lẽ là về bên phía Rescue ở cho team BL. Không biết là họ có cho Mini Blue ra đánh luôn ở cặp trận đầu này hay không, hay là vẫn sẽ là Ram, MX, Quân Lee và Shadow họ đánh chính ở cho trong team Survival của BL. Nguyễn Văn nhá.
Xperia hợp tác với Suwa ở Japan à? Thì Even the rescuers Xperia Trung Quốc và Xperia Japan thì nó sẽ là hai cái gần như là hai cái độc lập mà nó sẽ chỉ chung một cái nhãn hàng quốc tế đấy thôi, nhưng mà kiểu người điều hành thì họ quyết định là hợp tác với bên nào thì họ cứ hợp tác thôi, họ tài trợ các thứ. Cảm ơn Tuấn Hoàng nhá. and they even brought out Wowling. So Yes. yeah, I would say they're very intense. Mic bé á? Ủa, Rescuer các ông bị làm sao vậy? Sao lại mic bé được? And this is what we were talking about in terms of the meta and how it's more support heavy instead of single kiters and just go for the rescue and kind of let Alo. yeah, Mic tôi nghe có rõ ràng không mọi người? we have to take Tôi note thấy of tôi the, không có lỗi mic gì ở đây luôn á. their survivors Mic của tôi đang rất là bình thường, không biết là các bạn có thể nghe rõ tôi the hunter cannot nói được hay không? relax at all because Nếu bạn nào nghe nhỏ và bạn nào cảm thấy là tiếng game nhỏ thì các bạn tự check lại loa của các bạn nhé. Cảm ơn Kỳ Duyên nhá. You're never kiting. You're never like when you're a hunter. You're never chasing just one survivor. You always have to think about what's the next support that's gonna come out. Và nếu tôi không nhầm thì đối thủ mà BL gặp trong ngày thi đấu hôm nay, đối thủ đầu tiên của họ ở vòng loại khu vực lần này sẽ là Adam. Adam là một team Thái. Nếu tôi không nhầm, Adam là một team Thái Lan. Đây là Shadow. Và đợi lát nữa khi mà đến giới thiệu các thành viên bên phía Adam thì chúng ta sẽ nói với họ sau. Shadow là một người chơi có rất nhiều những cái top S ở server, một trong những người chơi có rất nhiều top S khu vực Đông Nam Á chúng ta. Bình thường các bạn nhìn những cái top S các bạn sẽ nghĩ đến những đội Nhật, bởi vì chỉ có Nhật thì họ mới nhiều trận đến cái mức mà họ đánh lên được đến cả 100 sao. Họ được rất nhiều những cái top S thôi. Nhưng khu vực Đông Nam Á chúng ta có hiếm hoi, có một số người chơi nhất định họ vẫn đánh lên được số sao cực kỳ cao. Và Shadow là một trong những người đó. Anh ta có thể chơi tốt được thợ máy và cả nữ chủ tế nữa. Tôi đã nghe rất nhiều về con nữ chủ tế của Shadow rồi. Và đây sẽ là, tôi nghĩ sẽ là một trong những cái mục tiêu hàng đầu mà các đội đối đầu với BL sẽ phải cấm đi. Đó chính là nữ chủ tế của Shadow, một người đã từng top 1 nữ chủ tế trong một khoảng thời gian khá dài. Đúng rồi, Adam là cái team vaccine mà đúng không? Team một Riffonun mới là team Thái. As you said, he is a master when it comes to kiting. The numbers speak for it himself. And just, I think I was able to see that. Just the way he's able to even transition. Để thêm thông tin cho các bạn về vòng loại khu vực lần này của khu vực Đông Nam Á, thì có hai đội tính ra là có hai đội Việt Nam sẽ tham gia vào vòng loại khu vực lần này. Đầu tiên là Sugar Team, một đội có trận đánh ngay trong ngày hôm nay, đó là cặp đấu thứ 2 của ngày hôm nay. Và Sugar Team là một đội có team survival của người Việt và Hunter là người Thái Lan, đó là 72 giây. Còn một team nữa đó là team LUV, vâng, chúng ta đọc tiếng Việt là LUV đấy, vâng, họ là một team người Việt, vâng, nhưng cũng là Hunter người nước ngoài. Nói chung là các team hiện giờ của người Việt thì không có một team nào là 100% cả, mà họ thường sẽ là những 4 survival Việt Nam, sau đó là một Hunter nước ngoài. Chỉ có 2 team thôi nhé các bạn nhé. Chỉ có 2 team thôi. Another thing I'm looking forward to seeing is team ADM and how they're going to be playing around the competition. Đây là team meeting with Adam. Đây không phải là một team Thái. Tôi nhớ nhầm rồi. Team Thái là team khác. Pretty non-meta survivors. Speaking about Marks and Zed, not sure which Marks if he'll be playing survivor or hunter side. We have to confirm that. But if we do see Marks, we know him as a really good bonbon. And his violinist as well. So who knows if they're gonna bring that out. Zed also, Disciple. We have Daddy Ding, Run, Piano, Maple Leaf, and I. Nếu đây là một team Malai, Run này thì tên khá là quen này. Đây là một team từng đánh giải rồi thì phải. Đúng rồi, team này từng đánh rồi. Nhưng mà cái ông Mark MRCZS này hình như là người Thái sao? Ông Ma, tôi không biết đọc tên như thế nào nữa. Tên rất là khó đọc. A religious user of the violinist, if I may say. Despite the 41% win rate, he manages a 1.74 very respectable elimination rate. Of course, 7.41 knockdowns, and even managing a 0.44 Terra Shock. So you can expect him to Terra Shock once in every 2 games, which is very, very impressive. Yeah. Cảm ơn Duyên nhá. I think in last year's IVC we were able to see a little bit of his violinist in a match in his group stage, but what really got my impression was his bonbon
and he brought up Bon Bon in hostage. Maxed. So I don't think he Ok even was ok, able to use đọc thì Keeper nghe được Slam. đấy. He just Maxed. able to stuff the rescue and got a double down situation Okay. when 5 ciphers was still remaining. So Yeah. if Marks does, if Marks is the hunter, I'm sure the survivors of BL took note of that and they might want to ban that Bon Bon away from Marks. Yeah, he did practice a few hunters aside from Guard 26 and Antonio. I believe he has also picked up Sculptor as well. Sau vòng loại khu vực Đông Nam Á và vòng loại khu vực Hồng Kông, Macau, Đài Loan thì chúng ta sẽ còn 2 cái vòng loại khu vực nữa, và 2 vòng loại khu vực này thực sự nó sẽ căng thẳng hơn rất là nhiều. Đó đây, để nói đến một người chơi Hunter nữa của bên phía ADM team Adam, đó là Z. Thì đây là một người chơi đã từng đánh IVC ở team lúc này tôi không nhớ tên lúc ấy họ để là cái gì, nhưng mà bây giờ họ là team LUV ấy. Đấy, ông này là một người chơi Hunter đánh khá là hay. Nhưng mà ông này là main, ông này đánh được Joseph hay sao ấy nhỉ, đúng không? Ông này đánh được Joseph thì phải, Joseph Gala. Đúng rồi, lúc ấy là ECT, đúng rồi. Rồi, tôi nhớ rồi. Nhưng mà không hiểu sao win rate COA của Z có vẻ hơi thấp. 38% là một win rate không hề ổn với Hunter. Có thể là anh ta đang tập một số Hunter khác để không bị kiểu bắt bài nhiều trong những cái trận đấu giải của mình chăng? Bởi vì tính ra thì Z đánh được mỗi con Joseph và con Gala lúc đấy thôi. Còn lại những Hunter khác thì không tốt cho lắm. Bây giờ anh ta đi tìm cho mình một con Hunter thứ 3 nữa để có thể đánh tròn được 3 round đấu. If that is loud enough, maybe Zed could hear you guys if you want to see Joseph come out of Zed's hunter pool. Who knows? Yeah, I mean, if there's one person I know would like to see it. Các bạn muốn biết lịch thi đấu của các team, mời các bạn lên trang chủ của Iden nhé, lên fanpage chính thức của Iden để xem nhé. Tôi không phải là cái gì nhỉ, lịch thông báo, tôi không phải là kiểu bài post thông báo, thì các bạn vào đây hỏi rất là nhiều như thế. Nếu các bạn muốn biết lịch thi đấu các team cụ thể như thế nào, mời lên trang chủ của Identity File, fanpage chính thức của Identity File, Twitter chính thức của Identity File để theo dõi lịch thi đấu. Được chưa? Tôi vui tôi trả lời, tôi không vui các bạn hỏi liên tục nhiều như thế tôi không trả lời hết được. Tonight, let's see if Zed is confident enough to bring that out, because Joseph does have his issues when it comes to the current survivor meta. Now, moving on to Daddy Ding. Daddy Ding being the main rescuer, has that mercenary, I think also has a gravekeeper. Average rescue is 1.15. You could try rounding that up, and it's almost a 2-person rescue. Containment time above 60 seconds. Decoding, he's probably going to come make his presence known. Này như là giới thiệu, cái chuyên mục giới thiệu này nó hơi lâu một chút rồi, khi chúng ta đang thấy đến thì vậy 6:20 rồi nhưng mà vẫn chưa đánh và vẫn đang ngồi giới thiệu các thành viên hai team như thế này. Chứng tỏ là các ông Đông Nam Á này chuẩn bị nó rất là cao su. Đến giờ phút này là 6:20 rồi vẫn đang ngồi giới thiệu, chắc là đánh đến đêm 11 giờ 12 giờ đêm. Xong rồi cái team cái team giải cuối nó lại gào lên là thì bọn tao phải đánh muộn giờ, bọn tao phải đánh đêm các kiểu. Ồ thế nhở. Nhưng mà cũng ông Run này tôi nhớ tên này, IVC cũng có đánh. Nhưng mà đấy tôi bảo thật chứ các ông ban tổ chức cứ mất thời gian như thế này, cứ ngồi lâu như thế này mẹ cái team một giải cuối nó lại ngồi nó chửi đồng lên bảo thì mẹ bọn tao toàn phải đánh giờ muộn, bọn tao toàn phải đánh thì mẹ 12 giờ đêm, mai bọn tao còn phải đi học thì mẹ mày mệt mỏi. Ồ thế nhở. Very impressive 1.50 rescue. So that's the stats provided to us by Run on the buffy, reliable forward. Run. We'll see if Run will be using that, but like you mentioned, Run being part of BL before, she better use that skill. Also Run having a Merc. I wonder if who will be the Merc. Which Merc will be coming out will be Daddy Ding or Run, because if ever this could be the premiere of her forward.
Rồi các bạn có nhìn 0% làm gì? Đơn giản là bây giờ anh ta vào COI anh ta đánh đúng một trận forward thôi và trận đấy thua. Thì các bạn nghĩ xem là nó có 0% hay là nó bao nhiêu phần trăm? Cái chỉ số này nó chỉ xem tham khảo thôi. Tôi không đánh giá cao cái việc mà ngồi xem chỉ số để đánh giá một player. Bởi vì cái chỉ số này thực sự là bạn nhìn nó chỉ là chỉ số rank COA ấy. Bây giờ vui thì anh ta đi rank COA, không vui thì anh ta khỏi đi luôn. Đấy, đơn giản một câu là như vậy. Vui thì tôi đi rank COA, không đồng đội tôi gánh ít điểm rồi tôi chả cần làm gì cả. Thấy chưa? People who play if you can't play rescuer, which is not true. As a matter of fact, I think people who Cảm ơn Duyên nhá. Playing rescuer should be a very good kiter as well. Because they understand sau trận đấu, cái cặp đấu đầu tiên này thì có lẽ là các cái đối thủ khác, những cái đội tuyển khác trong cái vòng loại khu vực họ có thể đánh giá được cái sức mạnh của BL tình huống hiện tại. ADM họ chọn Moonlit River Park, đó là công viên ánh trăng cho round đấu đầu tiên. Còn bên phía BL họ quyết định là chọn Hunter, sẽ là bên phía Hunter bên họ sẽ là người chơi trước. Ok, vậy là công viên ánh trăng, một map thi đấu lớn cho round 1. Tôi cứ cảm tưởng như là ADM đang chọn map hộ cho BL ấy nhỉ? Không biết là họ tự tin cái map công viên này của mình như thế nào mà họ lại dám chọn công viên đánh với BL. Bởi vì nếu mà bạn nào theo dõi BL lâu và có thể theo dõi các giải đấu của Đông Nam Á nhiều thì các bạn có thể thấy BL Team Survival họ thi đấu cực kỳ tốt ở công viên ánh trăng. Nhìn lại chính cái IVC thì sẽ biết họ đánh map này tốt đến như thế nào. Và chọn cái map này thì Shadow sẽ được đánh con nữ chủ tế của anh ta chăng? Khi mà từ đầu có thể Hunter sẽ phải cấm tiên tri, cấm thợ máy các kiểu thì Shadow sẽ có thể lấy luôn được nữ chủ tế. Đấy, đây là một cái map rất là ngon ăn cho nữ chủ tế của Shadow luôn. I would flip the script a bit. Yes, it was BL that wants to be on the hunter side. So we have. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ phải nhìn lại, đó là Hunter của BL mới là người đánh trước. Vậy nên nếu anh ta thi đấu không tốt ở map này thì nó vẫn sẽ là một câu hỏi khó dành cho BL. But that leaves open Zed. So Zed being a photographer, disciple, also having a ripper. In a big map like this, it's usually you see a disciple probably like in best of 5 in this type of map situation. But if it's a huge map like this and no hunters being banned yet, yeah, let's see if Zed has some of those. Yeah, best hunter. Let's see. Let's go best hunter. I mean Zed did pick up on sculptor as well, so we have a high chance of seeing that. But right now, BL, I'm just really curious between the two, Dark or Carol, because Dark he can do bonbon. Đây rồi, ban pick của round đấu đầu tiên trong cặp đấu giữa BL cùng với đó là ADM. Chúng ta sẽ đến với round 1. Hunter của BL sẽ chơi trước. Chúng ta không biết được liệu là... Vâng, vậy là Karin ra trận rồi, chứ không phải là Duck. Duck là một Hunter đã có kinh nghiệm thi đấu ở IVC 2021. Tuy nhiên Karin thì là một Hunter mới. Vậy đây sẽ là một tình huống BL họ thử nghiệm Hunter mới của họ chăng? Bởi vì ở trong những giải đấu thì thường là người ta sẽ trọng cái việc kinh nghiệm thi đấu hơn là một người chơi kỹ năng. Mà có kinh nghiệm thì bạn đánh kiểu gì nó cũng sẽ từ hòa đến thắng. Khi bạn có một cái kinh nghiệm thi đấu rất là tốt. Cấm tiên tri. Vâng, bên phía ADM không đưa ra lựa chọn nữ chủ tế, cũng không đưa ra lựa chọn thợ máy. Họ lấy 2 lựa chọn cai mạnh và một lựa chọn có khả năng, trong đó có một lựa chọn tiền đạo là cứu cực kỳ tốt, cover cũng cực kỳ tốt nữa. Nhưng mà đấy là điều tất nhiên là người chơi tiền đạo cũng phải chơi tốt. Có một điều đặc biệt trong đội hình của ADM nha, đó là Mark Z. Anh ta đánh survival chứ không phải là hunter như trong cái giới thiệu của bên phía ADM. Điều này làm tôi rất là quen, tôi nhớ đến một team nào đó cũng thế này. Vâng, và Polun dành cho Karin, cấm đi tiên tri nữ chủ tế. Đội hình của bên phía ADM chốt sổ với tiền đạo, bệnh nhân, thợ máy và lính đánh thuê. Cái việc mà giới thiệu là Hunter nhưng chưa survival làm tôi nhớ đến một team nào đó.
And considering that there's no portals for them to kind of close out the distance. Và tôi không nhầm đâu, Maxed này cũng là quản lý của team đó luôn. The kites are gonna have Căng to thật. last really long. So I'm getting kind of nervous, especially if Carol gets an early down. It's gonna be hard for one person to traverse in and like coast to coast when it comes to this big map. Yeah, it's gonna be very tricky trying to find the mechanic though, unless if Carol is very fortunate to get it right on the first run, because it can go either way. It's either he will find the mercenary first, or it's either he's gonna find mechanic first, or he's gonna find someone else totally unrelated. The best pick would definitely be the mechanic first, because again, the bot is just so annoying. And the one thing scary about this lineup though is that three of them, they have that kite potential. So if Carol doesn't find the mechanic first and ends up, like, let's say a very unlucky streak, finding probably the patient first or the fourth. Cái việc mà team Noi không điền form đăng ký và bị loại thì đấy là do họ không điền form đăng ký. Ban tổ chức có lỗi là không gửi cho đội trưởng, nhưng mà team họ, tất cả các team khác thì đều đăng ký được. Thì tôi hỏi một câu đơn giản là tại sao ông thì lại không đăng ký được? Đấy. Lỗi thì nó đến từ cả hai bên, nhưng mà team Noi thì họ dịch bài ra khoảng 100 thứ tiếng, họ post được 100 cái cộng đồng các nước Đông Nam Á, và họ chỉ để họ tạo một cái drama truyền thông là nói chung là muốn ban tổ chức phải đền bù cho họ một cái gì đấy. Ok, tôi không tôi cũng không quan tâm lắm, bởi vì bây giờ đội Noi có đánh hay không thì nó cũng chả quan trọng đối với tôi. Thế nên là việc mà họ làm thì tôi chỉ thấy hơi buồn cười đây. Đấy là họ dịch bài viết bóc phốt, nói chung là than khóc của họ ra 1 tỷ thứ tiếng, họ post được 1 tỷ cộng đồng. Tôi thấy nó rất là làm màu, đơn giản là chỉ muốn tạo một cái drama truyền thông. Và tôi mà là ban tổ chức của giải đấu ấy thì tôi sẽ làm một việc là tôi ban con mẹ nó khỏi giải luôn, đơn giản. Bởi vì giải đấu bây giờ nó có một cái luật, nếu mà các bạn mà thi đấu các bạn sẽ được đọc luật. Đấy là nếu mà bạn tạo drama truyền thông về ban tổ chức thì nó sẽ làm cho ban tổ chức có quyền cấm các mẹ bạn khỏi giải và tất cả các game của NetEase luôn, chứ không phải là chỉ game ID. Vâng, trận đấu bắt đầu nhưng có vẻ như là nó có lỗi âm thanh khi mà âm thanh của game nó quá lớn ở vị trí Hunter và lăn thẳng vào vị trí của Maxed, rồi Maxed đi luôn. Ok, thôi, chào Adam, hẹn không gặp lại. Vâng, Maxed Survival, Hunter sang chơi Survival, nhưng có vẻ như nó không được thành công như là lần trước. Và đây, IYS anh ta sẽ là người đến cứu. Anh ta ăn 2 gai, lấy luôn double down đến từ Karin. Anh ta mắc chiêu luôn rồi, tốc biến đang có. Và tôi nói thật là Maxed có cai bằng niềm tin ở trong trận đua thế này. Ôi, một cái cháp quang dạ, cái cháp này thì nó không thực sự là tốt cho lắm. Vẫn có thể bắn móc đi đến từ Maxed. Bắn móc, ok là bắn móc, ok. Vâng, không phải chỉ NAEU mới tấu hài, mà Đông Nam Á của chúng ta thì cũng vậy thôi. Khu vực Đông Nam Á thì nó cũng tấu hài vậy thôi. Khi mà bạn bắn một cái móc và bạn đứng bên trong cái K4 luôn. Vâng, trò chơi kết thúc, nước mắt anh rơi. Double down và cái đoạn đầu trận, 5 máy còn nguyên, Hunter tốc biến vẫn còn và mắc chiêu. Còn cái gì nữa để chơi? Có vẻ như là âm thanh nó đã về mức chuẩn mực rồi. Tiếng lăn nó không còn quá to nữa. Và đang có một tình huống núp trên cái cầu trượt đến từ người chơi tiền đạo. Vâng, Karin muốn tỏa gai nhưng không thành công. Nhưng anh ta có cháp, anh ta quăng cháp lỗi rồi, đấm luôn vào vị trí của Maplip. Và Maxed lại một lần nữa. Vâng, bắn móc lên trên, đổi dạng lăn đến từ vị trí của Karin. Anh ta còn tốc biến nha, tôi nhấn mạnh với các bạn một điều là như thế. Còn tốc biến và mắc chiêu, 1 gai trên người rồi. Bây giờ chìa cái thanh kiếm ra, câu chuyện nó quá đơn giản dành cho Karin luôn. Vâng, số móc rồi đã hết. Giật nhẹ một cái thôi, Maxed sẽ đi luôn và không có tiền đạo ở đây, không có dấu tay. Karin biết điều này và anh ta sẽ bốc thẳng vị trí của Maxed, treo luôn. Ở đây không có ghế, có lẽ sẽ phải treo nó đu quay được. Vâng. Máy nó quá chậm luôn. Vâng, bây giờ Hunter thì mắc chiêu 2 người, một người lẻ máu và một người mất nửa máu đến từ vị trí của IYS. Lăn ra đâu đây? Lăn về lều. Không, thấy dấu chân rồi. Tôi chắc chắn là Karin đã thấy dấu chân rồi. Anh ta
quay ra đu quay hỏng, và ở đây là ai? Đây là tiền đạo. Tiền đạo còn nguyên trái banh, một gai đâm bóng đi. Không đâm bóng à? Ui bị ngắt đâm bóng thôi và đi bụi luôn đến từ Maplip. Vâng, có vẻ là cái tay nó hơi cụt cho nên là chậm quá. Tay hơi chậm trong tình huống này các bạn thấy không? Vâng, Hunter tỏa gai rất là xa nhưng mà đâm bóng đi không kịp và ăn 2 gai đi luôn trong tình huống này. Vâng, Karin có lẽ là chơi game chấp phép rồi, không cần dùng tốc biến trong ván đấu này nữa. Anh ta chơi game chấp phép rồi và IYS đang ở trong lều. Vâng, đây là một trận đi rank của Karin luôn rồi. Vâng, bắt luôn vào vị trí của Run. Một gai trên Run, tỏa gai, 2 gai trên Run, ngắt cứu rồi, cháp quăng ra. Và câu chuyện nó đơn giản cho Karin quá. Tình huống tỏa gai rất chuẩn mực và ngắt đi cái cứu của thợ máy trong tình huống đó. Và đây rồi, đấm luôn lính đánh thuê, cứu tiền đạo ra trước nửa nhưng chả có cách nào để chơi được nữa. À bây giờ chắc là bằng tốc biến, nó đâm bóng đi rồi. Vâng, thấy đối phương đâm bóng thì Karin đổi dạng, xử lý Polun nó rất là bình tĩnh đến từ người chơi Hunter mới của bên phía BL. Anh ta thi đấu cực kỳ tốt. Bây giờ thì sao? 2 gai rồi. Bây giờ thì quay lại đổi dạng mà thôi. Đổi dạng, đâm bóng đi. Đối phương chưa đổi dạng, đã đâm bóng đi rồi. Ôi, bây giờ còn cái nịt. Ôi, Polun chưa đổi dạng, ông đã đâm bóng đi rồi. Ông bị điên à? Ok, bằng chênh lệch trình độ có vẻ hơi cao và có lẽ là không biết là bên phía Adam có thể câu ra round đấu thứ 3 để chúng ta xem hết được những gì BL có trong mùa giải này hay không. Bây giờ phải đến round 3 biết Hunter đánh cái gì thì các đội khác mới có thể gọi là nắm được thực lực của bên phía BL. Chứ còn bây giờ đánh trận đầu như thế này tôi nghĩ nó sẽ là một cặp đấu 2-0 trắng luôn quá. Chênh lệch trình độ giữa Hunter và Survival nó quá cao. Núp lùm. Không núp được nữa rồi. Một gai. Vâng, lăn ngược về ghế kiểm soát và Robot đang điều đến cứu nhưng Robot hết, đứng trước ghế hết này. Robot hết luôn rồi. Vâng, Robot đứng trước ghế của tiền đạo và biến mất. Thật là quá đau đớn cho thợ máy của Run. Vâng, anh ta cố một tí xíu năng lượng cuối cùng của con Robot để có thể cứu được người đồng đội của mình nhưng mà không được, không thành công rồi. Karin đang lạc hướng, anh ta đang tìm sai vị trí của các thành viên phía ADM. Đang có một tình huống lục hòm của Run ở khu vực lều nhưng IYS thì đang chạy trước mặt Hunter luôn rồi. Hoàng gai, một gai thành công, 2 gai trên người của IYS, đổi dạng, giật nhẹ một cái. Vâng, đứng nhìn Hunter luôn chứ biết làm gì nữa. Karin tiết 4 nó quá đẹp mắt cho ván đấu đầu tiên. Run đứng yên luôn rồi, một gai đổi dạng luôn đến từ vị trí Karin. Anh ta có cháp, anh ta có tốc biến luôn, đầu game đến giờ chưa còn dùng tốc biến luôn. Bằng nước hoa được dùng đến từ Run và tốc biến cho Karin cho nó đỡ phí ở ván đấu này. Dùng tốc biến cho nó đỡ phí chứ còn giết 4 dễ quá. Còn gì nữa đâu mà khóc với sầu, đầu hàng đi thôi. Và giết 4 cho Karin trong trận mở màn, trận ra mắt của anh ta đối với cái vòng loại khu vực Đông Nam Á này. Và cũng là trận ra mắt với vị trí Hunter của team BL. Một trận đấu giết 4 rất là đẹp mắt, rất là ao trình. Ao trình. Cảm ơn Nghĩa nha. Quá ao trình đến từ Hunter của bên phía BL. Không có cơ hội nào trong trận đấu vừa rồi cả khi Maxed cài 5 giây đầu trận và sau đó là liên tục dùng những tình huống mắc lỗi nữa. Một con Polun mà các bạn bảo là nó mắc chiêu khi mà máy còn nguyên 5 cái và lên ghế lần 2 luôn, còn tốc biến luôn, đánh đấm cái gì nữa. The patient and also canceling out the grappling hook animation. It really started off on the right foot for Carol. Definitely, and this is why Breaking Wheel right now. Correct me if I'm wrong. Breaking Wheel is definitely the top 2 right now. Top 1, Breaking Wheel. Top 2, Sculptor. I believe that Breaking Wheel is the top choice of meta, and even I dare say strongest. Nhanh quá. Bây giờ xem team survival của bên phía BL họ đánh thế nào nữa thôi.
And even when it was 3 ciphers, it was already looking like a 4K. Very, very scary. As soon as Breaking Wheels full presence got online, that's when things got really, really bad for Adams. Like I like that quote. I am inevitable. That it's just a matter of time before he catches everyone. Trận đấu diễn ra một cách quá chóng vánh. 5 điểm dành cho Karin. Còn 3 máy trong trận đấu này. Và anh ta tổng cộng có 11 lần knockdown survival. Con bài bệnh nhân của Marcet cai được khoảng 74 giây với 2 lần cứu của đồng đội. I couldn't even feel the presence of the mechanics stall because of how much pressure he put on Marks right from the get-go. He was able to double down, like he was able to technically, if that was any other rescuer, that would have been a stuffed rescue, but that's why Mercenary is really one of the best rescuers out there, if not the best rescuer. Still able to buy a little bit of time, but ultimately the numbers I'm looking at is Carol's 3 ciphers remaining, 7 survivor hit, very efficient, and leading up to 11 knockdowns, and only 2 ciphers. Nói chung ấy, các bạn cứ bây giờ các bạn cứ đăng cái gì lên nó thật kiểu các bạn đều phải nhìn từ hai phía. Bây giờ vậy cái team Noi ấy nó không được tham gia, nó không được đánh do kiểu nó miss cái đăng ký, cái form đăng ký của ban tổ chức ấy, thì vấn đề là do lỗi của nó. Các đội khác họ vẫn đăng ký bình thường. Còn cái việc mà bây giờ ông không đăng ký được xong ông đổ hết mọi lỗi lên ban tổ chức thì đấy là cái điều mà không thể nào mà chúng ta coi là đúng được. Còn việc mà bên Noi dịch ra 1 tỷ thứ tiếng và post lên 1 tỷ các thể loại group là để tạo drama truyền thông ấy, tôi và là ban tổ chức là tôi cho nghỉ giải luôn. Bởi vì luật thi đấu của IVC lẫn, tôi nghĩ là nó sẽ giữ nguyên luật thi đấu từ IVC đến bây giờ thôi, bởi vì luật đấy nó khá là hoàn chỉnh rồi. Nếu mà bạn cố ý tạo drama truyền thông bôi xấu ban tổ chức thì ban tổ chức có quyền, tùy theo mức độ nghiêm trọng, ban tổ chức có quyền cấm bạn khỏi giải. Ban tổ chức có quyền cấm bạn khỏi mọi giải của NetEase, mọi giải các game mà NetEase tổ chức luôn, chứ không chỉ là một game identify. Thế nên là chưa đọc luật thì hãy cố gắng đọc đi, và tôi chỉ có một lời khuyên cho team Noi thôi, đấy là chưa đọc luật thì hãy đọc luật đi và đừng để đến cái mức mà mẹ bọn nó, nghĩa là bây giờ chúng nó kiểu cũng có lỗi trong tình huống đấy là chúng nó không gửi cho đội trưởng. Nhưng mà không phải là lỗi hoàn toàn của chúng nó. Bây giờ hai bên đều có lỗi. Và ông đổ hết lỗi lên cho tôi, mà ông tạo drama truyền thông, ông chửi tôi khắp mọi mặt trận giống kiểu rất stick for team nào đó ấy. Như kiểu năm IVC năm kia, IVC hay là vòng loại khu vực, ở vòng loại khu vực năm kia, năm C34 ấy, thì ban tổ chức nó cho các bạn đi bụi luôn á, cho team Noi đi bụi luôn được. Bao giờ các bạn được đánh giải được luôn. But again, let's not take away anything from Adams because despite the 5-0 start from Poland by BL, những cái quả rất stick for team giấu tên thì mình nói thật với các bạn là nó chỉ được một lần thôi. Nó chỉ được một lần thôi. Rất stick for team giấu tên nó chỉ được một lần thôi. Lần thứ hai là đổi luật đây này. Lần thứ hai là đổi luật rồi. Và lý do vì sao nó phải đổi luật thì chúng ta đều biết rồi. Không ai không biết cả. Thôi, quay trở lại với cặp đấu này, và thật sự là cũng không có gì để nói nhiều nữa. BL họ như một cái xe lu vậy. Và Adam thì như nhựa đường. Xe lu cán qua nhựa đường thì nó thành cái gì thì chắc là ai cũng biết luôn. Một đường thẳng. Phẳng lì. Yeah, this is where it gets so scary. I would say that round 1 is just a starting warm-up thing, go all out, but it's not over because in game 2, I'm sure they're definitely gonna start respect banning. Không, năm nay team giấu tên quay trở lại với một diện mạo khác rồi các bạn ạ. Team giấu tên năm nay quay lại với diện mạo khác rồi. Họ được trả tiền để chơi game rồi, nghe nói là được tài trợ. Ui, tôi thấy lo cho BL bởi vì cùng nhánh với team giấu tên. Và team giấu tên bây giờ đổi tên rồi. Team giải cuối. À không, xin lỗi, bây giờ lại phải quay lại là không gọi là team giấu tên nữa, tao gọi là team giải cuối. Ok, team giải cuối lần này thì đã được tài trợ và thay máu khá là nhiều, không còn Hunter là người Việt Nam nữa, mà Hunter bây giờ là người nước ngoài. Và team giải cuối họ được tài trợ, nghe nói là được tài trợ thôi, tôi không biết được nhé. Các bạn, tôi bảo luôn là tôi confirm thông tin là tôi nghe nói đấy nhá. Nghe nói là được tài trợ, còn được tài trợ thật hay không thì chúng ta cũng không biết được, không chắc được, đúng không? Được tài trợ. And mind you, a week, ladies and gentlemen, that is not a lot of time for you to perfect a hunter, but
Carol is no ordinary human. Nhưng mà được tài trợ luôn mà, được trả tiền chơi game nó phải khác các bạn ạ. Tôi mà được trả tiền để chơi game, thật ra đấy tôi cũng được trả tiền để stream. Nên là tôi cũng stream rất là chăm chỉ. Còn ví dụ như kiểu là được trả tiền để chơi game, để trả tiền để chơi game đánh giải chẳng hạn, thì chắc là cũng phải có mạnh hơn người khác đấy, đúng không? Thôi mẹ cho Pẻn nghỉ đi, chứ còn mẹ nó chơi game này tính ra là trì phết rồi đấy. Nó định nghỉ cái ID này lâu rồi, nghỉ cũng hợp lý. Bây giờ được trả tiền để chơi game thì các bạn phải tập luyện nhiều hơn, đúng không? Tôi nói thấy đúng không? Bây giờ thằng Pẻn nó còn đi học, làm sao mà nó chơi được như thế? Shake it off and hopefully and get, I don't know, get green tea, get fruit tea or get milk tea. Come on, go get milk tea, drink it and Nhưng mà thằng Pẻn hơi đen. Đúng cái mùa gây xa đang mạnh lên thì nghỉ game. Nó nghỉ rồi, nó nghỉ lâu rồi. They have to recuperate and try it again on game number 2. Yeah, they got it. Don't mind, right? Đúng cái mùa gây xa đang khỏe. Mùa này gây xa khỏe. Thực ra là ban pick chuẩn chỉ một tí là gây xa đánh rất là tốt luôn. Ví dụ như kiểu bạn cấm tiền đạo sớm đi chẳng hạn, cấm tiên tri tiền đạo, cấm lính thuê chẳng hạn, đấy, là bạn đánh gây xa vẫn rất là thoải mái. MP giải tán lâu rồi bạn, mình không hề ngại nhé, chả có gạch đá gì ở đây cả. MP giải tán nửa năm rồi. Bọn kia nói chung là mỗi đứa ở game, còn đứa nào chơi tiếp thì cày thuê chơi cho vui các kiểu. Nhưng mà sau này có dự tính gì nữa không thì không biết, nhưng mà ít nhất là thời điểm hiện tại thì team vẫn chưa được thành lập lại và đã được giải tán lâu rồi. Especially with, as you said, I think we've seen that he can use Photographer, Disciple Ripper, but in this map, I think you got to go with the meta. You got to go with that Sculptor. Yeah, I think Sculptor. Lâu thế nhờ. Ôi trời ơi, chỉ có round 1A sang round 1B thôi mà cũng lâu ạ. Let's talk about a Sculptor, because a Sculptor has we've seen a lot of creative Sculptor builds. Do you think he's gonna go? What trait do you think he's gonna bring to the table? You think it's gonna be teleport? Chỉ có chuyển từ round 1A sang round 1B thôi mà nó cũng lâu. Bực mình thiệt. I've seen Sculptors with 312. I've seen Sculptors with 3-9, as in Insolence Trump card. I even seen Sculptors with 612 teleport. Đây rồi, ban pick của round đấu 1B gặp đấu giữa BL và ADM. Like a rescuer, intensive kind of lineup. I would say Zed will probably, if he decides to go for Sculptor, he can just forego. He can just forego Insolence and go for the 612 teleport, or even 312 confined space trump card, confined space blink into teleport late game. It again, sorry, it still comes up to the lineup and the bans and picks. So, which we're about to see now. Nhưng mà ngày mai xem recast của Hồng Kông Macau Đài Loan em nhá. Tại vì Đông Nam Á mình xem trực tiếp. Vâng, ADM sẽ để Z ra trận. Không, chính ra đây lại là một kèo cân này. Z đã từng có gây được rất là nhiều khó khăn cho BL. Tôi có thể nói cho các bạn, nếu mà có gợi nhớ cho các bạn những ký ức từ IVC 2021, đấy là Z cũng đã gây được rất nhiều khó khăn cho team BL luôn, chứ không phải là anh ta thua kém đối phương đâu. Đây vẫn là một kèo mà BL cần phải cẩn thận. Nếu mà bây giờ Z giết 4 được bên survival của BL thì mọi thứ nó lại về vạch xuất phát, và chúng ta sẽ được nhìn thấy đó là MX, Ram, Mini Blue và Quân Lee. Vậy là không có Shadow trong đội hình của BL ra trận. Vậy thì nữ chủ tế ai đánh đây? Tiền đạo thì lấy thôi. Tiền đạo thì tôi khá là chắc nó sẽ được dành cho Quân Lee. Còn nữ chủ tế có được lấy không? Nữ chủ tế lấy thì ai đánh Ram đánh chắc. Cũng là điều hợp lý. Vậy là có thể nữ chủ tế sẽ dành cho Ram luôn, còn tiền đạo sẽ dành cho Quân Lee. Z sẽ được cấm thêm một survival nữa của bên phía BL. Anh ta có thể lựa chọn giữa việc cấm thợ máy và lính đánh thuê ở trong tình huống này. They have a deep pool. They can play Gravekeeper, they can play Batter, they can play Patient, and Patient's gonna be banned. Yeah. Okay. The rise of the Patient popularity. We saw a representation of someone using Patient, and now the Patient, probably Zed seeing, all right, maybe we gotta ban this Patient based on how I wanna be able to hunt these survivors. Mercenary has to get picked up for sure. Like you mentioned, the deep pool they have, if Mercenary was banned, they can go for that Gravekeeper. They can go for the Psychologist. Now, the kicker here, are they gonna go for another support character? Because the mechanic is still wide open, but I don't know who MX is using. Is MX gonna
if they're gonna shuffle things around, will MX go with his signature batter? Signature batter. Vâng, cấm bệnh nhân chứ không phải là thợ máy hay là lính đánh thuê. Vậy thì bây giờ BL có đánh thợ máy hay không đây? Khi không có Shadow là một người có thể chơi cả nữ chủ tế lẫn thợ máy. Và bây giờ nếu mà Z đã không cấm thợ máy rồi thì liệu BL có lấy nhân vật này hay không? Chúng ta phải chờ xem quyết định của họ là gì đó. Họ không lấy thợ máy, họ lấy Postman, họ lấy đưa thư ở trong trận đấu này. Đưa thư là một lựa chọn cai mạnh và nó nổi lên trong meta sau khi người Trung Quốc đưa con bài này vào IVL. Và thậm chí đến mức độ mà đưa thư còn phải bị nớp đi một lần về cái việc mà tầm thả chó và tốc độ con chó nó chạy rồi. Thì chúng ta phải biết là nó mạnh đến thế nào trong meta lúc đó. Tuy nhiên bây giờ đã là một con đưa thư bị nớp đi. Và Polun là lựa chọn mà Z đưa ra ở trong round đấu 1B, và anh ta sẽ phải đối đầu một team khá là mạnh nha. Đưa thư có khả năng khắc chế khá tốt được con Polun khi mà kiểu bạn đổi dạng, bạn đứng yên thì khi nó ném chó vào bạn thì bạn không né được. Tuy nhiên thì cũng chỉ khắc chế được những tình huống mà đối phương ném cháp thôi, chứ còn tỏa gai xong rồi giật gai thì có lẽ là nó cũng không thể nào mà ngăn cản được đâu. Nhưng mà nữ chủ tế thì đang có cho bên phía BL. Đây là một lựa chọn mạnh để bạn đối đầu với bất cứ một Hunter nào ở cái thị trấn ở công viên ánh trăng này. Ta bị nhầm ạ. Sao Undead không được vào à? Undead được vào rồi nhá. Chính thức thì ở cái vòng loại khu vực Côn Đầu Ra Bit 5 này thì Undead đã được vào giải. Quan trọng là không ai đánh nữa. Ok chưa? Quan trọng là không ai đánh, chứ còn nó được vào giải rồi nhá. Ủa, cái gì đây Z? Lag chăng? Tôi nghĩ đây là một tình huống lag, chứ còn tôi không nghĩ là Z đánh Leo đâu. Tôi nghĩ đây là một tình huống lag. Yeah, but it's not gonna. This hunter is not gonna be a hunter that goes for 4K. It's literally so challenging to get even one survivor early game. And even if they do, the power of camping is strong, but he wouldn't be able to pressure other ciphers. Not forgetting there's a priestess, there's a postman. I think it's a misclick, but we'll just have to see. Yeah, we just have to talk about the potential of it, and like you said, can't pressure the ciphers. The win condition. Tôi nghĩ đây là một tình huống lag. Z gặp một cái tình huống gì đó mà anh ta không thể nào chọn được nhân vật trong. I agree with you. Maybe this is a misclick, especially with the stakes being so high. I love my Hell Embers in competitive in round number 1. Yeah, that's a tough sell to anyone. Yeah, what's the Emma though? If you want to play Papa Leo, at least you have. Oh, you got to bring out Emma. Exactly. Well, BL doesn't know. BL doesn't know. We got to tell BL. Yeah. Okay, Rem. What's wrong with Priestess? No, take Emma in. Yeah, but you know what? Whether it's a misclick or not, just a very short time I want to take to just say, hey guys, thank you so much in the chat for being positive always. I see you guys, Posh and I, we're lurking around. Thank you so much for being positive. Hello, Misu. Hello, everybody. Hello, Heywu. Chúng ta sẽ phải chờ một chút để biết được rằng có lỗi kỹ thuật nào xảy ra trong tình huống mà ban pick này hay không. Khi mà Z đầu tiên đưa ra một lựa chọn rất hợp lý là Polun, nhưng sau đó lại là con Leo này. Leo thì không có lỗi thì chắc chắn là không thể nào mà người ta lại đánh Leo được. However, in this big map, they usually bring insolence them. Like, they need that. Chờ khá là lâu rồi, có lẽ sẽ là một tình huống ban pick lại. I have to say, my heart is rooting for Hell Ember to make its appearance, but 80% of my heart is saying it's probably a misclick. I agree. I love my Hell Embers. I love it too. If ADM was in a more comfy situation, I'd push for it. But considering vậy đúng là có lỗi trong tình huống ban pick này rồi. Yeah, maybe this is definitely probably misclick, or that's why we don't want to talk about it. But we got to talk about potential Uber driver versus Uber driver matchup that we might see. The breaking wheel versus breaking wheel, because that's a very strong pick. I would say if that's a 4K hunter if I've seen one, aside from that sculptor, to go up against the lineup that BL already pre-picked. Cái gì? Cầm Leo mà hợp lý á? Thì mẹ ông cầm Leo vào hộ tôi cái. Ông cầm Leo vào giải hộ tôi cái. Má đau đầu ông thật luôn á.
Cả cầm Leo được mà. Difference maker in a map like this. Ok, cầm Leo được. Cầm Leo được. How well their Đau survivors đầu. are well in sync with each other. This priestess could make or break the game for them. Yeah. I think it's Ram that's on the priestess, right? Yeah, Ram plays priestess as well when he's not playing mechanic or seer Shadow. or prospector. Yeah. Mm. First kite is gonna be very important. Doesn't matter who he finds first. Communication is very important because in team chat they're gonna be like the only signals just to share a little bit. Their signals will be like heartbeat. That's the one word they can let their teammates know that the hunter is nearby. Heartbeat. Thì đúng rồi. Bây giờ lỗi thì lại càng delay thời gian đến đoạn tối thôi. Tính ra đến 8 giờ là đến giờ cặp 2 đánh rồi đấy. Nhưng mà delay này không bao giờ 8 giờ đánh được luôn. Freddy behind you. Afu được pick nhầm Leo. Đấy không phải pick nhầm mà là hết thời gian nhưng Afu không chọn, thế nó hệ thống nó tự khóa con Leo lại. Thế nên là họ xử là đây là do lỗi của kiểu người do huấn luyện viên và tuyển thủ của SQ trong vòng đấy, thì trận đấy Afu tu 3. Trận đấy không phải là pick nhầm mà là hết thời gian nhưng không chọn, thế là nó chuyển ra con Leo. Đấy. Câu chuyện nó là như vậy chứ không phải là bảo pick nhầm thì lại là một cái khái niệm khác luôn á. Đấy là không pick, sau đó là hết thời gian và hệ thống nó khóa con Leo lại. Đấy, trận đấy là nói chung là nó cũng gây rất là nhiều tranh cãi, nhưng mà kiểu bây giờ thì người lỗi ở đây là người trực tiếp pick nhân vật đấy là Afu, thì không phải lỗi của NetE mà. Thế kiểu bạn không pick, bạn pick muộn, nó đến giây cuối bạn không pick nữa, khóa mẹ lại thì đấy là lỗi của bạn rồi. There's not one moment where they don't know where one person is. Like they're moving as one machine, like a hive mind. And I think that's one of the that's a good trait of a team that constantly communicate with each other. Oh my god, I think sorry, I'm just sidetracking here, but you know what? It's all about connecting with people, connecting with players, connecting with the audience and community, and you know, I think they just heard us saying hi to them, and the chat's going crazy. And you know what? Hi guys, Posh, anything you want to say to them? Because I'm reading the chat now, and they're so lovely. Big shout outs to everyone watching. I want to see some hearts in the chat. Hopefully Nell's taking attendance, guys. If you guys didn't know, he's been marking down the names. He has a pen and paper. He's going to give bonus points to those that are perfect attendance. So hope you guys hopefully we'll see you guys all 3 days. But yeah, let us know who you think. Are we going to see Hell Ember? Hello. Or actually, yeah, let's see the star ratings on Carol. We guys give it 5 stars. Chúng ta phải chờ đến lúc mà xử lý xong được cái lỗi ban pick của Z. Có lẽ sẽ phải set up lại trận đấu. Tôi nghĩ đây là họ sẽ phải set up lại trận đấu, sau đó là cho hai bên ban pick lại, đánh lại. It's gonna be Carol's 5-star Ober that's gonna be the superior carrier, or is it gonna be GrabFoods? GrabFoods 5-star. So it's Uber Eats and GrabFood. Okay. Why are we talking about food now? I don't know. It's dinner time. I hope. Also, yeah, if you guys haven't eaten dinner yet, please do grab a bite. You know, while you're watching, yeah, we'll keep you guys company. So we just heard word there was a bit of a technical difficulty. So I hope you guys are doing okay in the chat. We just have to wait. Again, these players want to play at the best possible conditions, so we want to be able to provide them that environment to do so. Yeah. To keep things fair, we do not want players to, you know, we want the best to move forward. So to ensure fairness, definitely, despite the technical difficulties, we're gonna try and at least get things back up really soon. Ban picks are probably going to be done. But again, we have to look at the decisions made. And of course, while we are here right now, we don't really just want to be talking among ourselves. We also want you guys to share your thoughts on what do you think? What do you think they're going to be picking? I mean, you guys know Zed as well. Lâu thế. Like in the chat, Zed is teasing us. Hello Aurora. Thật mà, trận đấu đánh lúc nãy nó có đến 10 phút đâu. Nhưng mà các bạn nhìn đây, 1 tiếng trôi qua từ lúc giải đấu bắt đầu rồi. 6 giờ bắt đầu đúng không? Giờ là 6 giờ 55. Mới đánh được đúng round 1A thôi. Chịu. Thế này cũng chả bênh được ban tổ chức nữa. Giờ cái team giải cuối nó chửi là mẹ chúng mày đi lấy thời gian là tao phải đánh buổi đêm, mai tao còn đi học. Mẹ, nó cũng đúng. Cả sai được.
Yeah, in these times, it's just we're just very grateful that we're still allowed to have Các bạn thấy tôi nói thế đúng không? Đấy, bây giờ kiểu lâu như thế này thì cũng không trách được team giải cuối nó chửi. Để cho mày delay thật mà. Ông ban tổ chức làm ăn lâu rồi mà. Vâng, đây rồi, quay trở lại với việc ban pick. Vâng, Đưa Thư và Lính Đánh Thuê là hai nhân vật được lựa chọn ở vòng chọn sau của bên phía BL. Bây giờ Z, vâng, anh ta sẽ khóa lại cho mình, đó là con bài Polon. Yeah, I'm pretty sure the pick was gonna be Pollen, and you can see that Z is really highlighting it. Sometimes the misclick happens, you know, guys. But the most important thing is the locks are in, the lineups have been locked in, the hunter has been locked in. It's gonna be it's gonna be Z's Pollen versus BL's Survivor. MX is gonna be on the forward. Wow, and Kwanli is gonna be on the postman. So interesting. Yeah, a swap of roles. Wow. Okay. Yeah, we'll wait for the in game, but yeah, usually, right? It's MX with the, I would say the trump card. Where is it? The wild card survivors. While Quan Lee's on that dedicated forward. But there we go. See MX on the postman, and it's Quan Lee on that forward. Quân Lee với tiền đạo, Mini Blue với lính đánh thuê, Ram với nữ chủ tế và MX với Đưa Thư. MX là một người chơi tôi đánh giá là có kỹ năng phải gọi là cao, gần như là cao nhất của bên phía BL. Cái hồi mà COA 4 MX còn là một người chơi rất là hoang dã. Anh ta thậm chí dám nhây với top 1 Hunter ở thời điểm đó của khu vực Trung Quốc, đó là Đông Huyền. Đông Huyền ở cái tính ra nếu mà ở IVL 2021 thì Đông Huyền không hẳn là Hunter hàng đầu nữa. Anh ta vẫn là người có chỉ số cao nhất, nhưng mà vào cái playoff thì cái thể hiện của Đông Huyền nó rất là tệ. Và lúc đó thì tôi lại đánh giá cao những người chơi Hunter khác hơn. Tuy nhiên thì ở thời điểm COA 4 thì chúng ta chắc chắn một điều có thể nói luôn là Đông Huyền chính là Hunter top 1 ở thời điểm đó. Và lúc đó thì MX còn dám nhây với một người chơi như vậy thì các bạn có thể hiểu anh ta hoang dã đến mức nào. Tuy nhiên sau khi mà MX anh ta lãnh những cái hậu quả của cái việc hoang dã đó thì anh ta đã có những cái bước tiến rất là lớn với việc thi đấu cẩn thận hơn, đánh chắc kèo hơn và không còn nhây nữa. Thì anh ta thực sự sẽ là một cái đối thủ cực kỳ mạnh, một cái người chơi cai cực kỳ tốt ở khu vực Đông Nam Á của chúng ta. Và bây giờ thì liệu Z anh ta sẽ đuổi vào ai của bên phía BL đây? Tiền đạo, lính thuê đều khó đuổi, nữ chủ tế khó đuổi, và con Đưa Thư này thì là người cai tốt nhất của BL đang sử dụng. And send some love for the team. Hashtag Z if you think that Z is going to carry his team to get a 5-0 to tie it up in game number 1. Just show your love and support to Z. Or if you think that BL survivors are going to come on top, you're gonna come on top. Hashtag BL. So guys in the chat. I want to share a funny story, because when I was talking to Rem last year when in the qualifiers when they won, go, any message you want to send to everyone out there, like about your team. Goes, bây giờ nếu mà Z anh ta có được cho mình một trận giết 4 thì mọi thứ nó sẽ quay về vạch xuất phát và cơ hội nó sẽ lại có dành cho ADM. Và trận đấu bắt đầu tôi đang thấy là Quân Ly phải cai luôn rồi. Một tình huống né gai tốt, né lăn tốt của Quân Ly. Quân Ly, vâng, lách rất khéo léo. Tuy nhiên burst tốc lên đến từ Z và anh ta lấy được một gai lên người Quân Ly rồi. Sẽ là một cái gai thứ hai. Z sẽ muốn lấy một cái gai thứ hai. Anh ta đang cua. Quân Ly cũng đang né cực kỳ tốt luôn. Vâng, burst tốc một lần nữa nhưng nó không chính xác. Vâng, không chính xác. Đây là một khoảng thời gian cai tôi nghĩ là khá là đủ của Quân Ly rồi. Anh ta bây giờ đối phương đổi dạng, anh ta đâm bóng đi là đủ. Vâng, 2 gai. Z sẽ phải đổi dạng, nhưng Quân Ly sẽ có một tình huống đâm bóng đi ngay bây giờ thôi. Các bạn sẽ để xem này. Vâng, chặn đầu tốt đến từ Z. Quân Ly bắt buộc phải đâm một góc khó hơn. Đâm rất nhiều bóng. Cháp sẽ được ném. Z cần phải có một pha cháp chính xác. Đâm bóng đi một lần nữa rồi, dùng hết trái banh luôn đến từ Quân Ly. Tốc biến cũng đã có luôn cho Z. Và đây sẽ là một trận đấu hơi khó cho Z rồi, khi đối phương dùng đồ rất là chuẩn chỉ. Vâng, cháp quăng ra một lần nữa là không chính xác. Quân Ly có vòng support nhưng ta không đi. Tốc biến đang có. Tốc biến xuống. Đấm không được rồi, cháp mới lại có và ném trúng Quân Ly trong tình huống này. Vậy là bên phía ADM, vâng, xin lỗi, Hunter của ADM đó là Z, anh ta sẽ bắt được Quân Ly khi mà 2 máy đã xong cho bên phía BL. 2 máy xong rồi. Rem đang có một tình huống muốn gọi cổng xa, anh ta đã gọi xong. Bên này Mini Blue, anh ta đi cổng xa của
Ram để lại và tiến sang khu vực nhà 2 tầng. Anh ta sẽ là người cứu đầu cho bên phía BL. Hai máy đã xong, gần máy thứ ba cũng đã gần xong luôn rồi. Và với một tình huống cổng xa di chuyển sang máy của lính đánh thuê như thế thì chắc chắn là bên phía ui cứu luôn được người rồi và không mất máu đến từ lính đánh thuê của Mini Blue. Xử lý rất hay. Hay chính xác hơn trong cái góc máy đó là một khu vực khó để Hunter có thể kiểm soát được. Hai gai và quân ly hết banh rồi, anh ta sẽ phải cai cố trong tình huống này. Cháp quăng ra chính xác. Vâng, những tình huống cháp tiếp theo của Z đang thể hiện ra một cái độ chính xác cực kỳ cao. Nhưng 3 máy rưỡi đã xong cho BL rồi. 3 máy rưỡi và khó. Bây giờ Mini Blue sẽ là người cứu tiếp. Mặc dù Z đã mắc chiêu rồi nhưng mà với trận đấu này thì Z sẽ khó lòng nào mà có thể có cho mình một trận thắng 4. Bây giờ Mini Blue đập găng vào, anh ta sẽ cứu sớm luôn. Một gai, hai gai, Mini Blue cần phải cẩn thận. Cháp sẽ được quăng ra và đây có thể là một tình huống ôi đấm không thành công rồi. Cháp ăn cháp đấm luôn. Một tình huống cứu hơi muộn đến từ Mini Blue. Cháp sẽ được quăng ra, đổi dạng đến từ Z một lần nữa. Anh ta lăn quân ly, anh ta chưa có tỏa gai, 10 giây nữa mới có tỏa gai. Đổi dạng luôn không? Đổi dạng luôn không, quân ly lên tàu mất. Lên tàu. Giật lỗi rồi. Đi luôn rồi. Một tình huống giật lỗi là đi luôn rồi. Xử lý rất hay từ BL trong tình huống này. Hay chính xác hơn là người cai, đó là quân ly. Anh ta làm rất là tốt và bây giờ sẽ là một tình huống máy prime kịp cho bên phía BL. Z có đổi dạng ra thì máy nó cũng xong rồi. Ram đang đập những phần trăm máy cuối cùng cho BL. Máy đã hoàn thành. Quân ly gục cũng không sao, anh ta sẽ vào ván. Anh ta sẽ cố vào ván, lật được ván xuống. Bây giờ có giật cũng không làm ăn được gì cả. Giật thì đối phương prime rồi, prime luôn, thậm chí prime luôn cho BL. Vâng, prime luôn rồi. Quân ly sẽ cai ở khu vực lều. Một trận thắng 3 là hoàn toàn khả dĩ cho BL trong tình huống này. Và đây sẽ là một round đấu rất nặng nề dành cho Adam. Sẽ là 8-1. Vâng, Z bỏ qua bị cho quân ly lăn sang khu vực ga 4. Thậm chí với việc không có mắt đỏ mà Ram cai tốt là thoát 4 hay hầm ở ngay gần. Vâng, hai gai. Ram đục cổng lên. Tốc biến đến từ Z không? Vâng, tình huống trời rất củ chắc đến từ Hunter của ADM. Anh ta lấy luôn mạng của Ram trong tình huống này rồi. Và không có cơ hội thoát 4 cho BL. Mặc dù cái hầm rất gần. Hơi khó cho Ram trong tình huống đấy. Bởi vì đối phương lăn đến rất bất ngờ. Anh ta thì chưa có setup vòng sẵn. Và cũng không có vòng xa trong tình huống này. Nếu có vòng xa thì sẽ có thoát 4 rồi. Vòng thoát 3 thôi cũng là đủ. Thoát 3 cho BL. 8-1 cho round đấu đầu tiên. Và một cái xe lưu cán qua. Như một cái xe lưu cán qua. Để lên tàu là đi rồi. Quả đấy để lên tàu là đi rồi. Để lên tàu và giật gai lỗi là đi rồi. Đấy là một pha cứu mà Mini Blue chủ đích là anh ta có bị double down thì anh ta cũng sẽ cố gắng block cho quân ly lên tàu ở khu vực ga 1. Yeah, I don't think it was Mini Blue's idea to not bring Tide Turner. I think it is the coach, the captain Ram himself, the troll god. I think he's the one trolling and said, Mini Blue, you know what? Don't bring Tide. We are gonna introduce Mercenary. Rồi, cập nhật tỷ số nha các bạn. But it worked for them. 8-1. Tỷ số chênh lệch rất lớn. Mặc dù ban pick lâu đánh lâu nhưng mà 2-0 thì nó vẫn nhanh. Đúng không? Ban pick lâu đánh lâu nhưng mà nếu mà 2-0 thì chắc là vẫn kịp KPI 8 giờ đấy. Đáng lẽ Adam nên chọn Hy Lạp đúng không? Nên chọn nền văn minh Hy Lạp. Đúng đấy. The reason why I said that he might not go for the tram is because if Z went up the tram, breaks the will form, the spike's gonna hit. But because there is tiền đạo cai đầu đủ mà, tiền đạo cai đầu xong gần như là 3 máy thôi rồi. Xong rồi Ram côn luôn cổng xa, tình huống đấy nó cũng khá là hay ấy. Anh ta côn vừa kịp thời cái lúc mà Hunter xách vào xong là anh ta đi được cổng xa sang, Mini Blue cũng đi được cổng xa sang. Xong xử lý được một pha cứu không mất máu thế là xong rồi. Xử lý được pha cứu không mất máu là Hunter nghỉ chơi rồi. Còn cổng xa sang xong nhá. Nữ chủ tế sẽ bù máy của lính đánh thuê, sau đó đi đập máy mới. Đưa thư bốc một máy mới. Còn lính thuê sau khi mà anh ta cứu người xong, anh ta chỉ việc là bù cái máy 90% của Ram ở cái khu vực nhà 2 tầng thôi. Là máy của bên phía BL trận này tròn trịa 500% luôn.
Đấy, Rem being the hoàn sacrificial thiện lamb 500% luôn. pushed over 200% of those ciphers had to get caught because they were split pushing the two exit gates and Quan Tiền Lee đạo cai đủ mà, would tiền đạo just cai go quá đủ for đoạn it đầu luôn đấy. Các bạn thấy up không? to Quân Lee the đâm bóng nó second rất hit là from this Hunter from the dứt start khoát, right anh ta there. không để lại cho đối phương một cái cơ hội nào để ném cháp trên tình huống đấy. Cái giai đoạn mà Z cầm cái cháp đi sau lưng Quân Lee ở giai đoạn ga 2 ấy, Quân Lee còn nửa trái banh, anh ta đâm dứt khoát luôn, anh ta đâm một mạch vào nhà 2 tầng luôn. Và đấy là thời gian cai thực sự là rất là đủ rồi. Thời gian cai đấy rất là đủ rồi. Sau đó cái giai đoạn lên tàu là một cái giai đoạn mà giúp cho BL họ thắng được trận đấu này. Bởi vì hơi đen một chút là không có nhánh 6, cứu ra lính thuê là không có nhánh 6 vì anh ta cứu một lần trước đó rồi. Thì cái việc chủ đích cứu lúc đấy là cứu để giúp cho nếu quân Ly lên được tàu thì họ đánh thắng, còn nếu quân Ly không lên được tàu hụt ở đấy thì họ sẽ đánh hòa và ít nhất thoát một người để chiến thắng ra đấu đầu tiên. Cái chiến thuật, cái ý đồ chiến thuật của BL được thể hiện rất rõ ràng ở những cái xử lý của họ ở giai đoạn giữa và cuối trận. Khi mà người cai đầu đã làm đủ tốt thì cái tình huống đấy cứu, nếu cứu thành công và đi được tàu thì họ có thể đánh thắng. Còn nếu không cứu thành công hoặc là cứu nhưng mà sau đó ra ghế quân Lê gục luôn thì họ vẫn có thể bỏ người và họ đánh ít nhất thoát một trong ván đấu này, bởi vì máy của họ cũng sẽ hoàn thành luôn ở thời điểm đấy khi mà Rem người ta bốc máy ga 4 và máy ga 4 là một cái khu vực rất gần cổng. Bạn mở xong, bạn pram xong máy, bạn ra cổng một phát là nó chỉ cách có mấy bước chân thôi, mở cổng, tốc độ vào cổng sẽ rất là nhanh. Và đấy là cái điều mà BL họ nhắm đến ở giai đoạn sau của trận, khi mà họ để cho Mini Blue cứu, nói chung là kể cả chết cũng được, kể cả anh ta double down cũng được, và đấy là một pha xử lý tốt. I just got so excited I got up. Yeah, I just got up from my seat because of that. And you know what? Z by no means is Z is also a very experienced driver. Sorry. Đúng rồi nhở, đi vậy lần đầu cứu có Thai Tuner đéo đâu. Mày cầm 39 luôn mà. Tính thuê cầm 39 luôn mà. Thế thì đánh 4 nhánh 9 rồi. Nếu thế thì team BL đánh 4 nhánh 9 để lấy ít nhất là thoát một rồi. Thì mẹ thế thì họ nhắm ngay từ đầu nhỉ. Thì mẹ xem lại cái. Các bạn nói tôi mới nhớ đấy, lần đầu cứu đéo có 9 đâu. Xem lại được mà. Cái lợi của việc mẹ xem giải ở YouTube là xem lại được mà. Đây này. Phát này gọi cổng xa nhá. Cổng xa đi luôn lính thuê sang này. Đúng rồi, mẹ bảo sao ạ. Quên mất, bảo sao. Ok. Trận này là mơ cũng cầm 9 luôn, vậy là 4 nhánh 9 rồi đấy. Má, trận này là 4 nhánh 9 đấy. Để rón rén. Thôi, phải lỗi rồi. Nó đập thẳng găng vào cứu luôn cũng được. Đúng rồi, để mẹ gọi nhánh 6 ở đầu buổi để rách rồi. Cả team cầm 9 luôn. Ok. Team BL đánh cả team cầm 9 luôn. Đây là cả team cầm 9 thôi. Không có 6 trong trận này luôn á. That's what's so amazing to see these coordinated survivors. It just takes that one moment. If that rescue was stuffed at first stop, if the rescue was stuffed at 2-story, we could have seen a whole other situation here. Or even a 51% rescue. That would have been a different story. True. Yeah. But you know what? This is gonna be a different map this time. It's gonna be a small. Nó nhắm đến việc thoát ít nhất một người rồi. Cả team cầm nhánh 9 này bắt được 4 người khó phết đấy. Ai cũng sẽ có khả năng cai. Nhưng mà thực sự tôi không đánh giá cao nhá. Các bạn biết vì sao tôi không đánh giá cao cái lựa chọn như thế đâu. Bởi vì nếu mà các bạn nhìn vào map thi đấu công viên ánh trăng thì các bạn sẽ thấy một điều nó không thực sự tốt cho việc bạn cầm nhánh 9. Bởi vì công viên ánh trăng nó có nhiều cửa sổ đâu. Nhưng mà cái việc mà họ lựa chọn là đánh 4 nhánh 9 thì đấy là cái ý đồ chiến thuật của BL. Nhưng mà tôi không đánh giá cao ở map thi đấu này. Đầu tiên Polun là một nhân vật cần có 6. Polun là một nhân vật cần cứu có 6. Cái thứ hai là map công viên ánh trăng nó không có nhiều cửa sổ. I'm not really sure with the rules if because Marks did play Survivor, right? Can he also play Hunter? If that's the case, because if that is, he will have once you swap Hunters, you have to stick with that Hunters all the way. And I would say that's a pretty smart move considering Marks' Hunter pool. If you bring out Bon in this map or Violinist, they're pretty good. And like you said, he was also practicing some Sculptor in this map. He can thrive. So that's a question we're gonna answer once we see the picks and bans
On the other hand, though, we have to look at if Zed will be doing the hunting. We did see a glimpse of his breaking wheel. Not sure if he wants to bring it out again in this type of map because he can bring out the photographer. He can bring out the disciple if he wants to. Ripper maybe Mm-mm. save it for third round, but yeah, it's still a choice for him. For sure, for sure. Overall, it's a different map now, and it's a different round. So I would say just forget about game one. Game one is Right. is already over. This is a fighting chance for Adams. Adams Z needs to make this round count. Mm-hmm. He needs to set the pace for this game. It doesn't matter if he Với một tỷ số chênh lệch lớn, he gets only one đó là 7 survivor, điểm two ở round survivors, đầu three tiên, survivors, or thì four bên phía survivors. ADM họ sẽ gặp rất là nhiều khó khăn Cannot khi bước vào let round 2. BL Bây giờ sơ sẩy một tí thôi là họ đi luôn, get a họ đi three-man, luôn four-man escape. hay không. Còn nếu mà họ chỉ có thể lấy được trận hòa ở round đấu thứ hai này thì bước vào round đấu sau nó sẽ là cực kỳ khó khăn khi điểm chênh lệch vô cùng lớn. Và Z anh ta sẽ đánh trước ở trong cái round đấu thứ hai, và bản đồ thi đấu lần này sẽ là xưởng vũ khí. Liệu Z có sách ra con Joseph không nhở? Và cấm tiên tri, cấm tiền đạo đi, cấm con tiền đạo quân Ly luôn. Tôi nghĩ là nên cấm tiền đạo quân Ly. How well he's been utilized in certain situations, especially I would say BL has some clutch seer plays with how Rem is able to utilize that seer. So I don't know if he's gonna bring out the priest this year because it's a pretty small map. Với một cái map như là xưởng vũ khí thì việc cấm tiên tri và tiền đạo là hoàn toàn ổn. Trong vòng cấm đầu tiên bên phía BL lúc này sẽ chỉ còn lính đánh thuê, thợ máy là lợi thế. Psychologist. Wow, taking out the psychologist. Ủa, mẹ con tiền đạo vừa cay cháy ông đấy không? Ông thả ra thật luôn. Vâng, vậy nếu mà tôi là BL lúc này tôi sẽ lấy luôn cặp đôi giải cứu, là lính thuê và tiền đạo. Tôi nghĩ là BL cũng sẽ lựa chọn như vậy. Họ sẽ cấm ở đây là một map xưởng vũ khí, một map không lợi cho Polun nha. Họ có thể không cấm Polun ở map này. Z thì còn Galati, còn Joseph. Họ sẽ cấm gì của Hunter đây? BL sẽ cấm gì của Hunter đây? Chúng ta phải chờ quyết định của họ. Họ xem họ sẽ e ngại con Hunter nào hơn trong tình huống này. Cấm Joseph rồi. Vâng, cấm và lựa chọn là gọi là nổi tiếng của đối phương, lựa chọn làm nên tên tuổi của Z. Tiền đạo và lính đánh thuê. Không lấy lính đánh thuê, họ lấy thợ máy. Vâng, Z có thể cấm lính đánh thuê trong vòng cấm tiếp theo của mình khi mà đối phương đã lựa chọn thợ máy ở vòng chọn đầu tiên rồi. Tôi nghĩ là bây giờ thì quân Ly sẽ đánh thợ máy chăng? Không, quân Ly vẫn sẽ đánh tiền đạo, quên mất. Rem sẽ đánh thợ máy. Rem sẽ đánh thợ máy. Trận này không còn nữ chủ tế nữa rồi. Yeah, I mean, I have to say BL definitely bringing out the respect for Z. I mean, they could have banned his breaking wheel. They could have banned. Không cấm đi lính đánh thuê, cấm bệnh nhân đến từ Z. Là trời, anh ta đánh gì thế này? Z sẽ đánh gì đây? Z sẽ đánh Madame chăng? Khi mà anh ta cấm bác sĩ tâm lý, anh ta cấm đi bệnh nhân, anh ta đánh Madame chăng? Madame Red cũng được, nhưng mà anh ta thả nhiều lựa chọn mạnh. Bây giờ ong, con nhà côn trùng học vẫn đang được thả này. Hoặc đưa thư cũng được, đưa thư tiếp cho MX cũng được. Không nhất thiết là phải lấy nhà côn trùng học, lấy con đưa thư cũng được. Nó sẽ bù lại cái lượng đi cốt. Và mà hai nhân vật bị debuff, lính thuê và tiền đạo, họ chậm máy hơn người bình thường. Vâng, vẫn là đưa thư dành cho MX thôi. Dễ sẽ đánh gì đây? Trận này Mộng Phù Thủy thì cũng đánh được, Madame thì cũng đánh được. Nếu mà đánh Gala thì sẽ khá là khó khăn khi mà thợ máy đang được thả. Gala sợ Cypher các bạn ạ. Nếu bị rush máy thì Gala nó sẽ khá là khó để đánh ở giai đoạn cuối. What game plan he has, because he banned the lovers as well as the seer, leaving open the mercenary and the mercenary forward and mechanic. I mean, postman, yeah, you can allow Victor to. Vâng, môn đồ cho Z. Báo trước một trận đấu cháy bỏng. Trận này chắc là cháy bỏng và cháy cho phe nào thì
Okay, that makes sense. Yeah. Disciple, I love this pick. I love this. Tôi không đề cao, tôi không đánh giá cao lựa chọn này. And it's really strong. Tôi không đánh giá cao lựa chọn này. Đây là một lựa chọn không thực sự là mạnh. Hòa thì được, thắng thì hơi khó. Mà ông này mà hòa thì tôi không hiểu là team survival của ADM đánh thế nào với Hunter của bên phía BL nữa. Let's hope that the stability of this disciple pick will pay off for Zed. One thing to notice though, Arms Factory does have a lot of pallets as long as the survivors are well hidden in kiting areas. I would say that the moment the cat comes in, just put down the pallet first, and it's gonna have. Tôi không đánh giá cao con mèo ở trận này. Bởi vì đánh con này đánh hòa được, nhưng mà Z cần một lựa chọn đánh thắng các bạn ạ. Ông Z này cần một lựa chọn đánh thắng. Ông này đánh hòa thì thực sự là nó rất là tệ cho ADM. Even if you miss the jump onto the survivor, you can still use the cat to gain distance. You can jump to the direction of the cat. It gains distance, and the survivor will be like, because some survivors they'll probably be like, oh, okay, he missed the cat. But little did they know, jump. Oh my god, since when did he got to my... Yeah, it's right behind me. Yeah, true. With Anne, you definitely want to break that line of sight just to avoid that jump, or just avoid the cats as well. So I agree with you, like dropping those pallets right off the bat. Don't try to go for the stuns. Just play it safe. Buy as much time as possible to get for this mechanic to go online, for these job orders from Postman to be able to be sent out. So yeah, really looking forward to this. And while we wait, actually, Nell, I want to give some shout outs to some people that hit me up. Go ahead. Big shout outs to Soy Milk. If you guys are not following her on Instagram, she's a great content creator. And also Inconsistency. He mentioned me in the stories. Like, he has amazing artwork, so please do follow him as well. Again, much love to everyone that's watching now. So I hope you guys are enjoying so far, because these matches are really, really intense. So show your love to both teams for BL and ADM, because they are fighting for the semifinal spot here in the Call of the Best qualifiers for Southeast Asia. Oh my goodness. Thank you so much for bringing this up. Really nice really nice people around there. Còn Pate của tôi đang bị phíp các bạn ạ. Giờ tôi phải theo dõi nó có bị đi ngoài không. Thấy nó chạy vào chậu cát là tôi phải nhổm lên tôi ngó xem là nó đi phân lỏng hay là phân thường. Ủa quá tí phải ra xem nó con đi con mình ỉa phân gì. Khổ. Giờ mà 2 tuần nó không vào thuốc là nó chết. Vào thuốc thì còn chữa được. Ok, vâng, trận đấu bắt đầu. Tuy nhiên ngay lập tức có một tình huống pause game đến từ Mini Blue. Có vẻ như là BL họ gặp rắc rối về mạng rồi. For sure. Postman definitely the best chase option for Zed. Zed actually spawned in the middle of the map. That's actually very... I wouldn't say that's the best spawn, because there's potentially 4 different directions of where there's choices. You could get confused, Instead of like those spawns where you just run in one direction and you're going to be able to find at least one survivor here, you got your choices. You want to go the shack area, the sandbags, you definitely want to stay away from factory. Okay. Yeah. I have to say, like, there are people right here also going crazy for cats. Yep, I'm a dog person, but I like cats too. Okay. Oh, I thought like cats from NAEU, but shout outs to him also. Yeah. Cat. Yeah. Anne is definitely a cat person. Yeah, she's definitely a cat lady. And yeah, I would have to say, and just don't camp pallets. Don't try to stun, like what Posh said. Don't try and stun. Don't try and camp pallets. Just don't save pallets too. The first thing is very important. So just put down the pallets, please, and then just make sure you create a long wall. Force Anne to break pallets, and then it's gonna be better. Yeah, because Anne is an anti-looper hunter. You cannot loop Anne. Yeah, Anne is an anti-looper, anti-pallet camper. The cat is just so good at these kind of corners. Thật ra là Iden ở khu vực Việt Nam mình nó cũng đi xuống nhiều rồi. Hồi xưa các bạn nhớ COA3, cái COA3 là thời kỳ mà chắc là gọi là
số lượng người chơi Iden của Việt Nam nó phải gọi là đỉnh cao, cao nhất lúc đấy luôn á. Còn bây giờ thì thực sự là nó ảnh hưởng rất là nhiều, bởi vì game nó không có trên store của Việt Nam, thành ra là kiểu người chơi mới họ không tiếp cận được, và người chơi cũ thì cứ nghỉ đi. Thế nên là cái cộng đồng Iden nó không còn gọi là hot như hồi xưa, thậm chí là cả cộng đồng bên Trung nó cũng không còn hot như hồi xưa nữa rồi. Bây giờ nếu mà có khu vực nào nó vẫn đang gọi là nóng nhất, hot nhất của Iden chắc là khu vực Nhật Bản, bởi vì khu vực Nhật thì họ vẫn còn cái, tôi cảm thấy họ vẫn còn cái niềm yêu thích rất là lớn với Identify. Ở bên Trung thì sự nó cũng nhãng ra dần, bởi vì game nó lên eSport thì nó sẽ bình nhưng nó khó để nó đột phá được nữa. Nó sẽ duy trì, game nó vẫn sẽ duy trì khá là ổn ở bên Trung, tôi nghĩ thế. Nhưng mà để nó đột phá lên kiểu view, nghĩa là cái lượng người chơi nó đột biến, nó doanh thu đột biến thì sợ là hơi khó. Còn ở khu vực Việt thì thực sự là nó không ổn, bởi vì nó không có game trên store, không có nhà phát hành, không có quảng cáo, không được chạy quảng cáo. Cùng là những cái game nói chung là được giới trẻ yêu thích nhé. Các bạn thử so sánh với Genshin. Genshin là một game cũng được giới trẻ yêu thích, Iden cũng là một game được giới trẻ yêu thích. Nói chung là rất là nhiều bạn nhỏ tuổi chơi. Thì Genshin được quảng cáo rồi, cái đợt mà Genshin mới ra, bạn lướt chỗ nào các bạn thấy quảng cáo chỗ đấy. Hay là bây giờ nó được quảng cáo giống cái kiểu Rise Kingdom mà bây giờ đang quảng cáo ấy, cái kiểu mà bị phủ sóng khắp mọi nơi ấy, cứ chỗ nào bật lên là thấy Rise Kingdom. Thì hồi xưa Genshin cũng thế, và thật ra bây giờ Genshin vẫn chạy quảng cáo. Đấy. Ok, chúng ta sẽ quay trở lại với trận đấu giữa ADM cùng với BL. Có một con mèo đát theo vị trí của Ram. Con mèo trúng luôn vào Ram rồi. Ram xử lý pha này không tốt cho lắm, phá ván là nhanh đến từ Z. Anh ta đấm được một hit vào Ram rồi. Và bắt được vào thợ máy ngay đầu trận là có lẽ là một thành công rất lớn của Z. Nhưng bây giờ Quân Ly đang ở đây, ván được lật xuống luôn, mèo được thả ra đến từ Z. Nó cắn trúng vào Ram rồi, nhưng tele ra máy. Úi rồi ôi, đát lỗi rồi. Thôi, đát này còn cái nịt. Đát thế này còn cái nịt. Vâng, nổ mèo đến từ vị trí của Z và anh ta ăn húc rồi. Một tình huống can thiệp tốt đến từ Quân Ly giúp cho Ram có thể cai thêm được rất lâu. Một tình huống tele sau đó đát lỗi đến từ Z. Tôi nghĩ anh ta không còn cơ hội trong ván đấu này nữa. Pha đấy tele xong rồi đát trúng thì chắc là Z vẫn chơi được đấy. Nhưng đát lỗi thì đi rồi. Đát lỗi là đi rồi. Tình huống này Ram anh ta bị đối phương ép góc và sau đó gục luôn ở khu vực 3 ván. Trận này BL có thể đánh hòa, họ nên đánh hòa trong ván đấu này luôn. Họ nên đánh hòa vì thực sự chênh lệch ở round 1 nó đã quá lớn rồi, không cần phải vội vàng ở round đấu này nữa. Round này cứ đánh bình tĩnh thôi, thậm chí có thể hiến. Và máy của MX xong luôn rồi. Quân Ly thì đập máy nhà máy. Z biết hướng của Quân Ly nhưng ta không biết hướng của Mini Blue. Liệu Mini Blue có một tình huống giải cứu nào hay không đây? Tôi đang thấy robot đập máy, MX thì đang di chuyển ra máy mới. Trận này đánh thắng thì khó, nhưng đánh hòa thì nó easy luôn. Mini Blue vẫn vào cứu luôn. Bị đấm rồi, và một tình huống cứu tốt của Mini Blue. Và búng găng đi. Ram sẽ ra ghế, sẽ ăn luôn một đòn đánh rồi. Cái góc 3 ván này không hề tốt cho mèo nha. Và đánh lấy mắc chiêu đến từ Z. Ram anh ta tập trung vào việc đi cốt, thành ra là anh ta bỏ qua cái việc chạy tránh gần tới mắc chiêu. Bây giờ thì Z mắc chiêu luôn rồi. Quân Ly có lẽ sẽ phải cứu một tình huống mắc chiêu của Hunter. Ram tiếp tục treo người ở 3 ván. Tôi đã nói với các bạn rồi, cái này tôi cũng xin khẳng định với các bạn luôn là 3 ván không phải một góc cam tốt của mèo, vì nó bị khuất tầm nhìn. Con mèo cam ghế càng trống trải càng tốt, bởi vì nó có thể, cái tầm nhìn đấy nó sẽ rất là tốt để nó kéo mèo về đúng lúc, và chỉ cần bạn kéo mèo đúng lúc thôi thì đấy các bạn thấy không, toàn cứu, đâm vào cứu thẳng thôi. Ông này thì bị khuất tầm nhìn đấy. Máy có lẽ sẽ không xong kịp, nhưng hòa thì không hề khó. Con mèo này nó không sợ tiền đạo húc. Con mèo này nó không sợ tiền đạo húc. Tiền đạo Quân Ly tôi nghĩ khó lòng nào cản được pha Z xách người này. Anh ta thả một con mèo ra là Quân Ly đi luôn này. Kéo mèo về. Không húc được. Xách ra ghế xa, húc từ xa đến thì được. Húc bây giờ thì được này. Húc bây giờ Quân Ly buông người xuống rồi. Một tình huống top đến từ Quân Ly, nhưng mà top thành công và thậm chí là đè được kịp máy. Húc thêm một lần nữa, máy Pram, nhưng mà Quân Ly lỗi rồi. Một tình huống teamwork không tốt của BL. Teamwork không tốt và máy vẫn xong kịp cho BL. Đập máy vô cùng nhanh với cái việc mà Ram anh ta tập trung vào việc đi cốt. Và sau đó là cả MX anh ta, ôi đát thế này thì nghỉ đi bạn ơi. Thực sự luôn, đát thế này nghỉ đi bạn ơi. Đát thế này bạn mất hết. Vâng,
2-0 rồi, không nói nhiều. Đây là một tình huống teamwork không tốt. Và bây giờ teleport đang còn, Z có cản được mở cổng của đối phương hay không? Ta sẽ xách treo Rem trước. Quân Ly đang nằm ở khu vực cổng trước, anh ta còn một tí xíu banh và tôi nghĩ là cổng sẽ xong kịp cho Quân Ly, anh ta đâm vào. Tele không kịp rồi, thoát 3 cho BL và nghỉ thôi. Emic còn đang đứng giơ chó lên ở khu vực cổng sau nữa. Không, anh ta không nhây đâu, anh ta chỉ rất là chỉ dọa Hunter gì đấy thôi, chứ còn anh ta, tôi nghĩ là Emic sẽ bớt nhây hơn hồi xưa rất là nhiều rồi. Và khi bớt nhây thì Emic thực sự là một cái character cực kỳ tốt ở khu vực Đông Nam Á. Một pha Pram xích chút xíu nữa đã làm cho BL họ gặp khó khăn và họ mất đi chiến thắng. Tuy nhiên thì tự bản thân Z anh ta đánh mất chiến thắng của anh ta thôi. Vâng, đát mèo như vậy đấy. Đát mèo như vậy đấy. Đát 2 lần lỗi thôi. Đát một lần lỗi lúc Tele là đầu trận là đã thấy cấn rồi. Đát lỗi một lần nữa ở cuối game như thế thì càng cấn hơn. Mai Hương nhá. Đúng rồi, đát trượt lần đầu. Đát trượt lần đầu thì thôi, còn bảo là vẫn đánh hòa được. Đát trượt lần thứ hai thì thôi nghỉ. Ở đấy đát trúng là Rem chết luôn rồi á. Ở đấy đát trúng là Rem đi luôn. Và treo Rem là chưa chắc tiền đạo đã về cổng kịp đâu. Vẫn có thể lấy được hòa. He thought that the mechanic was just gonna try and create distance there. The moment he teleports, he can just jump to the mechanic. But unfortunately, the mechanic, as soon as he saw the spot, the channeling, he just instantly vaulted in again and went out the window. Quan Lee safe, and that's where Quan Lee knows, oh, no excitement, easy stun right there. But yeah, I think it's still a very, very solid game right there, both teams. Yeah, and just a glimpse of how BL's survivors work together, and yeah, excellent performance, but can't take anything away from Zed. He performed admirably. It's just that, yeah, just the teamwork and coordination. Look, all these ciphers start popping left and right. Especially, let's recount that situation towards the end, Nell, with how the mechanic, like you said, Rem, always dying at the middle or the factory. Just an area where it's kind of open, but there's still a wall for Quan Lee to stun you in, and he went for the stun. To try and wait for the pop to happen, but unfortunately the detention was there. Quan Lee did fall, but the sights were still set on Rem to chair. Yeah, and this is where you see the limitations of Disciple. Disciple is very good at chasing, but the moment you decide to pursue, for me personally, I do not want to chase any survivors that are in the factory. Even if you have confined space, because it's just so many windows you can jump out from. 1 pallet, 2 pallets, 3 pallets. Nói về kiểu so sánh giữa hai game ấy, thật ra là nó là hai game phong cách hoàn toàn khác nhau thì rất là khó để so sánh. Nhưng mà chúng ta nói về cái việc là quảng cáo ấy, Genshin có quảng cáo và cộng đồng Genshin nó rất là mạnh. Còn Iden thì nó không có quảng cáo ở Việt Nam, thành ra là cộng đồng Iden nó chỉ được đến vậy, nó tự phát triển ấy, kiểu thả trôi ấy. Hồi xưa kiểu tự phát triển nhưng vẫn mạnh, nhưng mà bây giờ thì kiểu khi mà không có người mới thì chắc chắn là cộng đồng nó phải đi xuống rồi. Hồi xưa post cái gì đấy lên group của cộng đồng, group của A Huy chẳng hạn, group đông người nhất của Iden chẳng hạn, thì vẫn nghìn like các thứ rất là nhiều. Nhưng mà ví dụ các bạn vào nhìn kiểu Genshin cái thứ đi, một bài post mà kiểu content nó hay nó hài có khi kiểu nó 4-5 nghìn like chắc là chuyện bình thường đúng không? Đấy, bạn nào chắc chơi Genshin chắc cũng biết. Chê cộng đồng rác thôi, nhưng mà kiểu tôi nói thật là nó thật ra là kiểu gọi là cái chê đấy là kiểu bọn thượng đẳng nó chửi, hoặc là kiểu bản thân cố ý nó đẩy cái content như thế để kiểu gọi là baiter ấy, baiter để kiểu chửi nhau kiếm cho vui. Nhiều bây giờ trên mạng không hiểu sao có một cái kiểu rất là nhiều những thằng kiểu nó thích baiter ấy, thích làm, thích đi chọc chửi ấy, kiểu ném đá hội nghị ấy. Cứ vào một cái bài post gì đấy mẹ nó đi ngược số đông, nó baiter cái là vô số mẹ kiểu ông nhảy vào chửi nó. Và thực sự cái mục đích của nó đơn giản chỉ là bố mày thích comment thì cho vui, cho chúng mày nhảy vào chửi. Đấy, kiểu gọi là câu cá ấy. Mẹ cái bọn đấy không hiểu vì sao chúng nó lại mẹ kiểu suy nghĩ được như thế rồi. That's a big ask. I wish you could ask for another ban, but you can't, because with a performance like Carol's, and even though we don't see much. Không, nói chung là nói dead thì nó chỉ ở khu vực Việt Nam thôi. Còn các bạn nói dead thì lại có nhiều người dãy nảy chửi tôi trên convention thì nó lại không hay.
đây nó nhấn mạnh là chỉ ở khu vực Việt Nam thôi. Còn Trung thì nó vẫn sống đều đều, và Nhật thì nó vẫn mạnh. Nhật thì nó vẫn mạnh thật. Thật má. I think it comes down to team dynamics and what they're more comfortable facing. I think they're huddling up against each other. Maybe it's going to come down to like a preference thing. If they want to perform at their best, they got to ban either the Dream Witch or the Bloody Queen. Maybe they'll allow the Pollen to come through. Có ông cứ chê phái phai, có ông cứ chê mẹ mày Liên Quân thôi chứ cần. Phái phai với Liên Quân mẹ đông người chơi lắm, cộng đồng nó mạnh lắm, chẳng qua là mẹ nó không gom về một mối thôi. Tầm mà cộng đồng Liên Quân nó gom hết về một mối, mẹ các ông sẽ thấy mẹ mình kiểu cả triệu người ấy, chứ không ít đâu. Not ban the Breaking Wheel and maybe ban the Bloody Queen instead, or even the Sculptor, because Carol. Sculptor, right? Yeah. Oh my god, that's the problem when you have so many proficient hunters. Because there's 3, right? Dream Witch, Bloody Queen, Sculptor. If we're gonna take our gamble with those 3, but those are still solid hunters here in Arms Factory. It is. I think it comes down to what they are most comfortable facing with their lineup. If they want to go for, they want to go for, I don't know, 4 rescuers. Copy pasting the BL, the homework. 4 rescuers. Yeah, the homework. You know that meme like, hey, can I copy your homework? Yeah, I'll change. Streamer phai phai giàu lắm nhé. Uầy, đấy là chuyện hiển nhiên luôn. Trẻ con bây giờ nó chơi thì nó mới donate nhiều. Nói thật, người lớn người ta đi làm, ví dụ như kiểu là những cái ông sinh viên này, hay là các ông ra trường các ông đi làm rồi này, các ông bao nhiêu áp lực cuộc sống, hay là kiểu các ông còn phải bao nhiêu việc này việc kia, còn phải mẹ mua quà cho người yêu, đi ăn với người yêu, hay đi ăn bạn bè sinh nhật các thứ, các thể loại mừng cưới. Ui dồi ôi, ông nào mà lớn rồi đi làm rồi nhá, ông nào đi làm rồi cái quả mẹ mời cưới, xong rồi những cái quả đám ma, rồi mẹ cứ lần như thế các ông tiền đâu ra, các ông donate nữa. Nhưng mà trẻ con thì nó không phải suy nghĩ gì cả, nó không phải chịu áp lực gì, nó chỉ cần đơn giản là xin tiền bố mẹ thôi. Nó thích donate bao nhiêu, những đứa giàu thích donate bao nhiêu cũng được. Thật ra thì việc donate là bạn yêu thích thì bạn donate, còn không thì thôi. Cái đấy là cái mà hiển nhiên rồi. Nhưng mà kiểu ấy, đối với những người mà lớn tuổi ấy, nhiều khi họ không phải lớn tuổi mà là kiểu họ đi làm rồi chẳng hạn, hay họ đi học chẳng hạn, nhiều khi bạn sẽ không thể nào mà bạn dùng cái gì đấy thì mẹ ban tổ chức hơi chán đấy nha. Kiểu lớn rồi thì nhiều thứ phải lo hơn, thành ra là nó không như mấy đứa trẻ, nó chỉ cần việc học thôi, học và chơi thôi. Game này mà nổi như FF phai phai chứ chúng mua được 2-3 cái biệt thự, 2-3 cái biệt thự thì không đến, nhưng mà gọi là mua được mấy viên gạch để bắt đầu tích góp xây biệt thự thì chắc là mua được, đúng chưa? Gọi là mua được thì hơi nói quá. Không giàu đến mức đấy đâu, khổ thế. Nhưng mà bắt đầu tích góp những viên gạch đầu tiên cho cái biệt thự thì rất là được. Okay, let's look at the story, the plot line so far. Game number 1, 8-1. Game number 2, 3-1 in favor of BL again. The scenario is... Thì bây giờ kể cả là ông có cái mục tiêu lớn về sau, tôi cũng muốn là tôi làm cả đời tôi phải xây được cái biệt thự, hoặc là tôi mua được cái biệt thự. Nhưng mà đấy, cứ mỗi lần tiêu một cái gì đấy là sẽ mất một viên gạch cho cái biệt thự chẳng hạn. Ví dụ bạn mua một con Figo, hiểu không? Bạn sẽ mất một viên gạch cho cái biệt thự, hoặc là bạn đơn giản là bạn mua một cái Figo à? Đây cái Figo đấy chính là cái bánh xe ô tô của mày đấy. Đấy, trong đầu phải nghĩ thế thì tay nó mới dừng lại được. Nhưng mà đợt này chữa cho 2 con mèo xong mẹ tiền mình chả có. Khổ ơi là khổ. Cắn răng mà chữa thôi, chứ còn bây giờ đấy, tiêm trợ tử cho nó. Đúng không? Buồn. Karin sẽ tiếp tục là người ra trận, và Đắc có lẽ sẽ không được tung ra trong ngày hôm nay. Cấm tiền đạo và tiên tri của bên phía ADM, và bên phía ADM cấm bộng phù thủy của Karin. Lựa chọn cho mình 2 nhân vật đầu tiên, đó là lính đánh thuê và bệnh nhân. Tiếp tục cấm đi bác sĩ tâm lý. Karin có vẻ như sẽ đánh Madame rồi. Nhìn kèo này khá là chắc đánh Madame rồi các bạn ạ. Nhìn cái kèo ban pick như thế này tôi nghĩ Karin sẽ đánh một lựa chọn an toàn. Không Madame thì cũng sẽ là Naiad thôi. Đấy là một lựa chọn an toàn. Đây là điều hoàn toàn hợp lý thôi, khi mà team survival của BL đã có cho mình một chiến thắng. Có vẻ như BL hôm nay đánh rất củng chắc, kể cả họ đang ở trong một cái tâm thế họ là một đội mạnh hơn, hay là một đội họ có một cái bề dày lớn hơn, dày hơn rất là nhiều, thì họ vẫn đang đánh rất an toàn. Cụ thể như là round 1 4-9 ở trận survival, hay là round 2 Karin đánh luôn một cái lựa chọn Madame Red an toàn lấy hòa này. Chúng ta đều có thể thấy là BL họ đang vô cùng cẩn thận ở trong một kèo đấu, kể cả họ là kèo trên.
very strong chance of getting 3-man escape against Carol's Bloody Queen, because I know that sometimes Bây giờ Carol nhá, một con fix 4-5 củ gì đấy là mua cái bánh xe, xong rồi chữa con mèo 10 mấy củ gì đấy, nó là cái gương, xong rồi nó là cái kính chắn gió. Đấy, ghép vào thì mỗi thứ tí thành mẹ cái xe ô tô rồi. Đấy, bây giờ phải nghĩ như thế thì mới không tiêu các bạn ạ. Chứ còn bây giờ cứ mẹ nạp tiền một đống vào game hay là mua cái này mua cái kia, chả bao giờ tích góp đủ nổi luôn á. Nghèo lắm, các bạn cứ tưởng làm streamer giàu ấy. Nghèo lắm. Tháng nào được donate nhiều thì còn vui vui. Mấy cái tháng đợt này vậy chả có đồng nào luôn á. What's scary in my eyes, Nell, is that these survivors don't really have that much support. It's more of just rescue and containment. So when one person is kiting, game nu cái gì? Carnival để đi search xem nào. Google search thôi. Này, game này có chơi được không đấy? Các ông đừng có lừa tôi nhé. Thì vậy tôi vào tôi bấm search game xong rồi tôi thấy hình ảnh cái gì mà đi vậy mày ông con trai xong rồi bị có cái đuôi cáo thế này. Để game này xong bảo tôi chơi không bị điên à? Hả? Đù. Không nhá. Ôi gương thẳng vào bệnh nhân luôn rồi, bệnh nhân ăn luôn một hit, vâng lại Maxset. Lại là Maxset, ok luôn. Vâng, Karin rất có duyên với Maxset và Maxset đi rồi. Maxset bắn một cái móc và bây giờ thì có gương mới là Maxset đi luôn. 14 giây nữa và 10 giây nữa. Mạng sống của Maxset sẽ chỉ tính bằng giây mà thôi. À thật ra là thời gian cai thì cũng tính bằng giây mà, xin lỗi. Vâng. Gương mới sắp có rồi, ép góc đến từ Karin ép góc Maxset trong đây. Anh ta sẽ đặt một cái gương ra, Maxset bắn móc, bắn thẳng vào mặt Hunter luôn mà. Không bắn vào mặt Hunter và lách đi hướng khác. Tuy nhiên cái góc này là một góc chết rồi. Bệnh nhân sẽ đi luôn. Ôi bắn được móc. Ui nhưng mà cái khoảng cách giãn được là không sao. Thôi Karin đánh hơi lỗi trong tình huống này khi anh ta chém một hit tay trượt. Nhưng không sao, robot đang ở gần. Robot. Vâng, gương đặt thẳng vào robot luôn, mất robot rồi. Vâng, trận này không bao giờ ADM đi cốt kịp để thắng luôn. Với một tình huống mà lấy được robot và Karin cam luôn cái máy khu vực nhà nhỏ như thế này thì không bao giờ bên phía ADM họ xong kịp máy. Và cứu 2 lần ra thì cũng sẽ chỉ cố gắng lắm là hòa mà thôi. Karin đang cam xa. Anh ta muốn tiến sang hướng 3 ván để kiểm soát. Anh ta biết thợ máy chạy vị trí thì cũng chỉ có thể ra được một số máy như là 3 ván mà thôi. Nếu không sẽ là quá xa. Karin gương ra 3 ván. Anh ta muốn lấy máu của Ran. Lấy luôn được máu rồi. Bên này Maple Leaf vẫn chưa vào ghế. Vậy là 2 hit đánh cho Karin. Anh ta sẽ có 2 đòn đánh. Anh ta sẽ có rất nhiều thứ ở trong trận đấu này. Thật sự luôn á. Ông kia ăn đòn đánh rồi. Ông này phải búng găng và cứu liền luôn á. Cứu không mất máu luôn á. Tôi không hiểu vì sao luôn. Vâng. Maxset ra ghế là đi luôn rồi. Thôi cả team nửa máu thế này thì đánh đấm gì nữa. Cái tình huống đấy tôi nói thật, đây là cũng là một cái kinh nghiệm để cho các bạn đi rank luôn. Đấy là trong một tình huống Hunter cầm Madame mà đã gương vào một người, chém được một người như thế rồi, cái ông giải cứu là phải búng găng và cứu luôn. Cứu không mất máu trong pha đấy thì mới chơi được tiếp. Chứ nếu mà để mất máu tôi nói thật là bây giờ các bạn nhìn xem, mất thời gian đi heal nhau, máy không bao giờ đập được. Mà không heal nhau lát nữa nó chết, nó treo chết cái thằng bệnh nhân này là nó xiên cả team luôn, nửa máu. Thực sự luôn. Vâng, và lại còn đen như chó mực, nó đã đen còn lắm lông khi mà người giải cứu thứ hai là IYS thì lại là bị soi. Trời ơi, đen còn lắm lông nữa. Xoay gương về. Chém luôn được vào vị trí của IYS. Vâng, tốc biến vẫn đang còn và Maxset không đi đâu được luôn. Máy không tài nào xong kịp. Đây sẽ là một trận giết 4 nữa ở Karin rồi. Và khởi đầu giải đấu với 2 trận giết 4. Nghe nó lại được quá thể đáng luôn. Tự luôn, bây giờ đánh không có nổi đâu. Mới sắp chuẩn bị xong 2 máy. Những cái máy còn lại thì mỗi máy một tí. Và Hunter thì còn tốc biến. Bây giờ đánh kiểu gì bắt vào Mechanic bị soi kìa. Các bạn thấy Mechanic bị soi không? Gương thẳng ra Mechanic. Xoay sang, dí Mechanic, tốc biến đánh một hit. Sau đó gương một gương nữa. Xong. Kịch bản này. Ôi là còn chạy ra đập máy.
Chạy rất chạm máy các bạn ạ. Con tốc biến thẳng vào bên trong rồi. Và có một tình huống thả robot tốt đến từ Run. Rồi. Ít nhất anh ta cũng đã làm một điều thành công là dùng robot body block trong tình huống này. Cơ hội cho ADM, và khi mà Run, nếu mà Run cài được, gương mới sắp có rồi cho Karin rồi. Gương đặt ra và ép góc Run ở khu vực ngoài bao cát. Vâng, gương lỗi rồi. Xoay gương sang. Run đang cài tốt. Run đang cài tốt. Run đang cài tốt. Nếu Run cài tốt thì bên phía ADM vẫn có thể hòa được. Xuyên ván tốt. IQS đang không có người nào hồi máu cho anh ta cả. Anh ta cần phải cẩn thận. Gương mới đã có thì cho Karin rồi. Gương tốt. Khỏi chạy. Rồi, Run gục luôn rồi. 3 máy sẽ xong cho bên phía của ADM. Nhưng mà họ hết nhánh 6 rồi. Bây giờ ra ghế là đi luôn. Ra ghế là chết luôn. Karin còn xách cả người ra gần khu vực bao cát ngoài nữa để anh ta kiểm soát máy nữa. Bây giờ máy ngồi ghế này là Gương về nhà máy được này. Gương về nhà máy được. IYS nửa báo. Bây giờ Gương sang là mất đào luôn. Khó quá. Cái máy này cũng chỉ được 40 mà thôi. Bị kiểm soát hết máy rồi. Đã là một tình huống mà IOS buông. Ôi không đào đất kịp luôn kìa. Đi rồi, giết 4 rồi. Vâng. Karin đuổi Run hơi lâu, nhưng mà anh ta lấy được mạng của gác mộ và mất luôn cả cái đào đất. Đang bết đòn đánh. Vâng, cứu được trước nửa rồi, nhưng mà Run ra ghế đi luôn. Cứu được trước nửa nhưng đối phương không có đi đây đòn đánh trong tình huống đó thì thợ máy không chạy được. Vâng, 2-0. 8-1, 8-1. Ấp diêm chứ không phải là bình thường nữa. Maple Leaf. Anh ta đang câu thời gian. Anh ta hết găng. Anh ta còn 1 găng. Anh ta bị chém thường. Gương đang có cho Karin. Cứu ra khỏi ghế thì cũng là chết cho Run mà thôi. Đấm luôn. Vâng, đấm luôn lính đánh thuê. Không bao giờ đập máy kịp luôn. Và gương mới đã có cho Karin rồi. Anh ta sẽ làm gì đây? Anh ta chém luôn vị trí của Maple Leaf. Gương ra phía IYS. Đây là một người đã mất tự dậy. Chém được là đi luôn. Xoay gương sang không? Xoay gương sang không? Chưa có một tình huống xoay gương nào cả. Karin đang câu. Anh ta muốn chém bằng gương. Xoay sang giây cuối. Tốc biến đang có. IYS đã mất tự dậy. Không cần tốc biến luôn. Anh ta để đánh thường được. Heavy attack đâu? Ông này lười heavy attack lắm nhá. Cái ông này lười heavy attack lắm luôn á. Heavy pha đấy là chuẩn chỉ, không bao giờ phải đánh qua ván thế này luôn. Vâng, đã mất tự dậy nhưng Karin vẫn treo vị trí của gác mộ. Anh ta check gương ra giữa map. Thôi xong, Run đi rồi. Run đi luôn rồi, check được luôn. Tốc biến đang có. Anh ta sẽ treo vị trí của lính đánh thuê trước. Đây là một tình huống lính thuê muốn lục hòm. Karin nắm được hướng của Run rồi. Chạy hộ. Chạy hộ. Vâng, 2-0. 8-1, 8-1. Vâng, BL như một cái xe lù vậy. Karin đang check sai hướng. Ôi, Run tự lộ hướng ra rồi. Dấu chân này. Ôi, Karin. Người ta xác định sai hướng. Đây, tốc biến. Vẫn sẽ có Tero Shock dành cho Karin. Vâng, 8-1, 8-1. Vâng, áo trình. Đúng, áo trình. Vâng, vẫn chạy kịp KPI 8 giờ các bạn ạ. Ban pick và đánh vô cùng lâu nhưng vẫn kịp KPI 8 giờ. Bởi vì video 2-0 thắng luôn rồi. Chạy KPI các bạn ơi. Chạy KPI đỉnh thật. Tôi không ngờ luôn, chạy KPI quá hay luôn. Ôi, đúng 8 giờ nhá. Từ giờ cho đến cái lúc mà 8 giờ hai team kia đánh là vừa đủ thời gian luôn. Chùm KPI. ADM là đánh giá là chưa đủ lực chiến. ADM phải quẹt thêm ít quốc visa vào nữa để lên khoảng 6-7 triệu lực chiến thì đấy thì mới đánh lại BL. Trời ơi. The one thing that
that did prolong the chase was the amazing drop of Run's doll, right? That countered the blink. That was beautiful. That was so good. One of the highlights there, and that's the potential that Run can bring to the table. Bought a lot of time for them to pop another objective, so that's good. But the control he had on the start he was able to find the patient early on, downing the patient in a secluded part in the map, forcing the rescue to happen. No more tide turners for them to utilize mid to late game. Yeah, that snowballed everything in his favor. Definitely. So, guys, watch out. BL has a brand new hunter on their team, and the name is Carol. So, definitely one player to watch out for. Yeah. Adams, this time, unfortunately, not going to be making Mhm. it through the qualifiers, but definitely put up, given their best, their heart. And I think that's what matters here. No one is a loser here. They go back with something. If not victory, they go back with experience. They go back with Yes. love and support from the community. So, Mhm. guys, just Ừ. just just put up some love in the chat, guys. Just like Vâng spam vâng. your Korean oppa Anh uống love hết à? signs. Just show some love to them, and Mhm. and of course, congratulations, Team BL. But I have to say, they I um, sort of predicted that Mm. they are strong, but I didn't expect them to be this strong. Yeah, we were talking right offline. We are Thôi saying rồi, BL tranh thủ lúc one of the mà chuẩn favorites bị to chờ win sang cặp in mới this chúng ta ăn tournament, cơm rồi các bạn ơi. if not in this match. Kiếm cho mình một cái gì đấy ăn ngon ngon và chờ cặp đấu tiếp theo thôi. I thought it was gonna be like a 2-1. I thought it was gonna be a Yeah, blood-shedding game, but me too, me too. BL just telling everyone that, you know what, we need an early night. We got to make this 5-star Uber go to bed first. We're gonna see you guys over at day number 3. So yeah, that's BL in a nutshell. But I like what you said. You know what, guys? Please show your love and support for Team ADM. They went up against one of the best teams out there in Southeast Asia. Our representatives last year in Call of the Abyss, and they want to duplicate that. Finalists in Hôm the nay Call of the cặp đấu Abyss thứ hai sẽ là cặp đấu seed có một from đội Việt AGA. Nam đánh, đó là team Yeah, Sugar, one of the finalists top SG. three, I believe. So I think that's a huge step up in experience. SG có Hunter là 72 giây và team Survival là team Việt Nam. Họ sẽ phải đối đầu với một team đã nạp lần đầu, đấy là team NM Rebel, team được trả tiền để chơi game. Nghe nói thế. Và đây sẽ là một khó khăn rất là lớn cho SG khi mà họ gặp ngay trận đầu họ đã phải gặp một đối thủ như vậy, một đối thủ mà đã nạp lần đầu. Không biết là SG có bao nhiêu lực chiến, nhưng mà đối phương nạp lần đầu rồi thì nó sẽ là một kèo khó. Kèo khó. You might not have seen him yet, but yeah, he's a very dashing person, and Posh will be commentating with him after this. I will be taking a step back. In the next match, I'll be a viewer, but of course, I will still be showing my support in the Chủ NM đang cát à? Tôi có ưa gì thằng này đâu bạn. Tôi nói thẳng luôn, tôi có ưa gì thằng này đâu. Posh, thank you for carrying me. Dude, it's a team thing. Thank you for sharing the mic with me. Đã ghét lại còn càng ghét hơn, hiểu không? I know you're excited for the next match as much as everyone is, but we still have to, look at the match stats and also MVP, because for me, and I would love to get the chat's insights on this, because everyone in the back are tallying the scores. For me, MVP, it has to be someone from BL, either Quan Lee or Carol, because Carol 5 points all the way. Quan Lee had some hype moments. I would say his kite of that breaking wheel, his support on the disciple kite, just really good overall. So either of those two for MVP for me. How about you? I would have to say the Hunter is very outstanding. Right. In this matchup, Carol showing us that he can 5-0 not only with the breaking wheel, but also with the Bloody Queen. Not to mention that he also has Dream Witch up his arsenal, and even Sculptor. So I have to say, we haven't seen the fullest potential of this young player. So my vote for MVP, definitely Carol. But you know what? What do you think, guys, in the chat? Just drop your comments, guys. Who do you think the MVP is? Just hashtag the names, hashtag Carol, hashtag the player that you think deserves the MVP. Yeah. So here we have the match data. Like you said, Carol having 5 points in this game, 2 ciphers remaining. I think, there was an average of 2 to 3 ciphers always remaining when Carol's hunting. So whenever he does hunt, he just goes for a speed run, and he just doesn't waste any time
all the hits, not really all the hits, but I would say he's very proficient with his economy of hits. He knows where to plan out these blinks, and very conservative as well. And it's just a controlled aggression on his side because 18 survivor hits, one tear shock. We saw that the slow vault, 11 knockdowns leading to the victory. You got to see the Gravekeeper decoder as well as Maple Leaf as the Mercoder. First chase was Marks. Unfortunately, he did expire before the 60-second containment time was there, and Run being the next chase. One heck of a kite on Run side. So kudos to Team ADM. They will be out of the tournament, but I'm sure we'll Và Ako see nha. more the future of other competitive Identity 5s here in Southeast Asia. For sure. And I have to put my hats off. A lot of these people, they're playing in new roles. They're playing in a new team. And even Marks, like you notice that he's actually a hunter main, but he has to step in as a survivor. Right. So yeah, so I have to say, mad respect for swapping roles from hunter to survivor. I know it's not easy, and Yeah. yeah. We saw Walmart do it from survivor to hunter, and now we're Yeah. seeing Marks do it. And yeah, I would say Marks also very insightful with. I mean, we message each other time to time, so he's a veteran of the, well, I would say veteran. They're very young, but he's experienced in the game with how well he uses the hunters. So I can't wait to see him in either a hunter or survival role in the future. Yeah, for sure. And definitely more to see. BL will be facing the winners between NM versus SG, Yeah. which is coming up next. I'm also very excited. These two teams are also very established. One is an international team. The other is a Vietnamese based team. So Yes. a lot to expect from both of these teams. Yeah, and some familiar names coming in from both those teams. You know, 72S being on SG's team. You got what's that? Neru, Zhao Khan, Caridonna. I hope I pronounced that name. I keep messing up that name. I'm so sorry. It's correct. It's correct. Don't Yes, worry. Caridonna. Okay, great. Oh, Multi gives me so much yeah, she says like, come on, get it right, man. Okay, sorry, Caridonna. But yeah, they will be on the survivor side. But you know what? Some names also from SG team. You got Sintais being the sole team that's not the sole member that's not from Vietnam. We also have 72S that is also in Thailand, and the rest, you know what? Under the tutelage of one of our favorite teams out there, former coach of the Mad Penguins, formed this team. So a lot to expect from that team. Anyway, yeah, I'll be talking about that with the NAE commentator. So we have yet to break bread with that. And yeah, we again an amazing match between ADM and BL. Fast and furious start with how we started things off, especially with the driving. And yeah, ultimate leading to the 2-0, but by no means is this it was still competitive, I would say. You just have to watch how well this team is, how well they played. So if you guys want to watch the VODs, do check it out on the official 81. Identity 5. So, that's where you guys are Quá căng watching. thẳng. So it's ultimately 16-2 in favor of BL, denying the round number 3, and it is Team BL that moves on in the tournament. In spectacular fashion. Definitely looking forward to seeing them again versus seeing the winners between these two teams, NM and SG, which will be happening tomorrow. Which will be happening tomorrow. And sorry, not tomorrow, the day after tomorrow, Day Sunday, 3. right? Yeah, day number 3. And there you have it, MVP, very, very well deserved. Yes. As you can see, finishing off the survivors at an average of 2.5 remaining ciphers. That's Bloody Queen alone, and 36 hit on survivors. What a violent guy! What a violent guy! Yeah, just hitting everyone. It lands. Amazing performance by Carol. That's not the last we'll see of the stats. I'm pretty sure if he's still gonna be on point. And we have yet to see Dark. So this is Carol that came up. This was the hunter we thought that was gonna be the sub hunter. So yeah, it's quite interesting to see Carol come up to bat up against, I would say, formidable survivors in the side of ADM. So well-deserved MVP on Carol's side. Definitely well deserved, and GG, well played. Definitely something you can learn from top tier hunters. I do not main Bloody Queen. I do not main Breaking Wheel, but you know, after watching these people, I just keep getting hyped, and Oh yeah. for sure, always.
But let's look at the brackets now, though. Tosh, can you bring us through it? Yeah, like you said, BL moves on. They will be facing the winner of SG versus NM. This will be happening on day number 3, ladies and gentlemen, and also the finals. Because day number 2, it's going to be this lower bracket of LUV, or Love at First Sight, versus Rename, and GG versus HS, or Hokkaido Shrimp. I'm getting very hungry just talking about it, but that will be tomorrow. So, that about wraps up the initial first half of this day, because we have to give way to the next teams, which is SG versus NM, and I'm so excited to be calling that match. But Nell, any final words before we throw it to a break? Let's see how many names I can call in chat before Ok, cặp đấu tiếp theo sẽ là cặp đấu giữa một team đã nạp lần đầu, đó là team NM và team SG. Như tôi đã nói ngay từ đầu, SG họ có team Survival Việt Nam và Hunter là người Thái, đó là 72 giây. Còn bên phía NM họ là một team gọi là có được đầu tư tiền, và bên nguyên cái tên của nó đặt lên trên tên team cơ mà. Vâng, và NM họ có rất nhiều thành viên cũ của team IVS, cùng với đó là một người chơi gọi là khá là nổi tiếng của Thái Lan, đó là Neru. Nếu các bạn còn nhớ Nerukun của OSM, Nerukun của VX thì các bạn sẽ biết anh ta là ai. Và cuối cùng là có lẽ là một người dự bị, nhưng mà tôi nghĩ đây là người trên team chính cho bên phía NM, đó chính là Joseph XD. Joseph, anh ta là một player kỳ cựu, một người chơi từng là gọi là đội trưởng của team VX, hồi xưa, chung là một người đã từng tham gia COA2, COA3, và anh ta đã nghỉ game từ khá là lâu rồi. Tuy nhiên thì có lẽ là đây là một cái đầu tư khá là nhiều những quả lôi kéo. Wow, tôi nghĩ là gọi là người đầu tư của team NM và chính là caster NM kia, Nelo Melo, thì anh ta sẽ là có một cái deal gì đấy với Joseph XD để kéo đối phương quay trở lại với cái tựa game này. Thế bây giờ tôi hỏi nhá, không phải là team được đầu tư mà nó đặt tên nó thành tên team luôn, mà các bạn cũng chịu à? Đúng không? Tên nó là tên team đấy. NM. Đầu tư tiền mà. Căng. Chúng ta cùng xem team nạp lần đầu, hiện tại có thể gọi là duy nhất của khu vực Đông Nam Á, sẽ có màn thể hiện thế nào. Nói lại một lần nữa là cũng là khá là đen cho bên phía rồi. Khá là đen cho team Sugar khi mà gặp phải một đối thủ gọi là nạp lần đầu như vậy. Hey everyone, this is Kahel and the Identity 5 Call of the Abyss 5 qualifiers for Southeast Asia is about to begin this weekend. Now I hope everyone's excited for that. These are the top 8 teams in the whole region, so we are about to see some top tier gameplay from these teams. Do show your love and support to them by sharing it to the whole community and tuning into the stream. I will see you there. Hello everyone, my name is Eli O, North American streamer and commentator. This weekend will be the Southeast Asia qualifiers for the Call of Abyss Global Tournament. We will see the best of the best from Southeast Asia competing it out to see who will reign victorious and who will earn the right to compete against the rest of the world in the Call of Abyss Global Tournament. This is going to be a very intense, very fun and exciting tournament. I hope to see you all there. Let's have ourselves an amazing qualifiers. What's up, IDV fam? This is Nelo Melo. We will be heading into the Southeast Này, khu vực Đông Nam Á sao lại NAEU Reagan là thế nào? Which team will be joining Team GH to go into the Call of the Abyss 5 main stage. Don't forget to come and support your favorite team because they will be needing your support. And mark your calendars, I will be seeing you there.
Hey guys, Botch Spice here reminding you that Call of the Abyss season is upon us. You heard that right. The Identity 5 Call of the Abyss 5 Southeast Asia qualifiers will be happening this weekend. So I hope you guys can take this time to support your favorite team, send them your love and support, and we'll see you at the stream. So good luck and have fun, stay focused, don't give up, and let's make Southeast Asia great. 5 phút đã. The arrival of the first letter was the prelude to a change in tone. An accentuated sign of fate's shifting course appeared on the night the second letter arrived. Those fragile wings flew in with the dying light. We forgot one simple truth. The purer the light, the deeper its shadow. My nightingale, never chase after illusions of hope. Looking back with longing eyes, this is just his unfailing bait. Anna. Night. Girls' school. To discover the truth about what happened to Anna, I disguised myself as a maid at the school. After the incident, someone was still the center of attention. Someone was still beloved. Someone seemed to be hiding something. And the odd thing, someone was trying to look for answers in those ancient legends. The truth may not be what it seems. Everyone is under suspicion. Things were not as simple as I imagined.
过荒谷和大漠，肩负着族人的使命，去往异乡。阴谋与命运交织着。当星Uầy. 辰落下之时， Cái mẹ con đấy Thi Thiên học 1-5 năm mà đỉnh vậy. 尖牙。忠诚与背叛的戏码拉开序幕。火光将反叛的计划哇化为乌有，刺向毒蛇的弯刀，在烈火间把双手灼烫。然而，救命的稻草不过是又一场狩猎的预谋。而若不甘心成为猎物，只能自己勇敢伸手，触碰飞鸟与神鹰。Last night, I dreamt of returning to that place once again, trapped in a trance, the scent of the soil leaves, and the chimes of midnight were beckoning me. No matter how many times you found salvation within your own creation, you could not escape the nightmares of your memories. Stop it! End all this now. I remember now. It's all coming back to me. When the nightingale sings, the mansion gates will open for me under the starry sky. Tonight, the truth will be revealed. The islanders often say the wayward sons will eventually return home, just as migratory birds always come home to roost. Yet, fewer and fewer have returned. Fear has gripped the island, and strange rumors began to take hold. Rumor has it, a vast silhouette overshadows the shore. Some also say a resentful soul lies beneath the waves, luring voyagers to their doom. While many claim, even in a storm, the swallows will guide you in the right direction. However, And welcome back, ladies and gentlemen, to the Call of the Abyss qualifiers. Ok, chúng ta sẽ quay trở lại với Call of the Abyss Nam vòng lại khu vực Đông Nam Á. Đây sẽ là cặp đấu thứ 2 trong ngày thi đấu đầu tiên của vòng lại khu vực Đông Nam Á lần này. Và cặp đấu giữa NM cùng với SG. Everything's okay. Yeah, very exciting first match. We saw BL play incredibly well against ADM. It was very exciting match for sure. But BL moving on, and yeah, I'm very excited to see how these teams will advance to go throughout the rest of this tournament. Of course, the winner will be moving on to Call of Abyss 5 Global Tournament to join GH from the Southeast Asia. And yeah, again, very excited to have the privilege to be here commentating for these Southeast Asia teams. Amen. Pleasure and privilege is all mine, especially people watching. And speaking of exciting, if you guys have turned on your game, maybe you guys could check out the Season 20 Essence 1 skin. It is out and available. Winter Olympics, winter sports themes, I would have to say. So I think there's a video that we have to play for you guys for you to check it out. So let's cut right to it.
Đến cặp mất tiếp rồi. À. Ui, ngồi cứ nói ra là có 2 team Việt rồi. Ông cứ mày năm nay Việt Nam không có đội tham gia nghe nó kiểu mày đau đầu nhở. Nay Việt Nam tham gia ít lắm, có 2 đội thôi. Được chưa? 2 là số nhiều rồi. Ok. Excellent display of our season 20 essence there. I know I talked about this a little bit in the last week for NAU, but again, I really enjoy seeing the forward animation for this for that particular skin. I think that's definitely my favorite. Again, I'm not a big forward player myself, but this is one of those things that's just kind of like a collector's item that I would I would personally love to have. And looking at these are again very cool winter sports theme, like you mentioned, Poch. It's really enjoyable to see that in Identity 5. Not something we always get to see, but it really does come out here and shine here in the season 20 essence. Yeah, just the creativity of these skins, and you just see the passion that the developers have for these skins, especially with the winter sport theme. So it's definitely. Năm nay ngoài LUV của Việt Nam thì còn team nào? Còn team Sugar nữa. Đây team chuẩn bị đánh. Có 2 team Việt nhá. 2 team Survival Việt, Hunter nước ngoài. Nói chung là team thì có 7 thành viên, một team tối đa có 7 thành viên đúng không? Chúng ta cứ tính là có từ 4 người Việt trở lên, tôi tính là team Việt Nam. Các bạn ok với điều đó không? Tôi nghĩ là bây giờ với một cái team, một cái khu vực gọi là Đông Nam Á, gọi chung là Đông Nam Á, thì một đội có từ 4 người Việt trở lên là quá nửa rồi. Thì gọi là một team Việt Nam. Thì đấy là thì chúng ta có 2 team Việt Nam tham gia giải này. Có team Sugar và team LUV. Commentator is the manager of the next team. So Eli and I will have the privilege of calling this match because it's going to be a battle between a Vietnamese-based team versus, I would say, an amalgamation of or an international team. Between these two teams, Eli, which one do you want to talk about first? SG first. Again, for me, this is going to be a little bit more of, I'm going to have to refer to my notes a lot because I'm a little bit newer to some of these teams, but it looks like one of the hunters on SG, actually 72S, which is a hunter that definitely rings a bell. I've seen play a lot in the past. Actually, one that I used to watch stream a lot, which I was definitely very excited. We got a fan art contest. Just hang on for a sec before we get to talk about it. Big shout outs to Ecto13690. Prepare to die, scum. Wow, that's a batter that shows violence if I've seen one. Đánh giá SG hay LUV cao hơn á? Tôi đánh giá team NM cao hơn nhá. Team được nạp lần đầu. Được chưa? Team nạp lần đầu là team mạnh hơn. Tôi thậm chí tôi còn phải nghĩ là cả BL gọi là cái người đã từng tham gia COA4 cũng sẽ phải cẩn trọng cái team nạp lần đầu đấy, bởi vì ít nhất là chúng ta vẫn biết là BL là team free to play. Ok chưa? Chứ không phải team nạp lần đầu. What do you think of this one, Eli? Yeah, this is actually quite impressive. I personally, tell a lot of people when they do a lot of art. There's a lot of great artists, Về việc đánh giá thì tôi xin phép đánh giá là tôi đánh giá team NM nhá. Not very good at drawing, but can't quite compare to this level of skill. But this is very impressive indeed. It really goes to show the talent of just pure art, which is something that is a little bit different than actually, the talent of playing the game. So it's really nice to see that contrast in the community as well, which I think is very exciting. Yeah, on Twitter, please. 80 triệu điểm chiến lực, nghe căng nhỉ? Yeah, use Mercenary. Any other characters any artworks that stand out to you aside from Mercenary? Because we did see one there, and it was blocked by an owl. So the beautiful detail on that one. Yeah, for me, I really love Gravekeeper. For those people who know me, I'm a big Gravekeeper person. I really enjoy, using Gravekeeper. Entomologist and Seer are
also ones I do enjoy. So if any of you guys have any Andrew Gravekeeper art, Team nạp lần đầu là sao? Đây là một cách tôi gọi vui thôi. Nhưng mà gọi là team anh em hình như là được đầu tư tài trợ. Thì nghĩa là bây giờ họ được trả tiền để chơi game. Đấy, được trả bao nhiêu thì không biết. Nhưng mà nghe bảo là được trả tiền để chơi game. Còn thì tôi gọi vui vui là nạp lần đầu. Còn những team khác gọi là chơi vì đam mê thì chúng ta gọi là chơi team free to play. Yeah. Nó cũng chỉ là một cách gọi vui vui thôi. Các bạn có thể gọi theo như vậy, các bạn không gọi cũng không sao. Hoặc các bạn không thích kiểu gọi như thế thì cũng kệ các bạn. Còn một team được đầu tư chắc chắn nó sẽ mạnh hơn những team không được đầu tư. Cái này tôi phải nói thẳng với các bạn là như thế. Khi mà bạn biến từ một cái việc đam mê thành công việc thì nó sẽ đòi hỏi bạn phải có một sự chuyên nghiệp hơn, đòi hỏi bạn phải có một sự cố gắng hơn, chứ không chỉ đơn giản là bạn thích làm lúc nào bạn làm lúc đấy nữa. Khi bạn được trả tiền để chơi game nha, tôi nhấn mạnh điều đó. Cái gì mà nhắc Mad Penguin thế ở ông Box Spy, bọn tôi số 1 rồi. Đừng đào bọn tôi lên. Being the sole member, the survivor that is not from Vietnam. So interested to see how their survivor dynamics will play out, knowing that there could be a language barrier, or I would say like in terms of chemistry as well. Yeah, so with 72S, we see a little bit of different type of hunters than when I recall seeing him play last. I know he did play back in some of the Southeast Asia tournaments in the past, and he was a big violinist player, but that's back in the that's back a while back, definitely. So 72S now looks like on Dreamwitch. Đào mộ tôi lại bật mẹ mộ tôi sống dậy bây giờ. Cài. À không, nhắc đến MP mà. Very strong draw hunter, but in a lot of these other regions, we see a lot of these teams pushing for more than draws on the hunter side, typically going for wins under some circumstances. So, but yeah, always nice to see Bonbon here from 72S. Looking to some of the other players as well, we do have. Personally, I love the name Daddy. An interesting one for sure, but it's always nice to have a good laugh with that as well. First Officer and Mercenary, we're going to see them on Rescuer most likely. So. Mercenary character I play as well, so love to see that. Giới thiệu về team Sugar. We do have the overall lineup as well. You see 72S on that Dreamwitch. Boulogne on the Bloody Queen, which again is another character that has been really popular in rank and also in the tournament setting. We have one of the players listed as a Mind's Eye. I don't necessarily know if that's going to be the case. We'll have to see. I don't think we'll see that in this sort of setting, but it's definitely could come out. Có nhầm không? Tao thấy SG Uri lại giới thiệu là main perfumer này. Má, biết chơi Hương Sư à? Uri Trần biết đánh Hương Sư luôn. Càng Đứa thư tù nhân. Daddy, I know we've seen Daddy before as as a first officer, a mercenary. I don't know if he brought out a Gravekeeper as well, but Daddy goes for those rescues, and I'm sure you guys are going to quote me on that in the chat rigorously with how we use the word Daddy. And looking at the rest, Sintais, Mind's Eye, yes, but he also has a Seer and Mechanic. So we'll just have to wait and see also the match data when it comes down to this, because again, all this was just a snapshot of their rankings or their players, or they were able to get a sample size of their performance in the Ethereal Theater. So by no means is this what characters they're going to be using, but it's just a snapshot because they might be. Em gặp team Su này trong rank rồi, lòi chành với em. Ôi, cặp. Cứ xem thằng Uri mạnh lên em nhá. I'd imagine it would be 72S. Does have a lot of options to work with as well. Boulogne known for that bloody queen at 72S with a plethora. 72 giây, nhưng mà win rate của con Mộng Phù Thủy của anh ta chỉ có 43% mà thôi. Hơi thấp. Tỷ lệ win rate này của Mộng Phù Thủy là hơi thấp. Only 32, which means maybe going for more of a draws in this sort of setting. We'll have to see eliminations of 1.65. So slowly reaching that draw range. If you can get around 2, that's always ideal. So again, we'll have to see what 72S is able to do against a strong team like NM. Tại sao lần này MP không tham gia? Bởi vì MP giải tán rồi. MP giải tán rồi bạn. Nhiều thành viên không còn chơi game nữa. Nhiều thành viên thì bận đi đại học, và có thành viên thì bận thi đại học, có thành viên thì đơn giản là không muốn đánh chuyên nghiệp nữa thôi. À thế đó, không muốn đánh giải nữa. Giải tán được nửa năm rồi.
We have seen him on his streams utilize the breaking wheel already. We know he has a sculptor, but Dreamwitch, I think if once the picks and bans happen and they're allowed to ban a character, they definitely have to put some respect on the name of his Dreamwitch. Yeah, absolutely. Again, also has some other options to work with, as we talked about, Breaking Wheel, Sculptor, and Bonbon. So definitely all of those are possibilities to come out here. We'll have to see, of course, the map selection as well. Some of these hunters benefit more from certain maps, while others can struggle. Looking into the Liệu MP có comeback không? Cái này thì mình cũng không trả lời bạn được. Có thể là có, mà cũng có thể là không. Tùy theo... nói chung là... tôi còn trụ được cái game này không biết bao lâu nữa. Nếu mà tôi trụ lâu thì tôi nghĩ là tôi sẽ gây dựng lại chẳng hạn. Còn nếu mà tôi cũng sắp nghỉ chẳng hạn thì cũng không đầu tư vào thêm nữa. Dạng vậy. Tôi là đầu tư thời gian nhé, chứ tôi không có tiền đâu mà đầu tư tiền các bạn ạ. Ý tôi là tôi đầu tư thời gian nhé, chứ không phải đầu tư tiền. From this type of hunter, but again, overall impressive numbers from the statistics that we do have here for Bloin. Yeah, me and Nell tried breaking this down with 2 eliminations and a 4 survivor elimination. I just think that they decided to call GG's. They're like, all right, just surrender with Bloin on that Bloody Queen. So I'm excited if he'll be using that. But now let's change things over to Yuri. Bây giờ vào đánh một trận thắng thì cũng là 100% mà các bạn. Các bạn đừng có nhìn mấy cái win rate này. Không quan trọng đâu, quan trọng là vào giải đánh thế nào thôi, chứ còn các bạn kiểu nói chung là đừng bất ngờ với những con số win rate, kể cả các bạn nhìn 0% luôn nhưng mà chưa chắc là anh ta đã đánh tệ. Thấy chưa? Nhưng mà quả perfumer này của Uri thì chắc là thật này, bởi vì nhìn chỉ số nó có vẻ không phải là đánh một trận đâu. Also with his survivors, aside from the Perfumer, Postman and Seer can be a slippery target for any hunter. We do have the mercenary player here. I'm not quite sure how to pronounce that, so I'm not going to make too much of an attempt here. But we do have an 80% Koa win rate, extremely impressive. I think this is the highest one we've seen, especially not only in Southeast Asia but also in NAU. I don't think we've seen any survivor hit 80% here, so very impressive from this player with a containment time of 72, which is fairly standard for a rescue player. If they do get chased, you want to waste at least 70 seconds of the hunter's time, maybe more. Escape rate of 59%, one of the higher ones we've seen. Sắp á, em phải tự tắt chứ anh có bật đâu. Vâng, Sintai là một người chơi rất kỳ cựu của tựa game Identify này rồi. Tôi đã thấy anh ta từ hồi mùa COA2, những cái mùa đầu tiên tôi chơi cái game này tôi đã thấy anh ta, và lúc này anh ta đã là một pro player của Identity rồi. Khi mà tôi mới bước chân vào cái cộng đồng này thì anh ta đã là một pro player. Anh ta cũng đã đánh COA2, vậy nên là không, thực ra là họ đánh vòng loại khu vực của COA2 thôi, chứ còn Sintai thì chưa đến được với COA chung kết tổng thì phải. Nhưng đây vẫn là một cái người chơi cực kỳ kỳ cựu. Không biết là SG sao mà chiêu mộ được Sintai vào team như thế này. Và Sintai thì nổi tiếng với nhưng mà cô gái mù, mặc dù nó out meta, nhưng mà không biết là liệu anh ta có được đưa vào đội hình không, khi mà trong đội hình của bên phía Sugar có 4 người Việt và 1 người nước ngoài. Như chúng ta đã biết thì cái rào cản ngôn ngữ nó rất là lớn, và việc mà bạn giao tiếp cùng với một người nước ngoài khi mà đang trong team thì nó rất là nhiều khi nó rất là khó để chúng ta có thể truyền đạt được đúng những cái gì mình muốn, và rất có thể dẫn đến những cái tình huống mà gọi là bóp nhau khi mà giao tiếp không tốt. Thế nên là cũng không biết là Sintai anh ta liệu có ra trận hay không. Ít nhất thì chúng ta vẫn phải giới thiệu anh ta là một player cực kỳ kỳ cựu của game này rồi. Daddy as well, 76% Koa win rate, very, very impressive to see with an escape rate of 48, which means that's slightly lower than you would typically see for a rescue player, which means they may actually bring out some other characters as well. 63% overall containment time, again, does indicate towards less rescuers, so it's definitely a possibility to see those come out. The decoding progress around 130, but also does indicate slightly more than rescuers. A lot of rescuers usually 20, but it could be more or less depending on a lot of stuff. Như jumpscare của Home Sweet Home ấy. 0.88 rescues, which is actually on the higher side, so again, does indicate a bit of a rescuer player, so we could definitely see either from this particular player. Now looking into the NM Rebels, we do have Eve as the hunter here. Does have that Geisha as an option. Also has quite a few other hunters available. Can play, quite a lot of hunters from what I've been told. Sculptor, Bloody Queen, we have Soul Weaver, Axe Boy, and Bonbon. So definitely a lot of options for them. We have Seichu as the other hunter with that Breaking Wheel and Sculptor. Most likely going to see them
as more of a round one hunter based off of those particular characters. Yeah, not to mention the survivors here. Some familiar names that you see here from Team IVS, but just an amalgamation of talent that Nell was able to put together. He is the manager of that team. So let's Đây rồi, đến giới thiệu các thành viên bên phía em. Team đã được nạp lần đầu. Và Yi thì được giới thiệu là một nhân vật đại diện của anh ta, đó là Geisha. Geisha đang mạnh ở trong meta này. Geisha đang mạnh ở trong meta này và nó là một lựa chọn khá là hot ở trên rank hiện giờ. Có khả năng thu hẹp khoảng cách tốt, đối đầu tốt với những nhân vật dạng như là bệnh nhân. Since Seichu is more of the meta hunter, 51% win rate, eliminations of 1.65. That's practically 4 eliminations at 38%. Uầy, thôi nhá. Tạm thời thì kênh chat đang có khá là nhiều tranh cãi. Thì bạn Mạnh Hy, nếu mà bạn muốn thì mình có thể mời bạn cà phê ở Hà Nội. Bạn gọi ai ra thì mình cũng mời bạn được chưa? Còn nếu mà bạn không muốn ra cà phê gặp mình ấy thì thôi bạn nên im lặng và bạn rời khỏi đây đi, chứ đừng để mình phải ban nhá. Còn bạn cảm thấy bạn lập được team cho Ancalia đánh thì bạn cứ lập được team đánh thôi. Mình đang chờ cắt giải của các bạn đây, được chưa? Còn các bạn không phải tranh cãi nữa. Bây giờ mời bạn Mạnh Hy, một là rời khỏi stream, hai là mình ban nhá. Còn nếu mà bạn muốn tranh cãi ấy, mình mời bạn cà phê ở Hà Nội nhá. Thật ra thì Hồ Chí Minh mình cũng mời được bạn luôn nếu bạn thích. Còn bạn càng nói thì bạn càng chứng tỏ bạn vô học thôi. Khi mà cứ mở mồm ra là băng tục, thằng đánh con nhá. Anh mày mời mày cà phê, mày dám ra không? Ra đây, anh ngồi nói chuyện với mày nhá. Chứ đừng có mở miệng ra chửi bới ở trên mạng. Nó càng chứng tỏ mày vô học thôi. Đơn giản câu chuyện là như vậy. Còn thích thì tao ban chỉ một cái click, được chưa? Mọi người không cần rep đi nữa đâu. Tôi nói từ lâu rồi mà. Tôi nói cái vụ này từ rất là lâu. Từ cái vụ chửi nhau với cái bọn này từ trước rồi. Đấy là nếu mà cảm thấy ổn, mình đúng, muốn tranh cãi, tôi mời cà phê ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, chỗ nào cũng muốn tôi mời được luôn. Rất là như thế. Còn càng chửi thì mày càng vô học thôi. Đơn giản một câu nhá Mạnh Hy nhá. Tao đéo cần bằng chứng, được chưa? Tao đéo cần bằng chứng với cái thể loại tranh con như mày. Còn ấy, nếu mà muốn chửi nhau gặp mặt, đây, ra ngoài gặp tao đi, tao cho mày bằng chứng, được chưa? Ra ngoài gặp tao đi, ra ngoài gặp tao đi. Tao mời cà phê mày, tao cho mày bằng chứng luôn. Còn thích chửi nhau lên group của ai đây mà chửi tao, tao không quan tâm về cái điều đấy, được chưa? Cứ lên group lập một cái drama mấy nghìn like, mấy nghìn comment thì tao không quan tâm nhá. Ồ, mẹ chán đời lắm. Chừng nào cưới thì tôi gửi tiền mừng có Momo à? Và mình chưa tổ chức tiệc Lam Hải ạ. Mình chưa tổ chức tiệc tại đang dịch quá, chưa tổ chức được. Hà Nội cũng đang căng ấy. Còn cưới thì cưới rồi, nhưng mà tổ chức tiệc thì đang phải chờ để xem mà Hà Nội lúc nào nó gọi là dịch nó đỡ ấy, mà nhà nước cho tổ chức ở sảnh ấy, thì sẽ làm tiệc cưới sau. Mình nói thật, bây giờ kiểu mẹ cứ một thằng lên confession chửi mình là mình phải lên chửi lại nó, một thằng lên cộng đồng chửi mình là mình phải chửi lại nó. Thì mình nói thật với các bạn là ngày mình chả làm gì ngoài việc chửi nhau cả. Thế nên là kiểu những cái việc cái này tôi chả quan tâm ấy. Nó thích chửi tôi trong cộng đồng, nó cứ chửi tôi chả quan tâm mà. Game này đối với tôi cũng chỉ đơn giản là tôi đang giữ view thôi, chứ còn tôi cũng không có cái ý định gì gọi là tôi phải làm hình tượng, làm kiểu người thống lĩnh cộng đồng hay làm gì cả. Tôi không có ý định làm những việc như thế để tôi phải lên cộng đồng tôi tranh cãi với bất cứ ai. Still pretty good. I would say Zhao Khan, if you allow his forward to come through, he will be utilizing that forward, living up to the rescue numbers. If you round it up, that's basically one rescue per game. So Zhao Khan has a lot of highlights from previously. I hope that he'll be able to give us more highlights when it comes to either. Nói chung là cảm thấy muốn lên chửi bới, cứ lên chửi thôi, nó càng chứng tỏ bạn vô học thôi mà. Nó còn đòi tôi xin lỗi các bạn ạ. Ở đây, đi ra gặp đi, mình cho bạn bằng chứng, mình cho bạn xin lỗi này. Ổ thế. So we do also have RP Wolfie as well. Wolfie,
looks like a mercenary player as well, so definitely an option as a rescuer that could potentially come in at some point during these matches. A call rate of 65. We see all of these NM players with very high, survivor win rates, which is something that I'm very excited to see. Definitely a survivor-sided team, you can tell from these statistics here. The 70 seconds of containment time and a high escape rate as well. Finally, we do have JSXD, also known as Joseph GG, I believe, who also has a few kiting characters, patient and psychologist. Đây, đây là người chơi Joseph XD. Anh ta là một người chơi kỳ cựu của khu vực Thái Lan, là leader của team VX, từng tham gia COA3 và cũng đã chơi từ rất là lâu, chơi từ lúc gọi là những cái mùa đầu của Identify. Một pro player, không hiểu lý do vì sao mà lại có thể kéo được Joseph XD chơi lại. Và có lẽ anh ta là người trên cho team, có lẽ tôi nghĩ vậy thôi. Bởi vì thường một player kỳ cựu, một player gọi là kinh nghiệm thì họ đảm nhận vị trí trên team cũng là một điều hợp lý. Có lẽ người trên team cho bên phía NM sẽ chính là Joseph. Mà không hiểu vì sao lại kéo được Joseph chơi lại thôi. Vì anh ta nghỉ sau COA3 rồi. Chính xác là Joseph XD nghỉ sau COA3 rồi. Hình như là nghỉ sau CO3 hay nghỉ sau IVC nhỉ, tôi không nhớ lắm, tôi không nhớ rõ lắm, tầm đó. Yeah, absolutely. So we do see, again, looking at a lot of these character picks here, very well running. We do have, again, a lot of entomologist players, which I, always love to see. Entomologist, such a strong support character. We do have a, mechanic. We also have a lot of rescuers, a lot of forward and mercenaries. So you may see a slightly more rescuer-sided team comps here, but again, this team appears to be known for a survivor-sided sort of strategy with incredibly high win rates, incredibly high survivor statistics as well. So I think that we're going to see a lot of these teams, or a lot of this team at least going against SG. It's going to be interesting because again, 72S is a very strong hunter, but with these survivor statistics, I think they're going to put up a really good sort of show against them. Yeah, and considering how the first match went, this could be the potential 3 games that people are looking for, or the tie. Who knows? I could be here all night just in case, because of how stacked these brackets are. So we just have to wait and see who's going to play Hunter first and where the map is going to be at, because that's going to say a lot with how the Hunters and Survivors are going to play this game out, especially in the drafting phase, since map selection is very important. I think once a team picks a map, they have a big advantage already, because they can start plotting their escape. And now we see it's Ever Sleeping Town, a map that we don't see that much first in since the meta sort of changed, but it's usually Arms then Ever Sleeping Town. We saw Moonlit before, and it seems like it's going to be SG, so 72S being the hunter first. Yeah, absolutely. So NM picking the map here, going with Ever Sleeping Town. This definitely makes a lot of sense, considering that if we're going to see Seichu come out and hunt here, we do have Breaking Wheel and Sculptor, and Ever Sleeping Town is the strongest map for both of those hunters. So, you really gives you a lot of options to work with depending on what the survivors are, going to opt to pick based off of their team comp. If they go for more of a harassing type strategy, you may want to consider going with Sculptor. Breaking Wheel struggles, very fragile hunter, struggles quite a bit against harassing hunters such as Forward, such as Batter. But if you see more of a Priestess type strategy with that kind of support, you may want to go for something like Breaking Wheel. So it's definitely, it's going to be interesting to see how SG plans to go against that here. 72S, I don't think has any problem with this map as well. Dreamwitch very strong at Ever Sleeping Town. Sculptor, Breaking Wheel also has options, so I think this also will work in his favor as well. Yeah, one thing that you mentioned there that caught my attention was Priestess. Priestess being so important in this match. We didn't see any Priestess in the snapshot, and we didn't even mention Priestess. So I wonder if they're going to be able to have a Priestess locked and loaded for this lineup. Chúng ta sẽ đến với round đấu đầu tiên trong cặp đấu giữa SG và NM. Tôi biết là ai sẽ đánh Hunter trước nhỉ? Vâng, 72 giây sẽ là người đánh Hunter trước. Đây là thị trấn say ngủ, đây là một map. Joseph X đi đánh luôn này. Vậy là Neru, Quedona, Giao Khan và Joseph sẽ là 4 thành viên ra trận. 2 người Thái. Có 2 người Thái trong đội hình của NM. Và 2 người đều sẽ đánh. Cấm tiên tri đến từ 72 giây. Đây là một lượt cấm để bạn có thể đánh cả Polun lẫn Mộng Phù Thủy. Không biết được là mục tiêu của 72 giây sẽ nhắm đến Hunter nào. Cỡ máy.
thợ máy và tiền đạo là hai lựa chọn mà NM đưa ra trong vòng chọn đầu tiên. Nữ chủ tế, tôi nghĩ 72 giây nên nhắm đến nữ chủ tế, không nên thả cho đối phương nữ chủ tế trong tình huống này. Hay là anh ta muốn cầm lính đánh thuê nhỉ? Đây cũng là một lựa chọn. Nhưng mà như vậy thì cái khả năng cứu của NM sẽ bị ảnh hưởng, nhưng mà họ sẽ cai tốt hơn với những cái vòng support. Vâng, cầm lính đánh thuê rồi, thả cho đối phương nữ chủ tế cho trận đấu này. Tôi nghĩ 72 giây đang muốn đánh Polun chăng? The stats of the survivors, yes, a lot of these survivors are proficient in mercenary, so taking this off the table could help out, but now they have a lot of support coming out the back. Cảm ơn anh Võ nhá. The decoding of the mechanic, I guess they're very confident with how well they're going to build up this composition. Wow, 2 decoders, 1 support, and 1 rescue. Yeah, interesting double decoder round 1. This is the strategy we would see pop up a lot in kind of the slightly past meta, but this is a little bit this is something that Elms may be trying to potentially bring back here. Vâng, tù nhân cùng với nữ chủ tế là hai nhân vật mà bên phía NM đưa ra, và Polun dành cho 72 giây với một đội hình Cypher Rush, tù nhân thợ máy cùng với nữ chủ tế. Đây là một đội hình đập máy rất nhanh và cũng có khả năng support nhau cai được nữa. Và khi mà đối phương đưa ra một đội hình như thế này thì 72 giây quyết định chơi cho mình là con bài Polun, không phải là con bộ phù thủy quen thuộc của anh ta nữa. Đây là một mắt mạnh cho Polun, tuy nhiên cũng rất là khó cho 72 là đây là một đội hình Cypher Rush. Nếu mà thả ra bất cứ thợ máy hay là tù nhân thì nó đều có thể khả năng đi cốt và kết thúc trận đấu một cách rất là nhanh. Yeah, like you said, I think it's just how the picks came out for the survivors. He just went along with it, and that's the advantage hunters have as proficient hunters with different. Team này tôi nghĩ là đánh mộng phù thủy sẽ tốt hơn. Một team Cypher Rush này kiểm soát với Polun rất là khó. But as you mentioned, having a breaking wheel here can just really turn the tides, and I think the NM team, the NM Rebels, have to take that into consideration, because this would definitely counter that Dream Witch, but a breaking wheel on the other hand is a different conversation, because he has a lot of those tools. I think, yeah, as you mentioned, the biggest deterrent for this breaking wheel is that forward. So he does have 2 targets in the name of Mechanic and Prisoner. You really want to go for that Prisoner first, but if you're able to get that Mechanic and get that doll down, that's still pretty good. And an option that he has is once he doesn't like how this is going, breaking wheels can just like... Rồi chúng ta phải xem liệu 72 giây sẽ bắt người nhanh hay chậm. Bắt người chậm với team này là gần như là không có cơ hội nữa rồi. Còn bắt người nhanh thì anh ta sẽ có cơ hội, bởi vì về giải cứu trong team này thì có lẽ sẽ là nữ chủ tế và tiền đạo. Cả hai người sẽ cầm 6, còn hai nhân vật decoder kia thì sẽ cầm 9. Thế nên bây giờ bắt được, nếu mà kiểu không có 9 thì kể cả là nữ chủ tế cai nó sẽ không thực sự là mạnh. Tôi nghĩ đây sẽ là một trận mà bên phía NM cầm 2 nhánh 6 vào vị trí của Giao Khan cùng với Neru. Joseph thì vẫn với con bài thợ máy quen thuộc của anh ta. Tôi chỉ nghĩ là hai người Thái giao tiếp tiếng Anh với hai người Quedona và Giao Khan thì không biết là câu chuyện nó sẽ như thế nào đây. Liệu họ có thể đánh một cách gọi là trơn tru được hay không? And Prisoner is weak while on the rocket chair. He has no abilities on the chair, whereas Mechanic can still decode and Prisoner would be able to decode at full efficiency. So we do have 72 giây, lăn về khu vực giữa bản đồ. Ở đây có một máy đã được nối đến từ vị trí của Quedona. Lăn thẳng lên tầng 2 luôn mà. Và bắt spawn rất tốt. Và Quedona là nhân vật được chọn. Có vẻ như không nhìn thấy dấu chân của Joseph. Và một gai trên người Quedona rồi. 72 giây lăn không tốt ở giai đoạn này. Phải xem đây, 2 gai đây rồi. Và một tình huống lăn nó áp sát góc chết rất khó chịu. Và húc bóng đến từ Giao Khan. Húc lỗi lấy luôn máu của Giao Khan rồi. Ôi rồi ôi. Đây là team nạp lần đầu sao. Và ngay khi Quedona giãn khoảng cách được thì 72 giây cũng đổi dạng và đuổi theo đối phương một lần nữa. 3 gai trên người Quedona. Anh ta lấy được máu của Giao Khan rồi, vậy nên bây giờ bắt người là không hề khó. Đổi dạng và lấy luôn robot của Joseph XD. Xuyên ván tốt. Nhưng mà Quedona chạy được rồi. Lại phải đổi dạng một lần nữa thôi. Và bây giờ sẽ phải đi tìm vị trí của Quedona. 7 giây phải tìm Quedona. 3 gai trên người là không thể nào bỏ được, cả dấu chân đây rồi. Và thấy cả luôn cả vị trí của Giao Khan. Và lạc mất dấu chân lên nhà kìa. Và quay ra bắt Joseph. 3 gai trên người Quedona coi như bỏ phí mất rồi.
Nhưng không sao cả, bởi AJ đã có cái chìa kiếm và anh ta sẽ đuổi vào Joseph, một nhân vật mềm hơn. Đổi dạng, húc bóng. Ôi ôi ôi, húc. Ôi, đi luôn em bằng 2 lần Giao Khan húc. Vâng, nửa trái banh chả để làm gì cả, cống chiêu cho Hunter. Vâng, đi theo cái vòng của Neru. Em đang rất chệch nhịp. Tôi sẽ Big D đang đứng ở cửa sổ, nhưng mà Polun này có tốc biến rồi. Quay ngược trở lại vị trí của Giao Khan và Neru, muốn bắt vào Nerukun. À xin lỗi, muốn bắt vào Giao Khan chứ, bởi vì Giao Khan đang nửa máu, nhưng tôi không nghĩ là bởi AJ nên làm như vậy. Anh ta nên nhắm vào những mục tiêu yếu của đối phương. Anh ta có tốc biến mà, anh ta quá tham lam để đối phương đập máy được hơi lâu rồi. Một gai nữa thôi. Chìa kiếm, 2 gai trên người Giao Khan, đổi dạng thì sao? Đâm bóng đi. Đâm bóng vào vòng, đâm bóng lối. Ôi sao không giật luôn. Vâng thôi bây giờ giật cũng được. Vâng, lại một lần nữa Giao Khan đâm bóng, nhưng anh ta quá gần Hunter rồi. Bởi AJ sẽ đi theo Giao Khan và giật chết đối phương trong tình huống này. Giật chưa? Vâng, giật rồi. Bỏ luôn Giao Khan. Lăn người khác, lăn sang Quedona. Quedona đập máy giữa map, đập máy hơi láo. Pha này đập máy hơi láo. Đồng đội cai giữa map, đập máy giữa map luôn cơ mà. Vâng, luồn lách tốt đến từ Quedona trong tình huống này, nhưng 7 giây đã có tỏa gai, ta chỉ cần lăn một gai lên người Quedona mà thôi. Quyết định sơ kiểm soát ngay từ đầu trận, mặc dù đã có lợi thế bắt người. Tôi cũng không hiểu vì sao 7 giây lại đánh như thế, trong khi anh ta có thể đàn áp trận đấu này sớm hơn. Một gai, 2 gai. Muốn giật điện nhưng lỗi đến từ Quedona. Bây giờ giật thì ăn cháp rồi. Giật điện ngắt tỏa gai lỗi. Vâng, rất nhiều lỗi kỹ năng trong trận đấu này đến từ bên phía NM. Rất nhiều lỗi kỹ năng. Rất nhiều lỗi kỹ năng. Vâng, Jose Big D 3 gai trên người. Tốc biến đang có cho 7 giây. Quyết định đánh, tôi nói thật với các bạn là quyết định đánh Polun thế này nó cho đối phương rất nhiều cơ hội luôn á. Vâng, giật gai lấy máu của Joseph. Và bây giờ thì tốc biến đánh ghế đến từ 72 giây. Neru không hề cứu sớm. Vâng, mất cái tốc biến rồi, chả để làm gì cả. Neru sẽ căn thời gian để vào cứu. Anh ta có nhánh 6, tôi chắc chắn với các bạn là như vậy. Có nhánh 6. Vâng, Quedona có ván được lật sẵn đến từ vị trí của Neru. Xem Quedona sẽ cai được bao lâu đây. Một gai rồi. Cái giật điện hồi nãy đã mất. Bây giờ 7 giây chỉ cần tỏa gai chính xác mà thôi. 2 gai trên người, 3 gai trên người luôn. Giật. Vâng, có mạng. Các thành viên của NM đều đang nửa máu. Cần có một người hồi máu cho Giao Khan. Đổi phép cắm mắt luôn đi. Ông đánh kiểu này ông đổi cắm mắt luôn đi cho rồi. Giao Khan đang ở đây. 12 giây liệu có bốc người luôn không? Anh ta bốc người luôn. Giao Khan không nghĩ là đối phương bốc luôn, anh ta không húc. Và đấy rõ ràng là anh ta làm gì còn gì nữa. Xin lỗi, anh ta mất bóng rồi, hết bóng rồi. Anh ta còn nước hoa thôi. Tôi cứ tưởng là anh ta còn bóng, anh ta núp ở đấy để anh ta định húc, nhưng mà không phải là như vậy. Câu chuyện là anh ta chỉ còn một cái nước hoa mà thôi, nước hoa tốt. Giao Khan sẽ cứu. Một gai, không cứu được rồi. Neru là người cứu. Có vòng, một gai lên người Quedona, chạy ngược vào vòng. Không chạy được rồi, có tỏa gai. Thậm chí 7 giây không dùng tỏa gai luôn. Anh ta lăn thêm một gai lên trên người Quedona và lấy mạng đối phương. Tầm này thực sự luôn, đổi phép cắm mắt luôn đi. Đổi cắm mắt luôn đi. Đánh này cho đối phương hơi nhiều cơ hội. Nerukun vẫn đang đứng đập máy. Pha này không tốt nha. 12 giây sẽ nhắm vào ai? Anh ta nhắm sang Joseph chắc? Không, nhắm sang Giao Khan ở giữa map. Không luôn. Lăn một vòng đi và chưa tìm được người. Neru xong được máy rồi. Đây là một điều tín hiệu không tốt cho 72 giây. Chìa kiếm không tốt luôn. Đây là một pha xử lý không tốt của 72, lăn quá tệ. Pha này lăn quá tệ luôn. Neru bỏ qua Neru rồi. Mục tiêu khó nhằn. Tôi bảo mà Neru là người cai tốt nhất. Mấy cái team OSM, SRX các thứ luôn. Và bây giờ khi mà về đến cái team NM này, anh ta vẫn là người cai tốt nhất. Không phải là mục tiêu dễ đuổi. Và bây giờ thì 72 giây gặp rất nhiều khó khăn với cái việc lấy gai lên người của Giao Khan. Phải đổi dạng rồi. Tốc biến lấy máu. Đổi phép đi. Tao phải đổi phép đi. Đổi đi mà. Đổi luôn. Lăn sang khu vực biệt thự. Ở đây có 2 thành viên của NM đang hồi máu cho nhau và bị phát hiện rồi. 10 giây nữa tỏa gai mới có. Bắt Joseph đi. Không, Joseph có nước hoa. Có lẽ là 7 giây sẽ bỏ qua chăng?
Anh ta đuổi vào Neru, anh ta lại tham Neru rồi và anh ta lăn không tốt một tí nào cả. Thực sự là con Polun của bé dây đánh không tốt một tí nào luôn á. Anh ta lăn rất lỗi luôn. Và gai trên người Neru. Giật. Ui dồi ôi, giật gai kìa. Thực sự luôn á, giật gai thế cũng chơi được luôn á. Vâng, lăn lại về phía Giao Khan. Mất cái giật gai rồi. Tôi không biết là liệu Neru có nhìn thấy cái pha giật gai lỗi đấy của 72 giây hay không. Nếu bây giờ anh ta báo cho đồng đội là Hunter đã mất giật gai thì có lẽ là có thể tự tin một chút đến từ vị trí. Ôi, gọi cổng xa. Bắt buộc phải lăn sang bên kia phá vòng rồi. Bây giờ nhắm vào Joseph đi. Nhảy xuống dưới đấy từ Joseph, đổi dạng. Phá vòng xa. Hơi cổng cảnh. Đánh hơi cổng cảnh. Đánh này hơi cổng cảnh. Vâng. Một gai, hai gai trên người Neru và tầm này thì chạy bằng mắt. Tầm này thì không có vòng để mà né nước gì nữa rồi. Neru sẽ lên ghế và ai là người đi cứu đây khi cả hai thành viên của NM đều đang giật dẹo. Giật dẹo bằng giết 4 rồi. Easy game cho bên phía SG. Là team survival mà bây giờ 72 giây giết 4 thì team survival chỉ cần đơn giản là một trận thoát 1 mà thôi. Giao Khan vào ghế mà 72 giây không biết gì hết. Một gai. Hai gai đấm luôn. Và có nhánh 6 cho Giao Khan. Anh ta gục rồi nhưng mà hai máy nữa, con thợ máy kia đập máy kiểu này chắc là cái tầm mà nhiều đi búp như thế này thì chắc là đập đến sáng mai. Đập xong máy nhưng mà mai xong. Tầm này đập sẽ xong kịp máy nhưng mà mai xong. Đổi dạng có tỏa gai luôn và Neru khổ quá. Giật luôn cơ mà. Không cho Neru vào góc để có thể đục được vòng. Ô, khổ thế nhờ. Ông 72 giây đánh kiểu gì ý. Nhìn cáu vãi luôn. Đánh nhìn cáu vậy luôn đấy các bạn ạ. Đánh kiểu cứ sợ sợ ấy. Bây giờ thì Giao Khan tự dậy. Giao Khan tự dậy. Mất tự dậy chắc chắn là 72 giây biết điều này bởi vì anh ta nhìn thấy số XD trước mặt anh ta. Đổi dạng, tỏa ai, ngắt cứu được ra. Nhưng mà bây giờ tốc biến vẫn đang còn cho 72 giây. Neru không né được cái tốc biến này là đi luôn này. Vâng, Neru đi rồi. Vị trí của Giao Khan thì đã mất tự dậy và chắc chắn bây giờ thì không có cách nào cho bên phía NM nữa. Bây giờ 72 giây biết chắc chắn thông tin đó là đối phương đã mất tự dậy rồi. Anh ta lăn sang bên phía nghĩa địa và thế là hết. Vâng, dùng gai. Dùng nước hoa né gai trong tình huống này. Ô, bách về 72 giây nhảy vào trong. Vâng, giật lỗi một lần nữa. Thật ra là trên người của Joseph đi làm gì có gai. Mà ông 72 giây này ông ấy lật, ông ấy giật. Ông ấy test volume đúng không? Đánh volume gì luôn á. Thật luôn thì phải đánh volume không tốt một tí nào cả, lăn thì toàn lăn lỗi. Nhưng mà không hiểu sao vẫn thắng được ạ, chịu thực sự. Lú ạ. Bé dây lag à? Sao đi một chỗ ngoài này? Không, chờ đổi dạng đấy các bạn ạ. Không phải lag đâu, chờ đổi dạng ấy. Giật. Vâng, giết 4 rồi. Vẫn không đầu hàng. Vâng, Giao Khan mất tự dậy rồi vẫn không đầu hàng. Nằm cửa hầm mà. Chắc là nhảy được. Thôi Mai nhảy. Mai nhảy. Tự dậy. Ôi thôi xong rồi, tự dậy. Lại là một tình huống mà đứng chờ. Cứ đứng cái cửa sổ lăn chờ thôi. Một gai, tỏa gai là có rồi. Và tỏa gai nhẹ nhàng giật gai một phát thôi là xong. Giật. Em xong rồi, đầu hàng đi thôi. Mất thời gian quá. Chỉ còn không về sách, vị trí của Giao Khan lên luôn. Vâng, kiểu gì cũng chết não trước khi chết ghế mà. Vâng, giết 4 dành cho 72 giây. Một trận đấu thực sự là
đánh không tốt từ bên phía anh em chứ không phải là 7AZ đánh hay. Tôi xin đánh giá 7AZ đánh thế này rất không tốt. Anh ta bỏ mục tiêu liên tục, mặc dù anh ta mất thời gian, thật ra anh ta không mất thời gian lăn chân lắm, bởi vì thực sự là đầu game thì tù nhân cũng ăn gai hơi nhanh, nhưng mà anh ta bỏ mục tiêu quá nhiều, luôn. Và thường thì cái đánh cái cửa sắt đấy Polu nó phải đổi cắm mắt. Đáng lẽ đến cái pha tốc biến, mấy cái pha tốc biến xong là nên đổi cắm mắt luôn rồi, nhưng mà bé không làm thế. Anh ta vẫn giữ cái phép tốc biến của mình cho đến giai đoạn cuối trận, và thực ra là những tình huống lăn liên tục là những, các bạn có thể để ý là liên tục vướng địa hình. Chẳng qua là bên phía anh em đánh không tốt thôi. Làm gì mà đến cái mức 2 pha húc đều lỗi cả 2 như thế này. I think ultimately, yes, a lot of support coming in from the NM rebels. But yeah, 72S realizing that, playing a very proficient, a very proactive strategy, exhausting all the support. Really Thật ra đầu trận chạy vị trí hai người đâm mặt vào nhau mà. Thợ máy chạy vị trí đâm mặt vào tù nhân trên tầng 2 của biệt thự ấy. Nếu mà các bạn để ý đầu game các bạn sẽ nhớ pha đấy, thì đơn giản máy chậm vì họ chạy vị trí đầu game lỗi. Yeah, you could see what they were going for. The blueprint was there. It was just that 72S was sort of, I would say, one step ahead in terms of trying to predict what was going to happen. There were some scrambles here and there for both sides. Ultimately, yeah, it's a game about pushing objectives and not not containment times. You really have to push objectives for you to be able to like push for the end game and put the hunter in a disadvantageous spot, because if there are 3 ciphers still remaining and you guys have expended most of your resources, the hunter would definitely have a huge advantage on his side. Yeah, so now if you're NM and Seichu here, what is really going to be your main strategy? You have 2 hunters to work with. You have Breaking Wheel and Sculptor. You could potentially bring out the Breaking Wheel and, maybe try to go for the same sort of strategy 72S went for. But the problem with round 1 Breaking Wheel is Breaking Wheel can struggle against 3 characters in particular. That's the forward, mechanic, and the seer. Both, the seer can farm owls quite easily against Wheel, and force Isara. Ok, vậy bây giờ là team survival của bên phía SG chỉ cần thoát một thôi, họ sẽ có round đấu đầu tiên. Họ sẽ gọi là chạm một tay vào cái vòng bán kết của vòng loại khu vực Đông Nam Á. Một round 1 gọi là giết 4 của 72 giây, nó có thể giúp cho SG họ có rất nhiều thứ. I guess for the Breaking Wheel, and that's kind of what happened. But even then, 72S able to come out on top, so it's definitely still an option for Seichu. But you got to be careful with having 2 of those characters that Breaking Wheel is weak against. So we may also see Sculptor come out. If we do see Sculptor and we do see this hunter potentially going for a 4 kill, we're probably going to see the mechanic get banned first. Right. But again, you also have to consider 222 giây đến từ Neru. Trận này để Neru cay đầu, có lẽ mọi thứ nó sẽ khác. Rất tiếc là anh ta lại là một nữ chủ tế và Hunter không hề muốn đuổi anh ta. Thôi, Neru ơi, hãy đánh Kaiter đi, đừng đánh forward. Hy vọng là có khi trận này Giao Khan đánh lỗi xong trận sau Neru lại cầm forward ấy chứ. Câu đầu thật. Quite impressive, but if no cipher is popping, that's still a win on the hunter side, which did happen. And 72S really piled things up, as Eli did mention. If you look at the graph below, accelerated decoding happened at the 2-minute mark, but Cypher started popping in the 5-minute mark, so that just shows that 72S was very proficient with just hunting down these survivors, stopping them from healing, expelling their resources, and really catching them off guard. So đổi MC đi không nói tiếng Việt sao hiểu à? Ok. Học Amsterdam, Hà Nội mà đi mẹ phát biểu thiểu năng thế này là cho đi được rồi. À pha ke à? Ôi thôi. Đi luôn được rồi. Mà không, vậy Amsterdam Hà Nội là trường điểm ấy, khổ ấy. Học Amsterdam Hà Nội mà mẹ phát biểu công ngu như thế thì thôi ban được rồi. Mời bạn đi luôn cho nó nóng. Không, tôi thề với các bạn luôn, hồi tôi đi học nghe nào học trường Amsterdam là thì mẹ kiểu nó phải kiểu là mẹ học giỏi lắm nó mới vào được ấy. Tôi học ngu, tôi không học giỏi, kiểu nghe mấy cái thằng nó vào được trường chuyên các thứ là tôi đã sợ rồi. Nhưng mà mẹ chỉ vào thấy học Amsterdam nói là tại sao 2 thằng MC không nói tiếng Việt là tôi cho đi luôn được rồi đúng không? Chắc là fake chứ làm sao Amsterdam mà thế được. Amsterdam hồi xưa Sculptor, after the nerf, has become a little bit more of a draw hunter. Still, of course, has a lot of win potential, a lot more than hunters like Bonbon and Bloody Queen, but a little bit less in comparison to something like Breaking Wheel or Dream Witch. So
Again, if you're going for a win here, I think Seichu is probably going to be going with that wheel, considering this is one of the best wheel maps in the game. Tại sao Caster lại nói vậy à? Ừ, When it comes to Seichu's matchup, thì cũng cho đi luôn, cho có một đôi, khổ thế nhở. kind of put out of his element. Well, Đấy, it's going to đi be luôn up cho in có the một air đôi. because the map selection would be on SG side, and 72S with a furious pace at the start with that. Well, I would say like it was more of a calculated, slow, and well, consuming pace that he put against the NM survivors. So yeah, he has to go for that winning strategy for them to be able to kind of alleviate the pressure that 72S did start. And I think SG, they are in a good spot to just, the bare minimum is just go for a tie. Actually, go even for one survivor out. They still technically win the match, and they still, you want to be able to cement that victory. But even if they get one, they're still in a good position because Kiểu hồi xưa mình đi học ấy, kiểu lâu rồi. Hồi mình còn học cấp 3 là cấp 2 cấp 3 là nó lâu lắm rồi. Mình bây giờ sinh năm 93 là mình đi học khoảng đâu đó khoảng hơn 10 năm trước à. Ở đấy, hồi đấy nghe Amsterdam, Chu Van An các thứ là mẹ kiểu gọi là sợ và là nó kiểu bọn này nó phải là học siêu giỏi nó mới vào được ấy. Các thứ nhưng mà uầy, nhìn chỉ vào thôi là biết là fake à. Ok. And it seemed like the breaking wheel really did the work for the team of SG. Yeah, and the reason why, you know, going down one round to SG here if your NM is so difficult is because. Cho mình hỏi tại sao Tái Hỉ không đánh COA nữa vậy? Bạn đi hỏi Tái Hỉ chứ hỏi mình làm sao biết được? Bạn đi hỏi Tái Hỉ chứ mình có phải Tái Hỉ đâu. Bây giờ thì mình không đi học nữa rồi cho nên là mình nghe mấy cái trường điểm mình không sợ nữa. Chứ còn hồi xưa mình đi học thì mình sợ mấy cái trường nghe kiểu bọn này học trường này trường kia nghe sợ lắm. Force Seichu to go with the breaking wheel. At that point, you may see Yi come in because you have more options for those type of maps. But yeah, again, forcing your main hunter out after the first round is never ideal. And again, NM on a huge, just because of breaking wheel being a map dependent hunter, NM is at such a disadvantage if they do go down one round to nothing here against SG. Yeah, and I was just looking at the chat, you know, a lot of support for both teams. Ok, chúng ta sẽ đến với round đấu 1B, cặp đấu giữa SG và NM. SG đã có lợi thế rất lớn với 5 điểm ở round đấu 1A mà Hunter 72 giây của họ đã mang lại. Bây giờ thì họ chỉ cần thoát một thôi, họ sẽ chạm một tay đến vòng bán kết, đến trận đấu với BL. Và Hunter của NM có lẽ là bây giờ anh ta cần phải cố gắng để mang đến một chiến thắng 4 và giúp cho họ cân bằng lại tỷ số, vượt qua cái round 1 gọi là chật nhịp này. Hoàn toàn trận vừa rồi chúng ta có thể nói là những cái xử lý của NM đều là lỗi kỹ năng cá nhân. Họ teamwork thì chúng ta chưa thể nhìn ra được bao nhiêu, nhưng mà lỗi kỹ năng cá nhân thì nó vô vàn luôn. Và bây giờ Seichu, anh ta cấm đi tiên tri của đối phương rồi. Yeah, it's still wide open for Seichu to maybe he just wants to see the hand that SG brings to the table first. So lock in the mercenary and forward. Vâng, lấy cặp đôi giải cứu đến từ bên phía SG. Đây là một lựa chọn hợp lý khi mà bạn cần đánh hòa, từ hòa trở lên. Thì việc lấy cặp đôi giải cứu để bạn chắc kèo về một trận đấu nó ổn định thì Lý Minh Thuê cùng Tiền Đạo là hai lựa chọn cực kỳ tốt. Không có những lựa chọn gọi là... Bây giờ họ thả cho Seichu con nữ chủ tế, họ không hề pick nữ chủ tế sớm. Bây giờ Seichu cấm nữ chủ tế đi thì họ sẽ đánh những lựa chọn đánh hòa. Và bắt buộc phải cấm nữ chủ tế trong tình huống này rồi, vì đối phương đã lấy cặp đôi giải cứu rồi, bạn không còn lựa chọn nào khác cấm tốt hơn con nữ chủ tế này nữa. Và thợ máy đã được thả ra. Không biết là SG có muốn đánh thợ máy không? Theo tôi là bỏ luôn thợ máy đi, đánh một lựa chọn cai tơ mạnh, đánh những lựa chọn cai tơ mạnh và đập máy nhanh. Bây giờ thì đưa thư cũng có thể là một lựa chọn tốt này, mỹ nhân luôn vào cũng được luôn. À không, từ chưa chắc được Seichu là có đánh mộng phù thủy hay không, cũng chưa, từ lựa chọn mỹ nhân đã. Thì nhà quốc trung học ok cũng sẽ là một lựa chọn tốt, hoặc bây giờ là bác sĩ tâm lý cũng có thể được đưa ra. Rất nhiều những lựa chọn mở cho bên phía SG ở trong tình huống này để họ có thể đánh thoát ít nhất là một người và giữ round 1 chiến thắng. Mechanic being on the table, they have to respect that and wanting to go for that. Maybe Seichu wants to bait them to use the mechanic too, and he's going to rely on his little hunter sense. Đưa ra lựa chọn khá là lâu đến bên phía SG. Try to go for another support character, maybe go for the psychologist. They could also go for the patient if ever. They could shine pretty well here in this map, especially psychologist when it comes to the going with the perfumer gravekeeper. Không phải là những lựa chọn như tôi đã nói, đó là đưa thư hay là
Nhà côn trùng học mà quyết định đưa ra Hương Sư, lựa chọn là Hương Sư cùng với Gác Mộ. Thì này thì nó lại hơi an toàn quá rồi. 3 giải cứu cho bên phía SG trong trận đấu đầu tiên. Máy đập thế này sẽ chậm. Nếu bên phía Seichu bắt được người sớm thì nó vẫn sẽ là một khó khăn khá lớn cho bên phía SG. Seichu quyết định chọn cho mình đó là Polun ở trong trận đấu đầu tiên này. Anh ta sẽ phải đối đầu với một team survival nó có thể gọi là khá mạnh. Đó là 3 giải cứu. Đây là một team nếu mà họ cai lỗi đầu trận thì họ sẽ khó lòng nào họ gượng dậy được ở giai đoạn giữa và cuối, khi mà tiến độ đập máy nó sẽ cực kỳ chậm. Gác Mộ là một nhân vật có khả năng cai tốt được Polun, và Uri sẽ là người cầm Gác Mộ. Thịnh sẽ là tiền đạo, Daddy sẽ là lính thuê và Senie sẽ là Hương Sư. Hương Sư thì khỏi phải nói rồi. Đây là một lựa chọn cai Polun khá tốt khi nước hoa có thể gọi là xóa được những cái gai. Đây là một đội hình đập máy hơi chậm. Nếu mà họ có thêm một nhân vật đập một máy 100% nữa thì đây tôi nghĩ sẽ hoàn toàn ổn. Ví dụ như là Đưa Thư hoặc là Nhà côn trùng học chẳng hạn. Hương Sư cũng là một lựa chọn tốt. Và nếu họ biết Seichu đánh Polun ngay round đầu thì việc mà chọn Hương Sư ra cũng là hoàn toàn hợp lý thôi. Tôi sợ tơ này nó cái trận này nó không bắt Hương Sư mà nó dí vào mấy ông rescue này. Mấy ông rescue làm lỗi cái thôi là có khi toang ngược trận. Đấy cũng là một cái tình huống xảy ra khá là nhiều, kiểu khi mà bạn rescue, bạn đập máy yếu xong rồi bạn bị dí vào bất ngờ ấy, bạn xử lý lỗi một cái thôi là sau đó là toang trận luôn. Cái này thực sự là nó xảy ra khá là nhiều rồi, kể cả trong những giải đấu chuyên nghiệp hay là kể cả trong rank các bạn có thể gặp những tình huống như vậy, bởi vì thường là rescue sẽ bị bốc máy yếu. Đấy là cái điều mà gọi là ai cũng biết rồi. Seven2S really countered the pick here, but we're seeing Seichu really stick to his breaking wheel, because yeah, maybe the breaking wheel can't he's very confident in his breaking wheel that he can counter this lineup that would try to counter any of the toolkit that Pollen does bring to the table. And looking at the viewers now, we're at like 1,000 plus, so big shout outs to everyone. Everyone's saying like hopefully like the teams just have fun, good luck to everyone. And yeah, just more love to the Southeast Asian community, keeping things positive. Chờ để trận đấu được bắt đầu. Lots of pressure on his side because the first match did not go. Ra team này để đánh với Mộng Phù Thủy hay là Madame Red thì nó rất là tốt, nhưng mà đánh với Polun thì cũng chưa chắc được nha. Polun là một nhân vật có thể đuổi bất cứ ai. Mà đuổi skill cũng được, mà đuổi Kaiter thì cũng được luôn. Ok, trận đấu bắt đầu với một tình huống mà Senie bị đuổi luôn vào người. Chưa có gai nào, một gai rồi. Một gai ngay từ đầu trận đến từ vị trí của Senie. Bây giờ thì Seichu đang cố ý dùng nước hoa xóa đi được một gai nữa. Vậy là mất 2 nước hoa trong trận đấu này đến từ vị trí của Senie. Gai tiếp theo, 2 gai trên người của Senie rồi. Chap sẽ được quăng ra. Senie không dám vào ván. Dùng nước hoa thế này thì ôi thôi đi rồi. Ôi, một đội hình đập máy chậm như thế này mà chết quá sớm. Thôi đi rồi. Vâng, Daddy bị soi. Bây giờ Seichu sẽ xử lý thế nào đây? Tôi nghĩ anh ta sẽ nhìn được máy rung ở khu vực giữa map và lăn thẳng ra phía Thịnh. Uri đang di chuyển, họ muốn cứu rồi. Thịnh sẽ ăn một gai. Tôi nghĩ là Seichu sẽ quay về ghế trong tình huống này, bởi vì anh ta sẽ không chắc là việc đối phương có muốn cứu hay không. Uri đào đất và di chuyển vào ghế. Tôi nghĩ là Seichu sẽ đổi dạng luôn. Và đúng là như vậy rồi. Đổi dạng luôn. Chap bây giờ sẽ được quăng ra vào phía cái ván và ngăn cản việc đối phương chạy vào đây và được tăng tốc. Tốc biến đang có cho vị trí của Seichu. Bây giờ dùng tốc biến. Và không có nhánh 6 đến từ Uri. Và Senie ra ghế chết luôn rồi. They were trying to hope for the Gravekeeper to be chased first, but now Seni will be downed again. Either the forward or Mercenary, but Mercenary does have that wanted order, and now the forward as well. Yeah, this is really good for Seichu again. As you mentioned, the Tôi cũng không biết nói gì hơn nữa, vỡ trận rồi. Đây là một trận đấu mà tôi không nghĩ là SG sẽ có cơ hội nào nữa khi mà họ 3 nhân vật còn lại của họ đều là nhân vật đập máy chậm. Đập máy chậm đồng nghĩa với việc là Polun nó sẽ vô cùng mạnh ở giai đoạn này luôn. Vì Polun nó mạnh nhất là khi nó mắc chiêu, và nó mắc chiêu luôn rồi các bạn ạ. Và Daddy bị lăn quá nhiều gai. Trong khi đó thì Forward cùng với tiền đạo cùng với Gác Mộ đang hồi máu cho nhau. Và Seichu soi được điều đó. Bây giờ anh ta có thể giật lấy máu Daddy chẳng hạn.
và sau đó đi tìm các thành viên khác của SG. Bây giờ mới mắc chiêu này chứ không phải là lúc này còn thiếu một tí xíu điểm hiện diện nữa. Rồi lấy được 0,75 máu của tiền của lính đánh thuê và bỏ qua lính thuê lăn về giữa map tìm tiền đạo của Thịnh. Còn nguyên trái banh thì Thịnh đây là một góc cay mạnh cho tiền đạo, nhưng Hunter thì cũng có cho mình đó là cái chìa kiếm rồi, và tỏa gai thì cũng có luôn. Thịnh cần phải cẩn thận. Lăn 2 gai lên người Thịnh. Thôi đi rồi. Đi rồi. Tỏa gai 3 gai. Theo tôi là giật một cái nữa. Không, anh ta muốn giết tiền đạo luôn rồi. Anh ta muốn hạ tiền đạo luôn, chứ không chỉ đơn giản là lấy máu tiền đạo nữa. Cháp được quăng ra chặn ở phía cửa sổ. Thịnh phải đổi hướng khác để di chuyển, lấy máu của tiền đạo, đổi dạng lăn luôn đi thôi. 2 thành viên của bên phía SG đã bị lấy máu. Một tình huống quăng cháp chặn được đường hút bóng của Thịnh và Thịnh đi rồi. Nó không làm choáng được tiền đạo trong pha đó vì không có gai, nhưng mà nó làm chậm được cái hút bóng đó đi. Và hút nguyên trái banh, gần như là nguyên cái lượng banh còn lại, nhưng nó không đi được xa nữa. SG thua 4 rồi. 3 máy này là không thể nào đập nổi khi họ còn đến 2 máy mới nữa. Tiếp tục là một tình huống Uri đào đất. Anh ta không có nhánh 6. Và bây giờ thì vào ghế cứu được thì cứu được thôi. Nhưng mà tôi không nghĩ là Thịnh có thể cai tiếp được khi Hunter đã mắc chiêu rồi. Tỏa gai cũng đang có nữa. Đứng ở ghế chờ. Seichu sẽ đứng ở ghế chờ. Uri trồi lên. Không chờ đối phương trồi lên mà đổi dạng luôn. Đấm luôn và lấy máu. Quyết định là lấy máu đối phương tốc biến. Vậy là tốc biến sắp có, nên là Seichu quyết định là không cần thiết là mình phải lấy gai lên người đối phương làm gì nữa. Anh ta có tốc biến và anh ta tự tin kết liễu người. 10 giây nữa tỏa gai sẽ có. 2 gai trên người Thịnh. Đâm bóng đi. Lượng bóng này không được bao nhiêu cả. Giật luôn Thịnh và Thịnh đi rồi. Ngồi ghế lần 2. 2 thành viên còn lại của SG đều đang thấp máu. Họ phải hồi máu cho nhau. Và khi họ hồi máu cho nhau thì còn 2 máy mới cùng với một máy còn khoảng 30% nữa, 20% nữa. Tốc biến vẫn đang có cho Seichu. Ta không cần mất tốc biến để bắt người, bởi vì đơn giản chỉ cần giật gai mà thôi. Bắt được vào hướng Uri vào ghế. Uri tầm này cứu bằng niềm tin một gai, tỏa gai, 2 gai. Vâng, cháp có, tốc biến có, đi luôn rồi. Đắt đi còn căng tay, ta muốn búng vào ghế để cứu. Có lẽ sẽ có một tình huống cứu thành công. Seichu quăng cháp. Vâng, làm chậm được Đắt đi rồi. Đấm luôn và giết 4 cực kỳ gọn ghẽ, không như ông 72 giây trận trước. Ok. Vâng, team NM có vẻ như là khoản đầu tư vào Seichu có vẻ như khá là thành công, nhưng mà Seichu đánh cực kỳ khét. Hunter của NM team nạp lần đầu có vẻ như là cực kỳ khét. Đúng, đánh rất hay. Không cho các bạn nhìn nhận đánh rất gọn gàng, không cho đối phương một cơ hội nào cả. Ông 72 giây trận trước gọi là bắt được người, tính ra là cũng lăn được gai sớm đấy, nhưng mà ông ấy đánh rất là cồng kềnh. Còn tôi đánh giá trong trận này Seichu đánh một cái trận gọi là vô cùng gọn ghẽ luôn. Anh ta không cho đối phương một cơ hội nào để thở luôn á. Bắt được lỗi một phát đầu trận là không cho thở luôn. Wow, 5 đều. Nạp lần đầu là nạp vào ông này rồi. Ông này đánh hay, ông này đánh kiểu khó thở luôn á. Đánh khó thở, nó đánh không cho một cơ hội nào luôn đấy các bạn ạ. Cái kiểu đánh của 72 giây rất dễ bị lật kèo. Còn cái kiểu của ông này đánh không cho thở luôn. Lấy được cơ hội rồi, lấy được cái gọi là lợi thế rồi là không cho đối phương thở một nhịp nào luôn đó, mà đánh đàn áp đến kiểu cũng đập nổi máy luôn. Some of them were just in the area. It wasn't like an exact Mai Hương that he was able to, the trap placements, but still so efficient with how he was able to play this out and making it a non-factor with how this survivor comp was able to make it. And we said that the bare minimum for them to get was 1 survivor out, and Seichu just denying that. This Hunter is definitely someone to, well, we were worried about him at first, but now I'm not worried at all. This Hunter, you need to respect pan this wheel. No wonder he picked this map. No wonder the NM Rebels picked this map for him. And I might have spoke a little bit too soon when talking about banning SG chơi không vào một góc LUV. Rồi, Biter. Nói chung là Biter thì người ta cũng phải có não bạn ạ. Biter này người ta nhìn là người ta biết rồi, khổ thế. Ồ, Biter. Biter mà chat một câu ra người ta biết luôn là thì mày Biter rồi thì thực sự luôn bạn phải dùng nhiều não hơn. Về ăn thêm muối iốt nhá.
for that forward Wow. who, you know, did have to go for some. Vậy thả bay mà kiểu nhìn vào một phát mà người ta biết luôn rồi. Wow, very impressive. You see them again forcing the non-Tide Turner character to go for the rescue as well. Beautiful game sense from Seichu. We mentioned this throughout this match, and when you have wanted order on a character and you see them healing another character, you know that there's only one person left on the map can rescue. He picked up who that was. It was the mercenary, and he found him early. And as long as he knows that these other two characters are healing, no one can rescue, and you can freely chase that mercenary and not even have to camp the chair. And he was able to do that and get a 3 triple hit on the mercenary with that snap. Yeah, it just seems like the momentum didn't stop once he got the perfumer down. Gravekeeper went for the rescue, but it was the forward. Forward was the first one. No, it was the Gravekeeper because he didn't have Tide Turner. And just from the momentum shift, it just swung all his way. Like anything the Hunter could have asked for, he did. Like you mentioned, the wanted order being on the survivor that was healing, spotted out the mercenary, stuffed the rescue Thôi, for the perfumer. với cái việc hòa round 1 thì chắc chắn là có vào đầu thứ 3 rồi. Câu chuyện bây giờ hòa round 1 là chắc chắn có round 3 rồi. He didn't want to waste any time. He was in a hurry, and Seichu getting 5 on the board for NM is definitely something to highlight because we're definitely going to see a game number 3. Yeah, absolutely, for sure. This is going 3 rounds, and you know, it's still going into this next round here. SG again slightly favored again just because of that map selection. You know, this was NM's pick. They didn't go Ever Sleeping Town, so getting a draw on it for the first round isn't bad necessarily, but you typically want to try to win the round where you have that home field advantage. So it's going to be a little bit more challenging for NM here to come back. Again, we may see a tie score, but SG still slightly advantage, slightly in the lead because of the next map pick here. But still, this is exactly what you know, NM wanted to do. They wanted to get a 4-person elimination, and looking at how that was going to play out again. SG going for. Thật ra cái sai của Hương Sư trong cái trận này là dùng nước hoa né cái gai đầu rồi thì đáng lẽ nên chạy đến tầng 2. Thì kể cả có bị như là cái góc lăn nó sẽ khó hơn cho Hunter ấy. Bị lăn gai đầu xong vẫn cai ở dưới khó lắm. Nói thật đoạn đấy cai khó lắm. Cái là nếu mà người ta lợi dụng cái gương nước hoa đầu tiên để lấy được cái gai đầu rồi ấy, đáng lẽ là nên rời khỏi cái địa hình đấy, rời khỏi địa hình yếu để lên một địa hình mạnh hơn. Địa hình mạnh hơn cho tình huống này là nhà 2 tầng, cai ở nhà 2 tầng ấy. Còn Hương Sư nó rất là khó chịu một cái là sau khi bạn lên được nhà 2 tầng rồi, nó có một cái lỗ. Đấy, bạn cai quanh cái lỗ đấy, bạn cảm thấy bạn khó khăn quá, bạn xịt nước hoa bạn nhảy xuống lỗ, bạn câu được khoảng chục giây cái nào. Nói chung là nó sẽ là đấu trí với Hunter xem là bây giờ Hunter nó có dám lăn thẳng xuống dưới hay không. Lăn thẳng xuống dưới thì bạn bách nước hoa lên, bạn căn thời gian các thứ bạn bách nước hoa lên, cho nên là bạn sẽ câu được khá là nhiều thời gian trong những tình huống như thế. Và chưa kể ở trên cái tầng 2 nó còn một chỗ là cái cửa sổ, là có thể nhảy cửa sổ được, nhảy cái cửa sổ đấy được, và gần như là kích được nhánh 9 thì cũng là một cái tình huống khó hơn cho Hunter. Thế nên tôi mới nói là cái việc chọn vị trí ngay từ đầu nó đã là sai rồi. Khi mà dùng được cái nước hoa đầu tiên thì đáng lẽ là nên tranh thủ cái thời gian mà Hunter chưa lăn được gai thứ 2 ngay để đi lên tầng 2 và sau đó cai trên tầng 2 chỗ cái lỗ, hoặc là làm một cách nào đấy kiểu bạn dùng nước hoa để lên tầng xuống tầng ấy, nó sẽ tốt hơn. Đấy, cái này cũng là một cái kinh nghiệm cho bạn nào mà đánh Hương Sư mà gặp một tình huống kiểu tương tự như tình huống vừa rồi mà Hương Sư gặp, thì tôi nghĩ là nó sẽ có một phương án xử lý tốt hơn cho các bạn là lên tầng 2 nhé. Sau vừa mới vào trận, những cái gì chúng ta được nhìn thấy ngay đấy là một tình huống mà nước hoa đã mất một cái sẵn rồi. Thế nên là chắc chắn một cái điều là đã xịt nước hoa để né cái gai đầu rồi, nhưng xịt nước hoa né gai đầu xong không lên tầng 2 mà lại tiếp tục cai ở cái chỗ 2 ván đấy là sai. Vì chỗ 2 ván đấy rất dễ ném trap. Đơn giản là con Polu nó chỉ cần vứt một cái trap ra chặn một hướng một ván vào lại là nó đứng ở một ván, và nó ném cái trap còn lại ra chặn cái hướng vào ván còn lại là bạn chết rồi. Đúng chưa? Toolkit to his full advantage. So just I can imagine everyone watching as well that Seichu has captured the minds and hearts of everyone watching, and that could be the ace in the sleeve of NM. I know that the survivor is very proficient. We saw in the match data that they are very proficient with how they are able to coordinate very well. Also, their lineup is pretty deep. So trust that they're going to be as competitive coming into round number 3. So we just have to wait on the map selection, and then we can start talking about potential picks and bans. But you did kind of dwell into that. Having that insane performance on Seichu's side, that does grant a respect ban. Yeah, so I think that it's going to be, if again Seichu's second hunter is Sculptor, like we
like we were predicting. I think that if you're SG, you have to go for a map that's weaker for Sculptor. Again, you can't give them the breaking wheel, even if it is Arms Factory, even if it is Red Church. A hunter with this level of skill, at least based off of that last round, could still win on one of those maps, even with breaking wheel. And round two, breaking wheel is actually a lot stronger than round one breaking wheel because you can ban the forward and the seer. You can get both of those out of the way, and now you don't really have a lot of threats at all to deal with, considering that this team didn't appear like they wanted to play mechanic. You may have a breaking wheel that doesn't have any of the three counters, and that's too hard. That's just too hard for SG to overcome. So I think they're definitely going to see a breaking wheel ban in a map that's not strong for Sculptor. Again, two of the weaker maps for Sculptor is Arms Factory because there's a lot of blind areas, a lot of tall walls, a lot of blind areas they can't really hit statues as easily on. Also, Moonlit River Park is very good, very big map, so it's very hard to win as Sculptor in the map because of how big the map is. And it's also very open, which makes it a lot easier to dodge statues and avoid getting chips. So I think those are probably the two best options for the SG team here. Another option may also be something like Lakeside Village, also very open, also very difficult to hit statues on. I think those are also options, and it really just depends what 72S wants to go for. I think if you're 72S, you have to give yourself a map that's good for Dream Witch and also good for Breaking Wheel, but again, weak for Sculptor, weak for NM's Hunter. Now, what map is that going to be? I think that one of the best options at this point, because since you can't go Ever Sleeping Town now, might actually be Moonlit River Park. Dream Witch is not bad on Moonlit because you can pressure one side of the map and force the survivors in a three cipher situation. And we all know how strong Breaking Wheel is because of the lack of windows on that map. Và anh cả hy vọng phải có tiebreaker. Ok, tôi không hy vọng thế các bạn ạ. Tôi còn muốn đi ngủ sớm mai, tôi còn phải đưa con mèo đi tiêm nữa. Yeah, Moonlit River Park is definitely good as well. We also have Lakeside Village, like you mentioned, but that also kind of gimps your chances. So it really depends on 72S and how he's coordinating with his team, because not only will you kind of give the limiters to the other team's hunter, but you also have to play with those limiters as the hunter player yourself. And looking at the chat, giving love and support to everyone. I just want to give a quick shout out to the people that are supporting. They just want to be able to show their love and support to both these teams. Mấy giờ Ricard á? Anh nghĩ là khoảng 2 giờ, bởi vì anh cần từ nhá. 2 giờ không biết kịp không, bởi vì 5 giờ ngày mai là đánh rồi. Thế thì chắc là phải cố từ khoảng 1:30 gì đấy đi. Tại vì 5 giờ là đánh rồi, mai thôi, thế là mai không có thời gian nghỉ luôn. Right and wrong in the previous round, like we saw very support heavy strategy on the side of NM, and on the other hand we saw very composition heavy or composition solely focused on individual kiting. So I guess they got to go back to the drawing board and try to figure out how to counter these hunters. And also to mention that we actually see like night and day breaking wheels. One breaking wheel on 72S's side, he took his time. He was able to chip away at the survivors one by one and took his time leading up to an 11-minute match. Tú ơi, tôi nghĩ bạn comment ít đi được rồi đấy. Ori nó cũng có làm gì lỗi đâu mà bạn khịa nó mẹ có vẻ căng thẳng thế. Bạn vừa phải thôi bạn. Just discuss. I think that Uri làm gì bạn mà bạn khịa kiểu mẹ nói như vậy? I think Lakeside probably makes, thinking about it now, Lakeside makes the least sense for SG because it's not exceptionally good for Dream Witch because of how large it is. It's very hard to pressure ciphers. It's not too good for Breaking Wheel because there's a lot of windows in a lot of parts of the map. The shack window, the mini boat windows, the big boat windows are so hard for Breaking Wheel. So I don't think that's something 72S would want to have to deal with if, for example, the Dream Witch gets banned. So I think that the maps that make the most sense, probably Moonlit River Park. Arms Factory doesn't make a lot of sense because it's not good for Breaking Wheel. Chinatown also makes a little bit of sense. It's pretty strong for Dream Witch, and it's also very strong for Breaking Wheel, so that might play into 72S's favor. It's not too bad for Sculptor, but there are a lot of open transition areas as well that can be difficult for Sculptor because it makes it easier to dodge those statues. So I think probably looking at the two maps that SG could go for, probably makes the most sense for Moonlit or Chinatown again, but we'll have to see. And we have a lot of things on the table still here for this SG team. And not to mention also, if we're talking about hunters, we talk about the sub hunters for both teams with Beloin and Yi. We know that Beloin has the Bloody Queen. That's all the info we have on him. So yeah, I'm not sure if we will see him just yet.
or what other countries he's capable of. But 72S already with the ace up his sleeve with that breaking wheel. Dream Witch is Không something phải that lồn, we nó can còn add lập to the phần table. But yeah, if you guys clone look at vào matchups, mày. you're definitely going to be buffing that Seichu on the other hand. But Yi, Không, lập clone và last khịa ông stage, Senie này, mày khổ quá, ông Senie đi gây thù chuốc oán như nào mà mày đánh lỗi cái trên giải mà chúng nó lập cả clone cho nó chửi luôn, à nó khịa luôn cơ mà. Ôi cái cấm gái cho đỡ mẹ nó tách việc. Cấm gái cho đỡ tách việc. Not only with how they try to counter it, but I think they got a feel of their breaking wheel. I'm sure they're going to respect ban that, and they're going to expect probably maybe a sculptor match or a bloody queen, or maybe even a depending on the map. Again, we just have to wait and see where we're going to settle this. But yeah, you mentioned a lot of great maps that we could settle this on. We just have to wait and find out and see where this round number 2 is going to be settled in. Yeah, definitely. And again, it really comes down to usually when you pick maps, you pick maps that are good for your hunter and weak for the opposing hunter. 72S also has a sculptor as an option, but again, I don't really think that's gonna be what they want. What SG wants to go with, just because if you're picking a map that's good for your sculptor, you're probably also giving the opposing sculptor a good option. So again, when you have a little bit more versatility, again, 72S has a few more hunters than Seichu does. You have more options in terms of maps, and that's what's going to really matter here. So again, this is why the advantage goes to the team that has the second map pick, even if it was a draw in the first round. So it's going to be still an uphill battle for NM. They may have had a very impressive start with that hunter Chịu, side, nói but chung là Stars are really going to need to step it up here, and you're really going to need to see how well. đúng rồi, các bạn mang các bạn mang lên stream của tôi, các bạn chửi nó thì nghĩa là bây giờ nhá, nó có gây đi thù chuốc oán với ai tôi chẳng quan tâm, nhưng mà các bạn mang lên stream tôi, các bạn chửi nó thì nghĩa là kiểu đôi khi nó lại mang tiếng cho tôi ấy. Thế nên là kiểu tôi mới đúng rồi. Chứ còn mấy ông clone vào nói chuyện kiểu đấy thì tôi phải cấm thôi, không được để. They did fall to the hunters. So, what do you think that they need to do to bring to the table? Cảm ơn Thu Văn nha. Because we did say that the NM team they were very. Nói chung là các ông cảm thấy ấy thì các ông lên group các ông khịa thoải mái. Mang lên đây khịa nó lại tưởng là tôi lại đầu têu, thế thì chết tôi. Tôi có thù oán gì đâu. Tôi đánh trên PC mà tôi không đánh trên mobile. Be the first one to fall. So Sintai's coming in, brings in a seer, brings in a mech, but that might not happen because we did see that Seichu does not favor that seer. So let's get your thoughts in Ok, vậy là Arm Factory. Let me hear your thoughts on that first, Eli. Chọn đây là map chọn đến từ bên phía Sugar. Và bên phía NM họ quyết định đưa ra lựa chọn Hunter của họ sẽ là đội đánh trước, bên đánh trước. Này nó bị hỏng, khổ chưa sửa được. Mấy hôm nay còn phải đang đi chữa con mèo ấy. Chả quan tâm đến gì khác luôn các bạn ạ. But I don't think NM Rebels will really give that. It doesn't really make sense. Again, breaking wheel on this map is so weak. There's no reason to. I mean, again, well, we talked about how breaking wheel is such a good round 2 hunter because you can ban 2 of those characters. That's very strong. But Arms Factory is just so bad. There's just no. It's just you get kited. There's just too many windows, and I don't think that 72S can afford to play breaking wheel. So thằng Lít cũng lên khịa luôn cơ mà, khổ quá. Cảm ơn Lít nha. Nhìn lại người bạn xin tai đánh giải này em. Ok, round đầu thứ 2 trận đấu giữa SG và NM. Hunter của NM sẽ là bên đánh trước ở trong cái ván đấu thứ 2 này. Và với phong độ hủy diệt ở round đấu đầu tiên anh ta vừa thể hiện thì chúng ta cũng có thể mong chờ thêm một cái trận đấu tốt nữa của Seichu chăng? Tôi nghĩ là với map thi đấu này có thể thả Polun ra cũng được. Họ nên cấm một Hunter khác vào Seichu người ta đánh. Alati chăng? Phải chờ Seichu cấm gì đã. I'm sure they're going to respect ban that breaking wheel just to be more safe with that and allowing the sculptor to come through. Or hey, if they want to ban the sculptor as well and face the breaking wheel, there are those good spots that you mentioned, like inside the shack, inside the factory, that they could just I would say exploit, so that the breaking wheel will have such a hard time in wheel form and be forced to go and chase on foot.
So Seichu has his well, I would say he has his plate full with this. He wants to be able to alleviate the pressure from the survivor side. So I have a feeling, yeah, he might want to ban that seer again because Có vẻ như đưa ra quyết định cấm hơi lâu cho Seichu. Với một map đấu như là xưởng vũ khí thì việc chơi Polun nó sẽ như một canh bạc vậy. Bạn bắt được người sớm thì bạn sẽ có chiến thắng, nhưng mà bạn không bắt được người thì bạn sẽ gần như là bạn sẽ mất luôn cả cái trận đấu đó. Và thường với một map chơi xưởng vũ khí thì Polun nó sẽ phải cầm 9-12 để khóa cửa sổ, thành ra là nó sẽ khá là khó để mà kiểm soát giai đoạn sau trận đấu, nhưng mà không thể đổi phép được. Seichu sẽ đưa ra hai lựa chọn cấm gì đây? Phải như anh ta suy nghĩ khá là lâu. Seichu has to think, what hunter are they going to give me here? You know, this is such a bad breaking wheel map. Maybe they still give me my wheel even after that last sort of performance. But yeah, I don't know. Cuối cùng là cấm gì vậy? It really comes down to what do the survivors want. We're going to see the sculptor ban, so Cấm Galati đến từ phía SG. Có vẻ như là họ cũng biết được rằng đây là một map khó dành cho Polun, vậy nên là họ sẽ thả Polun ra cho Seichu và quyết định cấm đi Galati cho tình huống này chăng? Chúng ta vẫn chưa biết Seichu cấm gì, có thể là một tình huống lag à? He doesn't care. He doesn't care. Yeah, and you know, as survivors, you know, what do you go with? Seichu has a round 2 wheel. You have forward ban, you have seer ban, which is most likely what they're going to go with. How do you come back if you're SG? Như là bị lag rồi. Seichu không hề cấm. They have to take into consideration if they try to go for the sculptor ban. So yeah, that's I guess they've done their homework with this. And while we wait for that, I just want to give a quick shout out to everyone in the chat. Aurora-san said that we gotta hydrate and drink our water because, you know, in these intense matches. So rest assured, we're hydrated. I mean, Eli have been sipping some water in between the talk times, but I hope everyone in chat also has been drinking their water and staying hydrated and keeping things, well, light and positive in this matchup. So yeah, Eli, I share the same sentiments as you. I'm quite worried allowing the breaking wheel to come in again, even though we did say that in Arms Factory it's quite tough for the wheel, but Seichu is no ordinary breaking wheel. Like, he is a specialist, very impressive. They can roll the dice with this one, but I'm pretty sure as him being a specialist, he's gonna know who's the best chase, who they're gonna go after, and how to chase them out of those great kiting spots for the survivors. Yeah, absolutely. And again, the hunter I was talking about that Seichu reminds me of the breaking wheel player. I would always ask them, what do you feel about Arms Factory breaking wheel, you know, back when they played before they retired? And they always say, oh, it's fine. I can probably handle it. So I think maybe that's the same. I think maybe that's the same mindset for Seichu here, is that, you know, because I've seen, you know, Seichu play. I've seen that other hunter that really reminds me of them plays. They have a very similar play style. And you know, if they don't have a problem with Arms Factory, maybe Seichu won't either. And I think again, SG really trying to counter the breaking wheel, but you know, after you had such a difficult match the first round, it's just so hard for them to come back. Round 2 breaking wheel is so much more difficult than round 1 because that extra ban, removing that forward, which is most likely going to be the case, removing that counter option, it really puts SG in a difficult position. I think NM has the upper hand, even with it being SG's map pick. Yeah, I agree, and I'll just delve that in the. I'll break that Pick down. lâu quá các bạn ơi, cái lỗi phát chờ ỉa chảy luôn. With how well you be able to trying to break down this breaking wheel. You know what's scary are character loyalists, and what's more scary is that a character loyalist that is a meta hunter. With Seichu and Arm, yeah, bring him in any map. He seems like he has the confidence in just him still picking Pollen with that crazy counter pick just shows that that he doesn't really care. He's still going to use his hunter no matter what, as long as it's not banned. He's going to use it. So now, flipping things over on the side of the NM survivors. So the survivors have to be thinking now, since 72S is going to be on this map. He has a Bonbon. He has a Dream Witch. Sculptor Không phải, mấy ông này còn bảo là 72 giây có bonbon ở map này ạ. Ui là trời, không có nha. He's going to be comfortable enough bringing it out since he is known for that Dream Witch. So it's very likely that they will ban that Dream Witch. Now, my question to you is, as the NM survivors, what survivor lineup should they prepare for? Should they prepare for a Bonbon or a Bloody Queen? Or Sculptor? Yeah, if you're the NM survivors, I think you're gonna be Và banning. 72 giây chơi bonbon nghe căng vậy. It really depends on, again, I don't know too much about 72S current, you know, sort of hunters that they play. I know, again, he has Sculptor, Bonbon, Breaking Wheel, and Dream Witch, but
I think if you're going Arms Factory here, you're going to be expecting, you're not going to, it's not going to be Breaking Wheel. I mean, I don't think there's a chance 72S goes Breaking Wheel. If you're banning the Dream Witch, so you're going to be preparing for one of those chip hunters. Sculptor, again, not very strong on Arms Factory. There's too many walls that it's very blind, very hard for Sculptor to hit statues on. Also, the areas between transitioning from different kiting areas is very open. So, for example, the area between Shack and 3-Pow is very open. The transition areas, which again, transition kiting is so strong against Sculptor because of this. Sculptor is weak on Arms Factory. That's one of the reasons. So, I think that Người ta đi rank người ta cấm Madame nhiều là bởi vì Madame khó thắng ấy. Vậy hả? Tức là gặp Madame rất dễ là bị hòa từ hòa đến thua, thắng Madame hơi khó. Nên là người ta cấm Madame đi bây giờ để đánh thắng. Chứ còn bây giờ pick Gala ra họ vẫn cai được mà. Khu vực của chúng ta tính ra là cai Gala gây phết á. Khu vực Đông Nam Á này cai Gala gây phết. I think that you're going to definitely be banning Mechanic. You're probably banning, I would say Forward is your second ban, just to prevent that stun on share, prevent that support. So if that becomes, if that goes down, where does, as you said, and where do they go from this? I don't think they go Priestess. It's not a very good Priestess map. So you're definitely going to be taking Mercenary, probably the Seer as well. And then from there on, most likely you're going to go with characters that are strong against Bonbon. Entomologist is a good supporter, especially for those rescues. You can push the Bonbon away and get a free rescue against a good camping hunter. And other than that, I mean, it's not great. You don't really want to go Gravekeeper. You don't really have a lot of rescue options. But because the Forward's banned. But yeah, definitely Mercenary. Probably Seer if it's not banned, and probably the Entomologist as well. Yeah, I would add maybe to the lineup either Patient Psychologist, because Patient could just transition kite away from the bombs that he presents. And also, yeah, I've seen 72S with a Bonbon. He's very calculated when he drops the bombs. But if we're going to look at his career, I think that he might actually favor a Sculptor, even though the Sculptor does not shine so well anymore in this map, especially with the changes. I think he was actually more proficient on the Sculptor than he was in Breaking Wheel last year. So even though lâu quá, he could go with the có một trận đấu thôi mà chờ sắp mặt lồn luôn đó. Again, I'm just saying the other side of the coin here, but Ôi, bắn pick lỗi một phát là ngồi chờ ói. 15 phút, 20 phút. This matchup, especially in such a confined space as Arms Factory, Bonbon can just light up the floor and force survivors to be in really tough situations. But when it comes to the Sculptor, though, he's still very proficient. They're going to have their hands full with how well 72S does perform on Sculptor. His Sculptor did gain a lot of the terror shocks back in IVC last year. So, yeah, they definitely have to prepare for that. Now, Seichu, on the other hand, he is going to pick that Breaking Wheel. So let's try to predict, or let's try to see how the picks and bans are going to go for the survivors on SG side if Breaking Wheel does come out, because yeah, he's definitely not going to ban that Priestess anymore on this map. He might still ban the Seer, since he did ban him in the first round, and take away the Mercenary. And what do you think are going to be the survivors that are left for? I think you did mention it's going to be Forward or Mercenary. For me, it may be Seer Mercenary. But what do you think the lineup of SG is going to look like if Seichu does still stick with Breaking Wheel? Yeah, I think, again, Seichu only playing the 200 Sculptor and Breaking Wheel, they're going to go for a same strategy of trying to counter it. I think their game plan, although has to be different, I don't think you go, the Perfumer, Gravekeeper kiting strategy doesn't really work, just because, again, the Perfumer, as you saw, still able to get 2 spikes very clearly because of how incredible those controls were. And, even if you go for that strategy where you jump out of wheel form and go for the hit anyways, it's still works. So we're going to see the survivor ban here for Seichu. I think it's going to be Seer and Forward. We'll have to see, maybe go Mechanic, but it's less likely, considering that the team of SG doesn't. Ok, quay trở lại round đấu thứ 2 của cặp đấu giữa SG cùng với NM. Seichu quyết định cấm đi thợ máy cùng với tiền đạo ở vòng cấm đầu tiên. Tiên tri được thả cho bên phía SG. Họ cấm Galati rồi. Tiên tri được thả, lính thuê được thả. Có lẽ đây sẽ là hai lựa chọn đầu tiên mà SG họ nhắm đến. Okay, so yeah, just changing up the strategy a bit, but I like that Seichu did get out, did ban. Ta cùng chờ xem SG sẽ pick thế nào đây. Đúng là tiên tri cùng với lính thuê không? Thực ra bây giờ nhìn thì cũng chỉ còn 2 nhân vật này mà thôi. Đúng là như vậy rồi, tiên tri và lính thuê. Seichu sẽ có quyền cấm đi một survival nữa của đối phương. Nếu bây giờ anh ta đánh Madame
hoặc là Rimwick thì có lẽ bác sĩ tâm lý nên là lựa chọn mà Seichu nhắm đến. Chúng ta còn một lượt cấm ở trận đấu này. Cấm bệnh nhân chứ không phải là bác sĩ tâm lý. Vậy là bác sĩ tâm lý được thả ra. Có đánh Polun luôn map này không nhỉ? Hơi cao. Seichu không biết có đánh được Bonbon không? Nếu là đánh được Bonbon thì vẫn là một lựa chọn mạnh. Đào vàng và bác sĩ tâm lý là hai lựa chọn mà bên phía SG đưa ra. Đào vàng thì khá là ngán Madame, tuy nhiên thì trận này thì có cú cho bên phía SG. Vậy nên kể cả có là nhân vật bị Madame khắc chế thì vẫn có thể pick đào vàng ở trận đấu này. Có vẻ như họ sẽ lấy đào vàng rồi. Maybe they're expecting Seichu to play something else, something we don't know about. We only talked about Sculptor. We only talked about the Breaking Wheel. So maybe yeah, they could be expecting a different hunter from Seichu that again we don't have in our knowledge. Yeah, so it just seems like again another lineup that's very Bonbon. Vâng, Seichu trả lời luôn là đánh được Bonbon. Anh ta sẽ chơi Bonbon trong ván đấu này và đây là một đội hình đánh với Bonbon tính ra cũng không phải là quá mạnh. Chúng ta cùng chờ xem là những thành viên nào sẽ cầm nhân vật nào với phía SG. Con đào vàng có lẽ sẽ dành cho lính đánh thuê, dành cho Daddy, là còn tiên tri và bác sĩ tâm lý sẽ dành cho Uri và Shintai chăng? Chúng ta cùng chờ xem họ sẽ đổi nhân vật cho nhau như thế nào. Uri là bác sĩ tâm lý và Shintai là tiên tri. Also, the Seer Owl can be utilized on rescue to help that rescuer get the save against a good camping hunter. We see a little bit less support characters from SG. This was in the first round, also this one as well. Really the only support character here is the Seer Prospector can support as well, but it's a little bit less common than something like a forward or batter. So, yeah, I don't know. This is interesting. This comp not bad for going against Bonbon. Psychologist can struggle because of that chip damage. Seer can struggle because of that chip damage. Prospector a good kiter for Bonbon because of the lack of hitbox. It's a lot smaller and easy to use those magnets. Vậy là cái ông mẹ Hunter NM xong rồi hai chữ tàu ở trong rank gặp thì chắc là ông Seichu này à? Không thế thì hôm trước gặp rồi. Để đánh được Bonbon hay sao? So maybe Seichu just not comfortable with the breaking wheel on this map, and we're going to see the Bonbon instead. For me, I just think Seichu is just confident with his hunter pool because, like you said, it was the lineup of the previous match definitely countered a lot of the toolkit of the Pollen, but he still soldiered on through, and now we see that the Bonbon coming his way into the arms factory is still going to utilize it. I think that's confidence in his skill, even though, yeah, this lineup does have its holes, but it does have a lot of merits as well in terms of how the Survivor team is going to play it. So yeah, Seichu's still gonna have his hands full. Everything is still up in the air, considering also that this is the map that SG chose. So they have something up their sleeve when it comes to this, and also they have to worry about 72S's Bonbon if ever he will bring that out. Depending on how the picks and bans went, I think looking at the picture in a whole, the mechanic, the patient, the forward can heavily counter that Bonbon. I don't know if he was accounting for that, or he was like hoping that they wouldn't ban his Sculptor to bring it out, or his Breaking Wheel. But this is actually a good flex too. If ever they get the respect of his Bonbon. Có một thông tin tôi cần nói với mọi người là con tiên tri ở trong phiên bản server thi đấu nó vẫn chưa bị nerf thành 8 giây tồn tại cú. Ra là ấn cú nếu mà Shintai sử dụng tốt thì nó vẫn có thể cai được. Vâng, trận đấu bắt đầu và Uri là người bị đuổi đầu rồi. Anh ta đang cai ở đây là khu vực cổng trước. Ôi, ăn luôn một đòn đánh rồi. Né bom và Uri chịu một đòn đánh. Theo tôi thì tình huống đó có thể là không né bom mà vào lật ván luôn, đi chấp nhận ăn một quả bom nó không phải vấn đề gì quá lớn. Nhưng mà ăn một đòn đánh của Hunter thực sự nó không tốt một chút nào cả. Cai một đường cai không tốt. Và ăn luôn một trái bom nữa rồi. Ở đây sẽ có ván để cho Uri lật xuống, nhưng anh ta vẫn không lật ván. Vâng, có cú được búp đến từ vị trí của Shintai. Ăn những cái đòn đánh, ăn những trái bom nó quá nhanh rồi, đầu trận như thế này và phá ván nhanh cho Seichu, một tình huống lừa đèn. Uri nhận ra điều đó nhưng anh ta đâm mặt vào Hunter. Vâng, Seichu lừa trong lừa rồi. Vâng,
Xong. Bắt hiến. SG nên hiến. And now the psychologist is down, and this is what's tough, especially at Water Tank Cypher. The owl has been expended, and there is no more chip damage available. There's no more stress. So I forgot the name of the skill of the psychologist, but it's completely gone. So it's going to be the support is going to have to happen when the rebound kite will take place. But the question everyone's minds is, will SG Đánh thế này thì chết rồi. Thay vì việc chịu một trái bom để lật ván thì lại chịu cái việc là chạy thẳng và ăn một đòn đánh. Và sau đó là rất nhiều những tình huống không lật ván xuống và để đối phương ép ra không thể nào mà không ăn hit được. Pha đấy lật ván xuống, sau đó nhảy cái cửa sổ là có thể đổi bãi cai được rồi đấy mọi người ạ. Cái pha mà không lật ván ấy và phải búc cú ấy, pha đấy lật cái ván xuống, sau đó nhảy cái cửa sổ trước mặt là có thể đổi bãi cai được rồi. Và cai rất lỗi đến từ Uri ở trong trận đấu này. Nên hiến để đánh hòa. Nên hiến để đánh 3 người chứ hòa hay không thì không biết, chứ còn nên hiến để đánh 3 người. Tốc biến vẫn còn cho Seichu, anh ta còn một đòn đánh nữa anh ta sẽ mắc chiêu đủ cho mình những điểm hiện diện. Và lúc đấy thì những trái bom nó sẽ hồi cực kỳ nhanh. Daddy đang là mục tiêu bị nhắm đến nhưng anh ta di chuyển khá là xa Hunter. Và đây là một mục tiêu có cho mình những chiếc găng nên là Seichu sẽ không đuổi theo, anh ta nhắm sang Shintai. Shintai đã búp cú rồi. Đây là một thế khó cho Shintai khi đối phương có đủ từ tốc biến cho đến bom hẹn giờ. Một tình huống nhảy rón rén tốt đến từ Shintai, anh ta đi khuất góc được Hunter nhảy rón rén và Seichu không biết điều này. Né bom là tốt nhưng Shintai kẹt lại ở khu vực góc cổng sau rồi. Bom né tốt luôn, một đòn đánh sẽ có. Và đây là bom hẹn giờ đến từ Seichu. Tiếp tục là những tình huống ép bom, phải né được bom tình huống này, không né được rồi và không mất tốc biến được của Hunter luôn. Trước đó là một tình huống mà Shintai xử lý tốt nhưng anh ta bị kẹt lại, anh ta không đủ tốc độ để về được khu vực nhà nhỏ mà bị kẹt lại cổng sau. Và sau đó là những tình huống Seichu ép bom hẹn giờ, ép bom thường. Quả đấy là quả xả 6 trái bom thường. Cùng với đó là một trái bom hẹn giờ và tốc biến cũng còn nguyên. Seichu có ném bom trượt pha đó thì cũng không làm sao cả. Anh ta có thể tốc biến kết liễu được. Tình huống mà Daddy sẽ phải cứu. Ăn một trái bom rồi, ăn 2 trái bom rồi. Búng găng vào được ghế. Không, búng găng lỗi. Búng găng đập mặt vào tường và đi luôn. Thôi, lại thua 4 rồi. Tôi tưởng pha găng đó là phải búng được vào ghế. Nó hoàn toàn đủ tầm để búng vào ghế. Nhưng Daddy búng găng đập mặt vào tường. Và điều đó làm cho anh ta không thể cứu được. Đối phương kịp thời gian tốc biến vào ngăn cản pha cứu đó. Thịnh với một con đào vàng 3-500 bây giờ không thể làm gì hơn được cả. Anh ta chắc chắn là Shintai sẽ bay rồi. Seichu đánh rất gắt. Và đây mới đúng là phong cách của một Hunter nạp tiền. Có lẽ là quả nạp lần đầu này là nạp hết với Seichu rồi các bạn ạ. Quả nạp lần đầu này là nạp hết với Seichu. Vâng, hút 500 đẹp. Daddy tự dậy rồi nhưng mà bây giờ lính đến thuê sẽ phải bù nốt 3 chiếc máy còn lại. Nghe kèo này nó hơi no hope. Không, có lẽ là quả nạp lần đầu này của NM là vào hết. Ôi, bom hẹn giờ trượt luôn rồi. Vâng, nếu mà Thịnh cai đầu thì có khi mọi thứ nó đã khác cho bên phía SG. Anh ta có vẻ né bom rất tự tin. Vâng, bom 3 này thì khó rồi. Quả bom 3 này thì khó né rồi. Seichu nên giữ bom và ném những trái bom 3. Anh ta không nên cố gắng ném bom 2 làm gì cả. Đẩy tốt. Vâng, tiếp tục gây choáng được rồi. Seichu đang hồi lại cho mình những trái bom. Tôi bảo rồi, anh ta không nên cố gắng ném bom 2. Anh ta dùng bom 2 nhiều quá. Anh ta ném một lần bom 3 thôi là Thịnh đi luôn rồi á. Cứ cố gắng ném bom 2 hoài à. Bom hẹn giờ là chính xác. Và chờ bom đi ông ơi. Ông cứ ném 1-1 vậy. Em thấy bao giờ trúng? Mai trúng. Góc chết rồi. Góc chết rồi. Rõ ràng là biết ném bom 3 nhưng mà cứ ném bom 2 thôi. Treo luôn. Quyết định treo luôn. Vậy là vẫn sẽ có cơ hội cho Daddy có thể nhảy hầm được.
vẫn sẽ có It cơ really hội. goes- I mean, it looked like a 4-person elimination with 3 ciphers left, but now it's an option for Dungeon simply because the Prospector was able to last so long. Đây là một tình huống mà máy chỉ còn một thôi, cho nên Seichu không dám vứt vị trí của Thịnh nằm đất và đi tìm Daddy. Anh ta phải treo luôn. Bây giờ đi tìm thì nó hơi no hope một chút khi Bon Bon là một nhân vật không có khả năng check được người ở đâu. Daddy đang di chuyển về đi rón rén ở khu vực cổng sau, và Seichu thì đang tìm tận gần cổng trước cơ. Chưa hề có những cái dấu tay, nhưng tôi không biết nãy giờ Daddy lúc anh ta end cái máy cuối là cái lúc anh ta chạm máy lần cuối rồi. Tôi nghĩ sắp có quả rồi á. Tôi nghĩ là còn khoảng 20 giây nữa thôi là có quả rồi. Nếu mà có quả sớm thì Seichu hoàn toàn có thể ngăn cản được một tình huống nhảy hầm đến từ Daddy. Mặc dù lính thuê vẫn còn một găng tay, nhưng mà đây là một con Bon Bon, và nếu nó lấy được máu từ xa là khỏi nhảy hầm luôn. Canh giữa rồi, canh hầm rồi. Daddy đang luồn đến từ khu vực nhà máy. Ghế sắp bay, Daddy có thể cứu được nha. Anh ta quyết định không cứu rồi và dồn hết mọi thứ vào pha nhảy hầm này. Seichu sẽ canh hầm. Seichu sẽ canh hầm. Bây giờ sẽ có quạ bu này. Canh sai hướng rồi, cơ hội thoát một là có dành cho Sugar. Cơ hội thoát một cho 72 giây gánh. Canh sai hướng, rõ ràng là canh sai hướng. Một găng tay búng thẳng vào cầu hầm. Một găng tay búng thẳng vào cầu hầm. Một găng búng thẳng vào cầu hầm. Và với tình huống đứng có tim này thì sẽ không có quạ. Búng thẳng vào cầu hầm, búng thẳng vào cầu hầm. Đây rồi. Vâng. Phát một cho Sugar. Giữ lại được một điểm. Vâng, một tình huống mà tưởng chừng như Sugar sẽ thua 4 nhưng không, họ giữ lại được một điểm khá là quan trọng. Bởi vì còn một điểm này thì có lẽ là 72 giây còn có cơ hội để mà gánh, chứ còn thua 4 thì nó hơi căng. Nghe kèo nó hơi căng. Prospector lasts for so long, able to kite around away from the ciphers that the mercenary was popping out. And yeah, photo finish there. Didn't even have to eat a regular hit, just utilize the elbow pad. Không, nhưng mà cái đoạn đuổi đào vàng ấy, cái ông Seichu này quăng bom 2 nhiều quá. Đáng lẽ là nên có những cái tình huống quăng bom 3 sớm hơn. Giữ bom lại một chút để quăng bom 3 ấy, chứ cái ném bom 2 không chả làm gì được cả. Apologies again on pronouncing that if I butchered it, but yeah, just the Prospector able to magnet and able to just activate the stun, just enough for the mercenary to to pop those ciphers. So I would say this is still pretty good on the side of the survivors. At least it wasn't a 5-point. They're able to get one moral victory on their side, but Seichu still bringing in the heat with that Bonbon. Yeah, I mean, but either way, whenever you're able to get more than a draw as Bonbon, that's always the goal. Bonbon is such a draw hunter. It's so hard to even win with that hunter. Just the ability to be able to get 3 survivors down is already, as you mentioned, a win in Seichu's book. So, it's going to be, pressure's back on the SG survivors. So it's really going to be difficult. It is the map they selected. They tried to put this hunter on a bad map, and it didn't work out. So now what do? Do you go for or if you're 72S here, do you go for a win? Do you go for a draw to try to close the gap? Do you try to get 3 survivors down? I think you can afford to go for a 3 survivor elimination, try to push for that. Again, you see a lot of hunters just go for draws in this situation because they don't want the gap to get too large. But I think if you're 72S, because of that incredible performance in the first round, and because this is a map that you're comfortable playing on, considering that your team picked it, I think you do have the potential to go for more than a draw here. Yeah, I think 72S having a deeper hunter pool has to go with his comfort, and I think NM have to make a really good ban in terms of the hunter because with the deep pool that 72S has, they don't want to be put on the back foot. They want to be able to secure themselves around victory. And on MM's side, he needs to get 3 survivors or more for them to gain at least the victory, since round number 1 ended in a tie. But here, the match data, Seichu making quick work out of the psychologist. His bomb drops were really good. Like, he was able to hit the psychologist even when there was no line of sight. And him downing the Yuri early on, I think the survivors really had to play with the hand that they were dealt with an early down of the psychologist. I think in the first minute or so, I think it was 1 minute 6 seconds. They didn't really they respected the Bonbon's Seichu's Bonbon and his camping ability, so they did not go for that. And the Seer being the next target didn't again tried to last as long as possible, but as you can see here, it lasted for 17 seconds. Again, Seichu on this Bonbon, you gotta respect that. Ultimately having 1 cipher remaining, 4 knockdowns, 6 survivors hit. That's melee hits, ladies and gentlemen. But the bombs that were rained, I guess that adds it up to maybe even make it double-digit survivor hits.
Absolutely. 42 seconds for the Psychologist, a character that can normally take 4 hits, but as you mentioned, chip hits so strong here. And that's why I was a little bit curious why they went Psychologist, simply because, you know, if you're expecting Bonbon... 2 giây mà thắng Mai sang donate sao. So, a curious decision for SG here, but yeah, unfortunately it worked right into to NM's favor. And again, the containment time below 60 seconds on 3 of those players. So strong from Seichu, not giving them any chance to kite. And that's, you know, really a huge difference maker here. So yeah, it's gonna be difficult. Again, excellent job from the Prospector. 97 seconds against a full presence Bonbon. It's not easy by any means. But again, the pressure on 72S, they were able to get 1 out, which means it's only a 2-point deficit instead of a 5-point deficit, but it's still gonna be difficult. You know, I guess we mentioned it's their map. It's the map that they prefer here. So, you know, 72S definitely not out of it, is a hunter that could potentially maybe even 4-man here, but with the Dream Witch band, you don't really have a lot of win hunters. You have Bonbon, which is a draw hunter, and you have Sculptor, which can have win potential, but on a map like, you know, Arms Factory, it's a lot weaker. So what do you go for? Do you go, I mean, I think what 72S was planning to do here was play the Bonbon, right? You're picking a good map for Bonbon, a weaker map for Seichu's hunters. But now that now that you're at a deficit here, do you take the risk of, do you run the risk of playing a draw hunter, or do you have to go for that win hunter, which may not necessarily be as strong on this particular map? Yeah, that's the poison that he has to pick, and it's a pretty tough decision because very proficient is his Bonbon, and we saw how well Bonbon can perform here in this map. Even though they did not go for the rescue early on, you just saw that early down of anyone would really swing the favor in the hunter side. But yeah, as you mentioned, Sculptor as well, he's quite proficient with it, but on this map as well, it's not as effective as the Bonbon. But yeah, we will have to wait and see, because for me, I think 72S might bring out the Sculptor. Oh, wait, actually, let me think about it. Because Hunter Pride might come out and be like, "Oh, you use Bonbon? I could use Bonbon too, so I'm gonna bring that out." But I might put my chips on his Sculptor, because I've seen it before, and I think that if and only if NM does not ban his, they will definitely not ban his Sculptor, because they need to respect that Dream Witch. So I think he might bring out the Sculptor. And bring it back to what you said with the Psychologist. I don't know. I think that a lot of the survivors, right? You know, the Wi-Fi heal, or that whistle that she has, is really good. But a lot of these hunters now just go after the Psychologist early on, because she doesn't have that much kite potential once you get rescued. So I think that that's the meta starting to slowly shift in that favor. That they favor Patient more because of his kiting potential more than the Psychologist. Because once Psychologist is picked, they try to look for them first, even though like Psychologist can come online mid to late game, especially with rebound saves from a rescuer that did get hit once for the rescue. So yeah, on NM side though, I will say that they're survivors, since they I would say they have a little more synergy, or they heavy the support more. So I think whether it's the Bonbon or the Sculptor, I think we might see the same support, have Quan Li going for those stuns. Maybe instead of Priestess, they'll go for Entomologist. I just hope that they'll be a little more conservative, because last time you saw 72S was kind of exploiting the support heavy lineup that they had. Yeah, so we'll see how it's going to play out here again. I think the biggest issue with the NM Stars in the first game was, I mean, the forward supporting against Breaking Wheel early is good. You want to be able to do that. Typically, a lot of people will say, as a forward, you want to try to finish a Cypher Machine before you harass. But against Breaking Wheel, that's not the case. Breaking Wheel, again, so weak against forward. A lot of forwards Ui, chờ lâu quá. Is when you're chasing a survivor as Breaking Wheel, you get out with 2 spikes. Có round 2A sang round 2B thôi mà nó lâu thì lâu thôi rồi luôn. Transition away, forces them to go back into wheel form and then catch up, and that wastes a lot of time for the survivors, and that stun is totally worth it. Another option is anh cho tao đánh mấy trận cờ nào. Forward, simply because again, Breaking Wheel is very fragile, doesn't really have a lot of abilities for counteracting the harassment from forward. The Priestess support is good, but when you the Priestess support was, I think Đây rồi, ban pick của round đấu 2B. Anh em đang dẫn trước với tỷ số là 3-1 sau round đấu 2A, và bây giờ 72 giây sẽ phải đánh dưới áp lực, và mình sẽ phải thắng, ít nhất là phải thắng, và nếu thắng 4 được thì càng tốt. Cùng chờ xem ban pick của round đấu này nó sẽ như thế nào. 2 giây thì có lẽ sẽ bị cấm đi mọi phù thủy ở sở vũ khí này rồi.
Chắc chắn là một cầu thủ của anh ta sẽ bị cấm. Bây giờ không biết là bảy hai giây sẽ đánh nhân vật nào đây. I think that we're probably gonna see. We may see him give Mechanic just because, well, Mechanic may be a good draw survivor. It's still a pretty easy down in the early game, but I don't know. I think if you're 72S, you're probably going for at least a draw here, so maybe giving Mechanic isn't too bad. I think you have to ban forward or Seer, one of the two. And the other option, it might be Mechanic, it might be, the forward or the Seer if you have to go for both of them. Yeah, I agree with the top three that you have. I think if he doesn't want to show his hand just yet with the Sculptor or the Bon might opt for any of those. I think forward, if you're able to ban the forward, especially with Quan Li, you saw how he was not deterred even though he did not get the stuns that he wanted and was able to just gain that distance. He still kept. Chúng ta đến với ban pick của round đấu 2B. Bảy hai giây sẽ được cấm trước đi hai survival của bên phía NM. Tôi cùng chờ xem anh ta sẽ cấm gì đây. Ngọc ơi. Ôi anh ơi, em đang cắt giải anh ơi. Sorry, thấy một mình những tưởng đang chơi gì. Đang cắt giải anh ơi, tí nữa. Ok. Sorry anh em nhé. Cấm đi tiên tri cùng với thợ máy rồi. Cái lượt cấm nó có thể đánh được rất nhiều Hunter. Madame thì cũng có thể đánh được, Mộng Phù Thủy có thể đánh được, Galati cũng có thể đánh được luôn. Bắt buộc phải cấm Mộng Phù Thủy của 72 giây rồi. Bây giờ thì còn tiền đạo thì mình thuê. Tôi nghĩ là anh em sẽ lấy luôn 2 giải cứu. Đúng là như vậy, lấy luôn 2 giải cứu rồi. Cả đội gì mà không lấy. Khi mà đối phương cấm khá là an toàn như thế thì giải cứu thì đang được thả ra cho bên phía anh em. Tiền đạo có lẽ sẽ dành cho vị trí của Giao Khan và lính thuê thì dành cho Joseph. Còn Neru và Quedona nữa. Cấm tiếp đi đó là nhà côn trùng học của bên phía đối phương. Tôi nghĩ 72 giây sẽ đánh Madame. Với những tình huống ban như thế này anh ta sẽ đánh Madame. Anh em nếu họ đọc được tình huống này có lẽ họ nên lấy bác sĩ tâm lý. Còn lựa chọn còn lại thì pick gì cũng được. Đưa thư cũng được. Bệnh nhân cũng được. Và diễn viên tạp kỹ. Vậy là Nerukun sẽ đánh Kaiter rồi. Anh ta đã về đúng cái vị trí của mình. Nerukun sẽ đánh Acrobat. Nếu các bạn không nhớ thì ở IVC của năm 2020 thì chính bản thân Nerukun là người đánh con diễn viên tạp kỹ này ở trong cái đội hình của bên phía OSM và cai cực kỳ khét. Galati dành cho 72 giây. Vậy là đội hình gần như là 3 giải cứu cho anh em và chỉ có một Kaiter thôi, đó chính là diễn viên tạp kỹ. Bệnh nhân có thể được tính là Kaiter nhưng bình thường thì nó sẽ được cầm 6, nó sẽ cầm 6. Tiền đạo trong trận đấu này có lẽ sẽ là người cầm 9. Tôi nghĩ 2 nhánh 6 nó sẽ nằm ở bệnh nhân cùng với lính thuê. Còn tiền đạo và bác sĩ và diễn viên tạp kỹ thì đều sẽ cầm nhánh 9. Yeah, so Acrobat here is interesting. A standard fourth pick here would typically be Psychologist, just because it's a character, again, if you force 3 basic hits. Gala với đội hình này thì sẽ khó. Nhưng mà bình thường Gala thì người ta sẽ không cấm ong đâu nhá. Bởi vì bạn cầm Gala bạn đuổi ong rất là lời. Đối phương lên ong bạn gạt được ra khỏi con ong, cái kể không lấy được máu mà cũng gạt được đối phương khỏi ong. A lot of those windows on Arms Factory, the sculpt, a lot of hunters want to go through, but you're able to block them off with the, or not block them off, but slow them down with one of your bombs. You also can block off a lot of the pathways. The 3 pallet is very very narrow. You can easily put a bomb in one of those, one of those pallets. When the hunter walks through, they could potentially get slowed down or lose their abilities depending if they go for a slow bomb or a fire bomb. So Acrobat not bad at all, but you do have to be careful. Even if you do go for that jump through a window, they can still hit a statue on you depending on how narrow the gap is between how far the Acrobat's able to jump and where the statue is. So it really does depend on the certain placements on the map as well. Thì đúng rồi, thế 2 pick cuối mới đổi Gala đấy. Chứ còn ban như này định đánh Madame mà. Đây là một tình huống quay xe rõ ràng luôn. Ồ, vậy là Giao Khan mới là người đánh tạp kỹ. Thôi rồi, lại ông Neru lại đánh tiền đạo rồi. Tức là tôi chưa từng tin tưởng con tiền đạo được của Neru. Anh ta phù hợp với vị trí Kaiter. Tôi nói thật, anh ta phù hợp với vị trí Kaiter chứ không phải là một con tiền đạo. Looking at the survivors, good transition survivors, and it can give a headache to 72S, but we've seen 72S pull off miracle like downs before, so they have to be very careful. I think that if he's going to go after the patient can't be too greedy with or be kind of late with his hooks,
especially like you mentioned, the statues can cancel him out of that hook state, and we've seen how 72S is very proficient when utilizing those statues. Acrobat can't be too greedy as well when it comes to the bombs when he places them, and has to always constantly look around him, especially out in the open when the statues can come from any which way, and not be too predictable with his jumps, because if he's able to note that he is Giao Khan sẽ không cầm tiền đạo nữa. he's gonna vault. Anh ta có lẽ cái trận đấu trước nó ảnh hưởng khá nhiều đến quyết định ở trận này của Giao Khan. Đấu trước 2 pha húc lỗi luôn cơ. Vâng, trận đấu bắt đầu với Galati của 72 giây có hướng di chuyển về khu vực bao cát Ở đây có 2 thành viên của NM, đó là Joseph cùng với Giao Khan. Joseph cầm cho mình đó là bệnh nhân. Bắt vào Joseph rồi. Vậy là bắt vào dấu chân của Joseph, đuổi bệnh nhân rồi. Bệnh nhân là một mục tiêu có thể đuổi được. Với những tình huống tượng tốt thì hoàn toàn bạn có thể gạt đi những tình huống bắn móc của đối phương. Joseph bay được vào trong nhà rồi. Hơi khó dành cho 72 giây. Đây là một tình huống bắn móc tốt đến từ người chơi bệnh nhân của bên phía NM. Máy đã được đập khá nhanh ở khu vực nhà máy. Tượng tốt. Tốc biến sắp có dành cho 72 rồi. Anh ta chỉ cần tượng trúng được Joseph một lần nữa mà thôi. Một tình huống lật ván nhưng ăn tượng đến từ Joseph. Anh ta còn 2 cái móc trong trận đấu này. Phá ván chậm đến từ 72 giây và không có cho mình là nhánh 9. Vậy đây sẽ bắn móc lỗi rồi, đi rồi, Joseph đi rồi, Joseph còn bị gạt tượng về nữa. Không mất tốc biến, 72 giây đã hạ được mục tiêu, đó là Joseph rồi. Neru đang ở gần đây. Sách là bị húc này. Một tình huống húc nữa của Neru nhưng có giảm choáng từ 72 giây. Anh ta sẽ đấm Neru luôn. Tốc biến đi kia. Quyết định là không tốc biến và tiếp tục đuổi vào Joseph, bỏ Joseph và đuổi Neru luôn. Với cái việc mà đã húc 2 lần và đối phương không bật phấn khích thì chắc chắn Neru phải hiểu một điều, đối phương cầm tốc biến rồi. Anh ta né tượng khá là tốt, hay đúng hơn là 72 giây đặt tượng trượt trong tình huống này. Và với lượng bóng còn lại nó có thể giúp cho Neru cai được một khoảng thời gian khá dài nữa. Mất máy của Giao Khan. Làm gì vậy? 72 giây có rất nhiều thao tác thừa trong những cái trận đấu Hunter của mình. Bắt buộc phải đấm rồi. Bây giờ thì mới đấm trúng được vào vị trí của Neru. Rất nhiều động tác thừa, 2 máy đã xong cho anh em rồi. Nếu Neru không gục ở khu vực bao cát này thì hoàn toàn bên phía anh em có thể bốc xong chiếc máy trong bao cát luôn. Chiếc máy trong bao cát đã 90%. Tốc biến không dùng được, đối phương đâm bóng đi. Và cai trận này khá tốt đến từ Neru. Anh ta tạo được rất nhiều khó khăn cho Hunter và bây giờ Neru rời được khỏi máy rồi. Máy của bên phía NM sẽ được tập rất tròn trịa ở trong ván đấu này. Khi mà Neru còn rời được cả địa hình cũ, đó là cái bao cát của anh ta. Sẽ gục, nhưng gục ở nhà máy. Không sao cả. Không có hầm ở đây. Thậm chí có hầm thì tôi nghĩ Quedona sẽ chỉ cần búng găng và số thằng hầm cứu sớm là cũng được. Joseph đang có một tình huống lục hòm thì phải. Anh ta lục sẵn cái hòm để lát nữa Neru có muốn chạy qua đấy cai thì sẽ nhặt được đồ. Bây giờ Giao Khan bốc cái máy ở khu vực ngoài bao cát cũng đã gần xong luôn rồi. Cắm cọc vào Giao Khan, một tượng nữa 7 giây mới có cho mình tượng hoàn hảo. Rất khó dành cho anh ta. Tượng đặt không làm gì cả và Quedona sẽ là người cứu. Bây giờ thậm chí NM đã bốc dư máy luôn rồi các bạn ạ. Họ có dư một chiếc máy trong ván đấu này. Họ dư hẳn một chiếc máy trong ván đấu này và 72 giây tôi nghĩ là không có cơ hội nào cả. Tượng tốt. Còn một cặp tượng nữa mà đặt trượt mất rồi. Cái tượng rất hay đến từ Neru. Tôi bảo mà anh ta phù hợp với vị trí Kaiter. Cắm cọc sang Quedona. Không có cơ hội nào cho 72 giây nữa. Trận này không thua 4 là tốt lắm rồi. Thật sự luôn. Trận này không thua 4 là tốt lắm rồi. Đang có máy dư cho bên phía của NM, đó là máy cổng trước. Joseph đã đập 70% rồi. Chỉ cần khoảng 10 giây nữa thôi máy sẽ xong cho NM và họ có thể có cho mình một trận thắng. Với bên phía Survival và vẫn sẽ có ra đầu thứ 3 nhưng mà tỷ số nó chênh lệch nhiều lắm và búng găng đi từ Quedona, máy xong luôn rồi, có lẽ sẽ là một tình huống Pram máy luôn. Neru cần phải nhặt được đồ, vâng máy Pram rồi. Joseph sẽ mở cổng trước. Giao Khan cũng đang ở cổng trước này luôn. Anh ta chạy về nhà máy. Vâng, 2 thành viên còn lại của NM họ sẽ tiến về khu vực đó là cổng sau. Joseph bắn luôn một chiếc móc vào khu vực bãi cai cổng trước. Anh ta sẽ đứng chờ đối phương ở đây.
Mắt đỏ là có, vâng. Tốc biến không? Tốc biến rồi. Vâng, hạ gục Joseph ở khu vực cổng trước. Tuy nhiên Dây sẽ không làm được gì được thêm nữa rồi. 3 thành viên của đối phương đều đã tiến về khu vực cổng sau. Chỉ là một cú húc thôi thì tiền đạo của Nerugun đã thay đổi được trận đấu rồi. Excellent performance on the survivor side and excellent support on the early chase. Đánh trận đấy Gala không tốt. Cầm Gala đặt tượng lỗi nhiều quá. Trận này không phải là cái ông bệnh nhân ấy. Ông Joseph để bắn móc lỗi thì các bạn có nghĩ là còn bị cai cháy nữa không? Cái pha bệnh nhân bắn móc lỗi thì làm cho 72 giây bắt được người á. Nếu không bắn cái móc đấy vào ba ván, lật cái ván xuống là cũng không tốc biến được đâu. Đúng rồi, để Forward húc dễ quá, có dấu tay mà không trách. Có dấu tay mà không trách. Để tiền đạo húc dễ quá nhưng thua, tự nhiên thua game rồi. I think 72's best chance was to keep chasing the patient and try to go. 26. As soon as you change targets on the board, if you don't hit a statue there, they're just going to keep footballing away. Even after the football runs out, they're just going to force a basic hit, and they're still not even dead at that point. So it just wastes too much time. And you know, again, 72's taking out one of the tide turners doesn't even matter if the Cypher rush is fast enough and if the kite's long enough, and that's exactly what happened here for NM. Yeah, something to also highlight is that they really kept the sculptor not at full presence, which bought so much time. I think about 2 to 3 ciphers were already popped. And once the mercenary went for the first rescue, there was so much time that was being bought, so much objectives that were being obtained already by the survivors, but pushing the ciphers. And yeah, it just kind of pales in comparison that the sculptor has been sort of figured out now with this new meta and also the changes. She's really scary when she gets to that full presence. But the thing is, with a support heavy lineup with these two, support and kite heavy with patient and forward combo, we didn't even see the acrobat that much. I think the acrobat was just there decoding his merry way. Just 2 survivors alone were able to counter a sculptor. So especially in a map like this, they really took advantage of all the real estate that they could, forcing 72's to play outside of his comfort zone, forcing him to change targets, forcing him to kind of roll with the punches. And you saw that he had to commit to one gate, which was the patient, and he finally utilized the blink for him to get one survivor down and out. It is NM that wins this one, but we still have that round number 3, and we got to go with the points if ever we have to compare in terms of points. But SG really wants to be able to win 3rd round, and I think the pressure is more immense now. Just when we were talking about 1st round, right? We thought, oh yeah, SG was able to put the pressure on NM. Now the tides or the tables have turned. Yeah, and not only do they have to win the 3rd round, they have to win it by at least 4 points, because even if they do win the 3rd round, they're going to have to, you know, equal up those points as well. So yeah, now it's difficult for SG. This was the map that they really wanted to win on. This was their home field advantage, and the Hunter won for NM, and the survivors were able to win as well. So even on the map that they thought NM would struggle on, they actually it worked right in NM's favor on both factions. So now, you know, a lot of pressure here. Definitely the MVP of that match is that forward able to kite for a long period of time. You see the forward early support. Early support forward is one of the more meta strategies we see nowadays. The forward coming in very early, not even getting like 50% on the Cypher, I think, at 51%, and came in, got that harass off. You know, V2S just not prepared for that. He was able to get that support off. Patient was able to rebound. Ward was able to take kite, and from there on, it goes right to the survivors. And NM again coming out on top 3-1 in this one. Yeah, Nero with the 2 stuns, definitely one of the MVPs. Also kiting. You also got to give your props to Caridonna with how she was able to go for that rescue and just kind of play it safe. I would say that yeah, having that rescue and pushing for the Cypher progress is still pretty good. So it was Neru that did contain the Hunter a lot, and triple digits go out to the survivors. JSXD did take first kite for him to get that 66.9% containment time, but you got to give props to 72's as well. I think the respect ban on his Dream Witch, he had to play with his hand, which was the sculptor. Probably the next best thing, how the picks and bans went. And it didn't go in his favor, but it is not over. Round number 3, and yeah, he's the one with a deeper Hunter pool, which begs the question if Yi of NM is going to be coming online for him to be able. Thua 4 điểm, vậy là có một bên phải có thắng 4, hoặc là bây giờ ít nhất cả hai bên của SG đều phải thắng 3 để tiến đến tiebreaker.
Đây là một kết quả khá là khó khi mà Hunter của bên phía NM đang tỏ ra vượt trội hơn hoàn toàn so với team Survival của SG. Còn 72 giây thì đã lỡ nhịp ở cái trận thứ hai rồi. Người ta quá là bị hút quá là dễ và sau đó là vượt khỏi trận đấu. Cái giai đoạn mà bắt được tiền đạo ở cái khu vực máy cũ của diễn viên tập kỹ ấy, mà bắt được thì có khi là vẫn giữ được hòa, nhưng mà anh ta còn không bắt nổi con tiền đạo ở đoạn đấy cơ. Ta để đối phương cai thẳng vào nhà máy là hết cơ hội. For Breaking Wheel and Bonbon, a lot of the maps that are good for Bonbon aren't good for Breaking Wheel and vice versa. So you have like Arms Factory, Red Church, good for Bonbon, but weak for Breaking Wheel. You have maps like Moonlight River Park and Chinatown, big maps, so they aren't very good for Bonbon because of how big they are. So it's really tough, right? Do you go for a map that's good for Wheel? Do you go for a map that's good for Bonbon? The survivors, of SG, they're just gonna ban the hunter that isn't good. They're going to ban the hunter that is good on the map and give them the hunter that isn't good for that map. So it's really tough, right? Maybe you go for something more neutral like Sacred Heart Hospital. Not bad for Wheel, not bad for Bonbon, but it's also difficult because it's so survivor side and it gives the other team a chance to potentially come back with the survivors. Yeah, lots of choices for them to consider, but I mean, we've tried to understand the logic of Seichu, right? And it just seems like he's just going to do him and he's just going to play his game plan. He's just that confident with his skills, whether or not, like, on paper, the hunter doesn't perform that well with a certain composition, but good in the map, or he just needs a little bit of confidence. Either the map is actually, with Breaking Wheel and Bonbon, he didn't really care about the composition. He just went for the hunters he was comfortable with. And yeah, I think with that, you have to take into consideration the mindset. He's a hunter that doesn't get frustrated. He gets online really early in the game. He gets down, he gets his kills really fast. So I think that they have to try to figure out a strategy to prolong that from happening. But we have a question here, Eli. Which hunter is more rookie friendly for ranked match in the current version of the game? Okay, do you want to take this one first, or you want me to answer this one? I can start. So definitely the best hunter to start out with for newer players is, in my opinion, 100% Axe Boy. So I tell a lot of people actually ask me this. A lot of people ask me this: what hunter do you think is easiest to play when you're getting into the game if you're trying to advance with a strong hunter? There's two in particular that are very good. One of them is not very good, but one that are easy to learn. One is Ripper and one is Axe Boy. However, Ripper's not very strong, so I always recommend Axe Boy to people. It's a character that really is it's not too hard to learn. It's one of the hunters that doesn't quite take as much understanding, so it's a good hunter to go in if you are newer to the game and trying to understand. It's very simple. Yeah, a good word for that. And so I always recommend Axe Boy if you're newer to the game as well. Ripper again, also not bad. Vẫn còn một round đấu nữa, và với cái thời gian delay giữa các trận lâu như thế này thì tôi nghĩ là cũng phải 1 tiếng các bạn ạ. Ôi, thật là đau đầu. And if Nell and Kahel are listening in, please let us know as well so we could give your answers as well. For me, it has to be Dream Witch. I'm just kidding, not Dream Witch. That's gonna be so hard if ever. Definitely not rookie friendly at all. For me, honestly, if you want to, well, again, by no means am I a top tier hunter, but what I think about, like, mechanically, like, skills you want to be able to use that will transfer early on for other hunters, let's say like Sculptor or something that has to do with placements. I said it before with Nell. I think Disciple is pretty good. She's very she's easy in terms of, like, she's no nonsense in terms of what her skill set are, but then the skill ceiling of the cat placement where you put down the cross, the jumps, I think that the floor is not so high, but the skill ceiling for her to perfect is just so it takes a lot to master, but really easy to get into. And Nell also agrees. He does say Disciple because I think Disciple will train you to look at where the survivors' routes are going to be. You definitely have it's definitely beginner friendly in that sense for me, and also it kind of challenges you. But I totally understand where you're coming from with Robbie, especially with the restful roads, and with it'll also train you with the flame snipes as well. I think a lot of the autopilot hunters, as I like to call them, are usually the ones that are good. Again, Ripper's very autopilot. You don't even press a button to use his ability. Whereas Axe Boy's very autopilot because the service will naturally pick up flames leaving the corrupt zone. Tức là cơ hội thì vẫn còn. Ở bên phía SG bây giờ thực sự là họ cần phải
Yeah, so that's thay why đổi chứ that's còn không thể đánh but như yeah, and hai trận đấu trước được, and hai for round đấu trước, sure, nghĩa là team Hunter is survival. more difficult to 2 giây thì play cũng đã có một with trận giết Hunter 4 rồi. for, as you mentioned, Bây picking giờ up thì ít nhất nếu awareness, mà picking team up survival của SG understanding họ survival có được một trận fighting thắng routines thì and có lẽ là 12 giây cũng locations, sẽ then it really makes it. So again, while it may cũng như be là tự tin hơn like chắc. I said, it's easier. It helps you advance stronger. Skill-wise, I think, yeah. skill wise. So I think that's very good as well. Okay. Yeah. Cahel chooses Gamekeeper, Hunter that we Oh. haven't seen a lot. I mean, very hype when we see Gamekeeper, especially the hooks. I'm very hype with Gamekeeper matches, but for me, it's wow. Nell goes Papaleo best newbie Hunter, free to use too. So that's definitely Hell Ember. I would have to say, yeah. Those Hunters are also pretty good. I would have to say, but again, when you want to advance, Cách and đánh also những gotta con get Hunter khác awareness, Dreamwick của that's anh pretty Bảy good. I cứ think có cái gì đó Gamekeeper's của pretty Dreamwick, easy as nghĩa well, là especially if you're able to trap the đánh Hunter, những con get the Hunter khác rất survivors, nhiều be độ able các to get thừa, them from thậm chí là kể mile con Mộng Phù away. Thủy That luôn. feels so good. 12 giây ấy, các bạn nhìn Yeah, cái for trận sure. Kowloon thì I đánh think không the hề thing gọn with gàng luôn, Gamekeeper is that thắng 4 thì thắng like 4 đấy. Gamekeeper, yeah, Nhưng it's các bạn not so a với first trận của person Seichu shooter. thì các bạn It's sẽ thấy similar một to điều first khác person biệt, shooter đấy là on Hunter. Seichu đánh rất gọn Yeah, gàng, and if you 12 are giây thì playing đánh rất cồng against cành. yeah, even if you are playing a Hunter like Gamekeeper, that's Đấy pretty là easy cái to play thứ mà because tôi nghĩ là 12 you giây may cần not phải xem win as lại, much as you would quá with cồng cành. stronger Hunters Còn like Ann, for nhất là instance, Seichu đang có 2 trận đấu tốt, kể cả trận đấu thứ hai cũng suýt nữa là thắng 4 rồi. Nếu anh ta bắt được đào vàng sớm hơn, đào vàng sớm hơn, ít nhất khi mà còn 2 máy chẳng hạn, tôi nghĩ anh ta sẽ khá tự tin với việc bỏ đào vàng nằm đấy và đi tìm lính thuê. 2v8, you can play Gamekeeper. That's gonna be fun. Exactly. But yeah, Gamekeeper, not bad as well. So yeah, definitely a very good question. I always love to go into detail on that one. I hear that one a lot, so that's definitely a good one to discuss here. So I'm sure it hopefully answers for a lot of people. Yeah, and actually the chat is going wild for Robbie. A lot of Robbie fans out there, a lot of Gamekeeper fans as well. Yeah, just let us know also who you think. Oh, a lot of people say even Nightmare. Yeah, Nightmare, kind of okay, I guess, but I don't know if his skills are as translatable. Again, I'm at a learning perspective in terms of like who do you, if you could pick up Disciple, that's like a skill that you learn. All right, you're able to put placements well. I think then you could go Sculptor, but Nightmare plays quite unique, I would have to say. The biggest problem with Nightmare is that while it may be easy, like his skill wise, it's not too hard in terms of like chasing and camping and stuff. But Nightmare actually takes a lot of game sense. You have to know Nightmare takes some more advanced game sense because you have to know, when to not camp, when to teleport, where to put your crows. Whether that's putting your crows in the last cipher to potentially mind game the survivor, force them off the cipher, or whether that's leaving that on the rocket chair to go pressure cipher machine and teleport back when someone goes for a rescue. You have to have a lot of game sense with Nightmare to actually play him proficiently. So I don't think Nightmare may not be one of the best ones to start with, and also Nightmare's not very good. Nightmare's one of the worst hunters in the game. So I would not really recommend Nightmare. But yeah, I've been seeing like in forums how to use him, and like you really have to. I would say that saying like work smarter, not harder. You have to work hard and smart with Nightmare because of how spread out. You have to know map awareness. You have to know game sense. You have to know a lot of things, and the reward for it. I mean, if he was a chip damage hunter, maybe, but yeah, a lot of these survivors, they just break line of sight and they're able to counter Nightmare. So even though he does, he can teleport here and there, the survivors could just easily counter that with just being very spread out. So yeah, a lot of I would say it's a really good, like unique survivor. But rookie, if you want to main the game or if you want to be really good at the game, yeah, maybe just maybe play for fun. For sure. Yeah. So let's talk about our last Có round. hai thôi mà. So I think we talked a little bit about the Nốt round này thôi. Mà nếu round này mà 6-2 thì tiebreaker. The other team SG as well. If you're 72S here, if it is 72S hunting, we do have again Bon Sculptor, you have Breaking Wheel, and Dreamwitch. I think Dreamwitch will probably get banned. Depending on the map, Breaking Wheel as well. I think the survivors probably are comfortable playing against the Sculptor. As you saw, they played very well in the last round. So if you're 72S, I think you have to give yourself a good Sculptor map, assuming that you're going to be, that will be your option, considering the other 2 hunters will probably be banned. Now, what's a good Sculptor map for you here? Ever Sleeping Town is already gone. That's the best one. And Arms Factory, not a great one. So it really opens up some options. You could go Sacred Heart Hospital. It's not too bad for Sculptor. You could go maybe Chinatown. You could even go Red Church. Yeah, Red Church isn't too bad as well. So that's definitely an option. I think Red Church may be the only problem with the Red Church is it gives Seicho a good Bon map, right? So I don't know if that's maybe the best option for 72S, but maybe they're comfortable with going against the Bon as well. So we'll have to see. I think those are all potential options for him here.
Yeah, I think if they have to rare up for the Bonbon, they need to. Well, I Cảm would ơn say Nan that Nan nha. how would I say this? Well, they need to come up with a game plan or a composition because the previous composition, even though on paper Hai it cặp worked pretty thôi, well, mai đánh tiếp hai cặp nữa. Seichu's Nhưng mà mai đánh đến I don't 5 know, giờ nữa like các bạn he's nhé. just immune Mai đánh to đến 5 really good giờ. compositions, and he just knows how to be able to employ his game plan. So yeah, if you do offer, I think that what they have to think about now if they're picking the map, they need to think of a map that well, it would heavily buff 72S without buffing Seichu, which is kind of weird because now it seems like their hunter pool is pretty synonymous with each other. They have they have the sculptor, the breaking wheel, as well as the bonbon. So I guess take them out of their comfort zone. And when it comes to the NM side, you know what, you want to be able to. They seem to want to be able to bring out the sculptor because they were able to handle it pretty well, even though. You know what I say when hunters come in the next round, they're more. I guess they're more warmed up. We have seen that in the past that they hunt better, but in this case, I think that for them to just go for the tie and maybe rely on Seichu to get the 3 for them to win round number 3, that's very viable. So SG needs to really think this one through if they're the ones to go for the map selection because this is definitely do or die for them since in this tournament it is a single elimination. So a lot of pressure is definitely on SG side. Yeah, something I wanted to bring up as well. Mhm. It probably won't happen, but it actually makes a little bit of sense. Is Leo's Memory is actually not a bad map for SG here, and the reason why is because it's really Leo's Memory isn't too bad for Sculptor. It's Sculptor's playable. Sculptor's pretty much playable on every map, but it's one of the maps that's not too bad for Sculptor, and it's also very weak for Bonbon, so it hurts Seichu pretty bad. So Leo's Memory would actually be a pretty good option for SG. It's just so unlikely because no team really practices Leo's Memory. No team really wants ever no team ever wants to really play on that. It's not something they ever really prepare for the most part. It is the least commonly You, picked map in like mhm. any tournament. So, but it's Yeah. definitely a possibility. So, Yeah, like you said, it could be possible. Highly unlikely, but could be possible. And you'd be surprised in Southeast Asia. There's one or two matches that we pick in Leo's memory just to counter the survivors. And I know, I think I've seen in IVC like 2020 where 72S did really well. I think he did Bloody Queen on Leo's memory. It was weird because it was first round Leo's memory, so that was quite odd. I think they wanted to really take things to just put things well get them out of their comfort zone. So never say never, especially with how uh how much pressure that this team is facing. SG, they really need to pull out all the stops. Phew. Moonlit maybe Moonlit. Oh no, yeah, Moonlit and ban Breaking Wheel. Oh, but Sculptor's still pretty good. Huh. yeah, Yeah, I think yeah, I was just say the biggest problem with Moonlit is that Moonlit's just kind of bad for Sculptor. So it's like even Mhm. if you go Moonlit and try to force Seichu to play Bonbon and Moonlit, which is pretty bad for Bonbon, it's also not great for 72S's Sculptor. It could work if 72S wants to play Bloody Queen, but I think if you want to play Bloody Queen, you probably go Lakeside because Lakeside's a little bit easier for Bloody Queen and it's also harder for Bonbon. So but again, Lakeside's not a very common map. It's very interesting to see, how this is what's going to happen here. But Mhm. yeah, I don't know. Does I to be honest, I really don't know. Usually, we're able to Mhm. predict this sort of thing, but right now, I actually don't Yeah. really have an Yeah. idea what SG is going to go for. I mean, they have Lâu Bloody Queen, quá, round 3 thôi mà. Trời ơi, but chờ thì depends mẹ on what they 20 phút, practice and hơn what they 20 come up phút with. rồi vẫn chưa đánh. Yeah, considering that 72S is able Ơi, to gain the points, especially in the first match, I think 20 phút rồi they các bạn might ơi, vẫn have chưa đánh. him in Chịu the luôn comfort á. zone and kind of force their Ơi. survivors to try and do what they can with the situation. So I think when it comes down to it, I think they need to like kind of hunker down with what 72S is more comfortable with, since 72S is the one to really get more points for them. When it comes down to the survivors on NM side, though, they seem pretty comfy. I think they were kind of caught off guard with how well and proficient 72S played with the breaking wheel. But I think them performing in arms is the true display of how well their survivors can coordinate with each other. We have yet to see that when it comes to SG side, since it was really the hunter, which is 72S, that to really garner the points for them. So it's really do or die when it comes down to it. And yeah, it when it comes to map selection, we already called yeah, it could either be those big maps or those really funky maps like Lakeside, Leo's Memory. Between the two, what do you think is more likely, if ever, Lakeside or Leo's?
Probably Lakeside. Leo's memory just never really happens. I think yeah, I Lakeside. Yeah, go ahead. Sorry. I have to say, like me and Grizzly, I have this running joke. Like if it's Leo's memory, like we're so excited, but like we keep saying it's our favorite map, man. Like Leo's memory, you can't get enough of Leo's memory, especially with the season 20 Essence One skin. They fit perfectly in Leo's memory. But I would agree with you. Lakeside seems like a little more viable. It's bigger, but it seems like hunters would have an ease. Well, Bloody Queen would. Sculptor, yeah, could go any which way with whatever map. Yeah, so I don't know. It really depends. If I think if you're SG, you can of Tôi course chả push nghĩ là for do ban tổ Sculptor chức to đâu. play Nếu mà các bạn Bloody nghĩ do ban Queen tổ in a chức thì map, nó but cũng I don't know. Maybe gọi là let's just cũng go Red Church. The có problem with thể Red là Church như vậy thôi. is that Có thể là if do đội you're nào đấy đang gặp vấn 72S, đề gì mà you không want giải to quyết go được. for a map that's Chẳng good hạn. for Bloody Queen and Sculptor, so you can, depending on what the survivors pick, you have an option to go with either, depending on the situation. Maybe your survivors do really well, and you only need a draw, and then you can just go with Bloody Queen. But I don't know. It really depends. The problem with the Red Church is Red Church works for Bloody Queen and Sculptor. Một đội nào It's đấy not đang gặp vấn đề particularly mà không strong đánh for được Bloody chẳng hạn. Queen, just because there's a lot of places Bắt where buộc họ phải đi lay you thôi. can walk into the Đang đánh wall dở rồi. with the main body. Typically, you want a lot of open space when you're in your main body form, so you can go for that mirror. But when you're on Red Church, there's a lot of walls again that you can walk into. So Nhiều maybe lý it's do not có thể xảy necessarily ra. strong. Nếu mà các bạn ở trong Yeah, cái I don't know. It Discord really depends. đấu giải thì các bạn I sẽ biết. think Còn if I'm 72S, and I'm thinking about what's weak for the opposing hunter and what's strong for không my thì cũng hunter, rất là khó để I chúng ta biết still được rằng think là that if I vì want to sao play mà Bloody giải đấu nó đang bị Queen, delay. makes the most sense. And if I want to play Sculptor, maybe Town or Church, but yeah, it's still tough just because Ever Sleeping Town would probably be the best map. Ever Sleeping Town would be really strong for SG here because Bonbon's not great at Ever Sleeping Town. There's a lot of transition areas and there's a lot of two stories that's difficult. There's a lot of corners that you can cut to go around as survivors and force them to break line of sight, making it hard to bomb, whereas Sculptor statues are very strong. But with Ever Sleeping gone, it's tough for them. So Okay, so I just heard word, and we're about to see it in graphic, but we can actually talk about it now. So NM had to ban a map, and they banned Red Church, leaving SG to pick. And your unlikely pick of Leo's memory was picked up by SG, so it seems like they're going Leo's memory, and it's going to be Seichu. Well, NM Hunter hunting first, so it's either Yi or Seichu. So we're going to Leo's memory, Eli. So we talked about it. Yeah, it's a map that we never really see that much when push comes to shove, but it's very likely that they since SG did pick Leo's memory, I guess they're forcing out like an uncomfortable pick on Seichu with a Bon, probably banning the breaking wheel, banning the sculptor. So I wonder how deep Seichu's hunter pool goes. yeah, I mean Leo's memory again. It seems unlikely, but like we said, it makes sense in this situation because Leo's memory is very weak for Bonbon, whereas it's not bad for Sculptor, and it's actually not. It's actually pretty good for Bloody Queen. So for 72S, it works right into his favor. It works against Seichu. So again, while it's a map that almost never gets picked, a lot of teams don't practice for. It is literally the strongest. It is literally the strongest map for 72S and the weakest for Seichu in this position. So that's why it's picked. It does make sense. Seems unlikely, but it really does work for SG here. Yeah, man. Southeast Asia. I hope you're treated to a welcome here with Leo's memory, amazing breaking wheel matches, and yeah, we might round out the round number 3 here. And again, SG picking this map. Yeah, really buffing the Bloody Queen of 72S. Now, here we have it. It's going to be Belon that's going to be coming in. So he's not only a hunter, but he is also a survivor. And looking at my notes here, he is a mercenary maze. So Seni coming in, and then he used the perfumer. It didn't quite work out and switched out. And Sintai's coming in now. Vậy là Sintai được thay ra. Và một người nữa đó là Bé Lợi được đưa vào đội hình của Survival bên phía SG. Là cấm đi nhà thờ đỏ đến từ NM và chọn ký ức Leo đến từ bên phía Sugar. Well, for the Hunter side here, you do have. Và bên phía NM chọn một lần nữa chọn cho Hunter của mình đánh trước. I mean, I think we're gonna see Breaking One Sculptor get banned, so it's gonna be Bon. So I think that I mean, unless maybe they're prepared to go against a Sculptor, but I think if you are planning to play either Sculptor or Bon, Mechanic's gonna get banned for sure. I think we're also gonna see Ford and Seer, maybe Priestess. Priestess is definitely an option here.
I think that again, it depends on what hunter Seichu wants to go with. If Seichu's planning to go with Bonbon, I think that you're gonna ban Priestess over Seer. If you're planning to go with Sculptor, I think you probably ban Seer over Priestess. It really does depend. But maybe we see Seichu not even ban Mechanic simply because if Seichu, just gets a draw here and then Survivors also, get a draw, even if they get three elimination, they would still win on points. So I think that maybe you give them a Mechanic, but again, Bonbon's just so weak against Mechanic, it's risky. I don't know. We'll have to see. But I think we're definitely going to see probably forward, which prevents the survivors from having any chance of coming back from a tough situation. And then Mechanic, Sierra Priestess, some combination of those four definitely make the most sense here. Yeah, and also it kind of makes me wonder if Seichu is even going to play the Bonbon since he's really bad in this map. He might actually opt for another hunter. Maybe even has a Bloody Queen. Who knows? I think that having a deeper hunter pool would you're definitely more flexible. And um, ignorance is definitely not bliss in this game. If you do not know the hunter you're going up against, you could be setting yourself up for some failure here. So I hope that SG did their homework because we went as far as we didn't even know he had a Bonbon. So that was a surprise for us. And based on the notes that we had, shout outs to Nell and Kahel and also Grizzly for us having that meeting together to talk about the different teams. We just know that Seichu does have just the top hunters, which are Breaking Wheel and Sculptor. I was surprised to have a Bonbon, but he could bring out the Bloody Queen in this map. If it's any indication of how IVL the finals happen, I don't know. We might see a Nayad come out in certain situations if ever they're excited to bring that one out. But it seems like maybe this might be a battle of Bloody Queens on paper and based on the map itself. Yeah, now something I actually want to ask you, Poch. I actually don't know because I'm not too familiar with Southeast Asia, but go for it. Is there a lot of how popular is geisha in Southeast Asia? Very. Yeah, Pen Mochi made it super. I don't know if he's joining this tournament. I think I forgot, but yeah, pretty much Geisha is also pretty much utilized in the meta. Ôi, làm ơn đánh đi nào. Các ông ơi, các ông delay quá rồi. Tôi không biết là ban tổ chức hay là do đội nào, nhưng mà lâu quá rồi. Sao người ta còn nghỉ với? Ngày mai tôi còn nhiều thứ phải làm lắm. Utilizing that Geisha. And Geisha in big maps, we saw Geisha last week being utilized in Moonlit. Pretty sure if they have a Geisha, they should bring it out now. I don't think I've ever seen 72S use Geisha though. Okay, yeah, because Geisha, this is actually Còn nhiều thứ phải làm lắm. Cảm ơn đánh xong cho tôi nghỉ, tôi giải trí một tí. Tôi mệt quá rồi. Đánh từ 6 giờ đến bây giờ vẫn chưa xong luôn á. Mà cặp đầu còn 2-0 knockout nha. Cộng đầu chạy KPI nha. Cặp đầu BL chạy KPI chưa đến 8 giờ đã xong rồi nha. Sintai không phải người Thái đâu em ạ. Sintai như là Singapore hay sao ấy. Nhớ là như thế. Sintai không phải người Thái. 72 giây là người Thái thôi. Nhưng mà Malai hoặc là Sing gì đấy, nói chung không phải là Thái đâu. Again, it really depends if Seichu has what Seichu's hunter is going to be. If Seichu is playing hunter, what do they have besides Wheel Sculptor and Bonbon? We know we have those three, but Bonbon not being good in this map. If it is Seichu, I think the survivors have to ban Wheel and Sculptor. I don't think you'd ban Bonbon here. It doesn't make a lot of sense, even though the Bonbon was very strong in the last round. Then again, it was a good Bonbon map, and now you're on a weaker one. So, yeah, I don't know. What does Seichu go with depending on what SG bans? We'll have to see. Yeah, I'm actually also looking at Yee's lineup, and just because they are teammates, maybe they do share that because I forgot I forgot the name of the hunter in NAEU. Both of them had Wu Changs, and it was quite surprising when the other hunter brought out the Wu Chang. I forgot. I think it was from PTA versus who was the other team? The one that won that match. CH4. Yeah, CH4, right? CH4 is Hunter. Yeah, he also I think that was a matchup between the Hunters. Then one got subbed out. Edu was subbed out, and he was the one with the Wu Chang. But it seemed like his teammate had it. So I wouldn't put it past Seichu if he also kind of mains the Hunters that Yi has, just because they are teammates. And Geisha is part of that lineup. We also have Sculptor, Axeboy, Bonbon, which he mains as well. So between this, yeah, Bloody Queen is still pretty good, but as you mentioned, Geisha making her way to the mix now, especially in the late rounds when you're able to get 4 survivor bans, pretty strong. And especially with how the meta, or I would say the community, kind of figured out how to use her butterflies to be able to close out the distance, to cut off tight kiting, and to really cut off survivors from looping them.
Yeah, Geisha definitely a strong pick on the side of could be a strong side could be a strong pick on the side of NM if ever they utilize it. 72S though, I have not been able to. He's really known for that Dream Witch. How do you think Dream Witch fares in Leo's memory? Do you think? Because I remember he did bring out the Dream Witch one time in Leo's memory. I think it was a tie though. Yeah, Dream Witch is Leo's memory is actually like probably the worst Dream Witch map. I mean, there's it really depends. A lot of Dream Witch players will say they hate Ôi rồi, 40 phút rồi chứ. this map, so it doesn't really matter. But Đúng không? a lot of Dream Witches will say they hate this map in particular. Đây, để lúc đánh lần trước là 20 không để 40 phút. 40 phút là nói điều, 30 phút nha các bạn. Các bạn nhìn này, tôi chỉ ở đây là 28 phút này, đến tiếp này 29 phút này, 29. Đây, đấy, khoảng 30 phút trước là trận đánh. Đấy, khoảng 30 phút trước là trận đánh. 30 phút rồi các bạn ạ. You try to trap them upstairs, they'll drop down the side and go out the window. You try to trap them behind, maybe they'll transition to one of the pallets. There's a lot of different ways that they can go that can be very difficult. You can trap the survivors at the upstairs window if you have the spawn on one side, but then the leech on the other. But that's really difficult to set up, and it takes a lot of time to do that. And by the time you set that up, the survivor's just going to run into the leech, take the leech hit, and you lose the leech anyways. So Leo's memory can be very difficult for a Dream Witch player. I think it doesn't really matter because Dream Witch will be banned anyways, because again, that's 72S's main hunter. And you can't really give around 3 Dream Witch. I mean, that's just, you give a Dream Witch 3 bans plus a 4th one, it's just your night's not going to go well, even if it is a bad Dream Witch map. So yeah, I think the survivors of NM know this. So I don't think we're going to see Dream Witch come out at all here, but yeah, it is not a great Dream Witch map. So if Dream Witch was given to 72S, would he even play it? Probably. Just because, you know, as you mentioned, specialty, yeah, you know, he's played it on this map before, but it's not great for Dream Witch. So I don't know. True. Yeah, while waiting for the match, just want to give a shout out to everyone in chat, dude. They're showing us so much love, showing you so much love, telling us to drink some water and stay hydrated. Rest assured, when the match is ongoing, we're taking a sip. So, yeah, definitely showing the love to Eli here as a guest. And also, I would say, hopefully, like, yeah, you'll cast more of Southeast Asia because the insights you bring, a lot of people are actually like, yeah, one of them saying, yeah, thank you for breaking down why Nightmare is really low tier in this season. So yeah, just calling a spade. That's Eli's commentary and just the way he breaks it down. So yeah, thank you so much for giving us all the love and support. Please also give it to the teams because again, the thing that's happening backstage right now is that they want to get the best possible connection and the best possible scenario. So again, giving a lot of the teams time to recuperate backstage and also just getting ready because a lot is on the line. Again, for those of you that don't know, this is the qualifiers for Call of the Abyss 5. Call of the Abyss 5 being the grand stage of Identity 5. And what's so scary about these qualifiers is Ôi ôi, 30 phút cuộc đời tôi đã làm gì nãy giờ vậy các bạn ơi? Trả lại tôi 30 phút cuộc đời được không? Ủa, 30 phút tôi làm một trận cờ thôi rồi á. Mẹ có khi ngồi đánh trận cờ. Rồi xong game xong tôi ngồi đánh trận cờ là bây giờ kiểu vậy. Xong luôn rồi đấy mọi người ạ. It's a single elimination tournament. Hope you guys have well, I would say I hope bây giờ ngồi làm trận cờ liên minh là ping luôn á. Vừa vui vẻ, vừa giải trí, vừa giết thời gian nữa. Eli over here has switched his sleeping schedule just for us, so I hope you guys could show him some love. And also, yeah, tune into his streams because he makes excellent content. Thank you, Potch. I appreciate that. Yeah, and yeah, sleeping schedule is a little bit is a little bit off, but you know, this is what I told Potch earlier. I've always been a night owl, so you know the nighttime thing for me isn't too much. You actually, for those of you watching, you may see that there's light accumulating to the side. That's actually the sun rising. So yeah, so we've seen that happen. But yeah, so but yeah, I'm always glad to be here, and I really enjoy. You know, being able to commentate these other teams as well. I've always been around NAU for all my time, but being able to be a part of these other communities as well. So ban pick map xong rồi đấy. Đã biết là bao giờ ban pick đánh đấy. Không biết là lỗi đến từ ai, lỗi đến từ đội tuyển, lỗi đến từ ban tổ chức, không thể nào mà biết được. For this next match here. Again, we're going to see Leo's memory, which is not something that I think any of us expected to see today, but I'm very excited as well. Talking about how the match is going to play out on Leo's memory. I think it's going to be very interesting. It looks like we're getting into the picks and bans here. So pick của round đầu. able to see what
3A. Hunter của NM sẽ ra trận và đối đầu với team Survival của Sugar một lần nữa, và có vẻ như là lại lỗi kỹ thuật rồi. Lỗi kỹ thuật rồi. Another thing I wanted to talk about, and we haven't yet, is Beloin coming into the mix. And Beloin, we've seen like a bunch. Marks, a survivor player, a hunter player that went survivor. We talk about Walmart being a hunter, survivor main going hunter. You know, these players vẫn chưa được đến với trận đấu. Hơi hơi lâu một chút, và ký ức Leo Seichu sẽ được cấm đi 3 survival ở vòng cấm đầu tiên. Chúng ta cùng chờ xem ta sẽ cấm đi những nhân vật nào của bên phía SG. Go out of their comfort zone to be able to adjust to the competitive nature of Identity 5. But we digress. We're about to head over to the picks and bans. 3 survivors, the usual suspects. Tiên tri, tiền đạo và nữ chủ tế là 3 nhân vật mà Seichu cấm đi. Để ta thả ra thợ máy cho đối phương, thả ra lính đánh thuê cho đối phương. SG họ nên cấm đi con bài Polun của Seichu và nhắm đến đánh, một là Gala, hai là Bonbon của anh chàng này. Bây giờ họ sẽ phải cấm như thế nào đây? Polun chắc chắn đã cấm rồi này. Giờ họ quyết định là đánh với Bonbon hay đánh với Gala thôi. Và cấm Madame Red, thả ra con Bonbon vừa thắng 3. Ok, vậy là tự tin đến từ bên phía NM. Xin lỗi, tự tin đến bên phía SG chứ. Để đối đầu với Bonbon của Seichu một lần nữa, họ sẽ có thợ máy. Họ sẽ lấy thợ máy hay không đây? Tôi nghĩ là lấy lính thuê với thợ máy là hợp lý rồi. Thì cũng khó cấm. Lấy lính thuê với thợ máy bên kia sẽ rất khó để cấm tiếp đi một nhân vật nào đó. Rồi ta cùng chờ xem nào. Seichu nếu mà anh ta đánh Bonbon tiếp thì có lẽ lựa chọn tiếp theo cấm đi sẽ là một con bài có khả năng gây khó chịu cho Bonbon. Điều phối là một lựa chọn. Ong cũng là một lựa chọn. Không, ong thì có lẽ không sợ lắm. Bệnh nhân thì sao? Bệnh nhân bên này SG có ai đánh? À không, họ cấm đào vàng đi. Tôi là Seichu cấm đào vàng. Cấm đào vàng luôn. Trận trước đào vàng là con survival mà làm cho Seichu không thể nào thắng 4 được. Không cấm đào vàng à? Cấm bệnh nhân à? Bên kia làm gì có ai đánh bệnh nhân đâu. SG hình như là chưa có ai đánh bệnh nhân cả. Đúng rồi, tôi quên mất. Còn có đào vàng, cấm luôn đào vàng bây giờ đẹp rồi. Chắc chắn là SG sẽ lấy đào vàng rồi. Đào vàng và bác sĩ tâm lý là hai lựa chọn cuối cùng mà họ đưa ra. Prospector coming to the mix, we have seen how well the SG's Prospector has bought so much time. Psychologist, Seichu was able to deal with the Psychologist, but that was with a Bonbon. Not sure if he's going to bring out the Bonbon or the Sculptor, but looking at, yeah, he was able to ban that patient. Bonbon tiếp. Transitional kiting. Đánh gì đây? Đánh Galati. Vâng, đánh Galati. Ok, với một kèo có thợ máy có lẽ đánh Galati sẽ ổn hơn cho vị trí của Seichu. Dù gì thì Bonbon nó vẫn khá là đuối khi đối mặt với thợ máy. Galati dành cho Seichu. Trận đầu là Polun, trận 2 là Bonbon, trận 3 là Gala. Đây là một người chơi có thể cầm tốt được 3 nhân vật này. Yeah, it looks like the survivors. Yeah, I don't know about the Prospector pick here. I mean, while Prospector's good against Bonbon, you can still activate a Magnet because of the small hitbox. Sculptor's hitbox is larger than Bonbon's, and again, the statues can cancel that Magnet a lot easier. So, I think they're trying to prepare for all the hunters, Psychologist, Mechanic being there for good, you know, good against. Well, okay, so Mechanic's good against both, right? Psychologist is good against Sculptor. You can force 3 basic hits, and Prospector's good against Bonbon. So I think they're trying to prepare for all of them. But I think it's better to hard prepare for Sculptor and kind of give up the Bonbon. Chính ra ban đào vàng là lựa chọn hợp lý mà, bởi vì trận trước con đào vàng của bên phía SG gây ra nhiều khó khăn cho vị trí của Seichu, làm cho anh ta không thể nào thắng 4 được. Và Uri cầm cho mình là bác sĩ tâm lý, Thịnh với đào vàng, Daddy với lính đánh thuê và Bé Lợi với thợ máy. The survivor lineup, the bans, yeah. What else could pick to hard counter that Sculptor? Yeah, I mean it's kind of tough. I think I don't know. The problem is a lot. Yeah, Entomologist maybe. The thing is, a lot of these survivors that get banned are good. I mean, the Patient would have been really good. Yeah. Forward would have been really good. Priestess here, all of those would have been really good. But yeah, Seichu's kind of eliminating all of them. Entomologist with it, he's fine. Entomologist is really good in Leo's memory. You can use the Beast to push the Hunter back, prevent them from entering Factory and allowing the survivors to reach Factory a lot easier.
Entomologist is also actually really strong against Sculptor because the statues don't, unless it's a full presence statue, the statues Thiên don't thai have ra. beams. And you can also transition in the open because of how fast you are on the bees as an entomologist, which is very good against statues. So I think entomologist would have actually been good, but I think possibly SG just not Ra từ trận 1 rồi, being, sau trận 1 là ra rồi. not being the character they're really prepared to go with. It looks like Prospector is more of their option here. So I don't know. We'll see what Prospector is able to do. Again, not too strong against Sculptor in comparison to something like Bon, but maybe the Prospector has some support options as well. Prospector's not bad on Leos because Ok, trận đấu bắt đầu và ngay từ đầu game thì Uri có vẻ như lại là mục tiêu bị truy đuổi rồi. Uri đâm mặt vào Hunter à? Anh ta mất luôn một máu đầu rồi này. Đâm mặt vào Hunter đến từ Uri. Và bây giờ thì cai ở nhà máy rồi. Dấu chân này là của bé Lợi. Seichu nhắm luôn theo dấu chân của bé Lợi rồi. Và thợ máy bị đuổi ra là đầu trận. Ăn luôn một tượng. Vậy là Uri sẽ thoát nhưng bé Lợi sẽ là người bị truy đuổi bởi Seichu. Đây là một góc khó. Chạy vào nhà máy chắc chắn là mất một hit rồi. Không có cái gì để đổi địa hình cả và ăn một đòn đánh. Nhưng mà bây giờ bé Lợi đi đâu đây? Bao game. Tình huống đầu rõ ràng là một pha đâm mặt vào Hunter hoặc là gì đấy. Đây là một map pick do bên phía SG đưa ra nha. Nhưng họ chạy vị trí của gì họ đâm mặt vào Hunter và Uri mất luôn một bóng giả ngay đầu trận luôn. Và sau đó là thợ máy cũng ở nhà máy và thợ máy bị đuổi luôn với những cái dấu chân mà anh ta để lại dành cho Hunter. Mất luôn 0,75 máu dành cho thợ máy rồi. Wow, không có tí hốp nào rồi. Pha này có pau thêm 3 phát nữa thì tôi nghĩ là vẫn sẽ gãy thôi khi mà bị bắt quá sớm như thế này. Đây có pau thêm mấy phát nữa cũng thế hả? While the mechanic was decoding in factory. So, I think all of them are pretty spread out now. So it depends. It's still any which way, but great start so far for Seichu. Yeah, absolutely. So the biggest thing there is that mechanic left factory. Đây là map pick của SG đưa ra, nhưng họ chạy vị trí đâm mặt vào Hunter. Psychologist in factory, you're going to get kited. Even getting that first hit, even possibly having blink as well. Factories are so strong. You have two incredibly strong pallets. The one the god pallet near the. Sau nãy giờ cứ phải ăn hit đầu mới thấy họ cho mình xem à? Không phải, tại vì đơn giản là game nó bắt đầu xong họ còn cần chờ chuyển cảnh, chuyển kết các thứ nữa để họ đưa vào trận đấu và đấy là những cái phát mà vừa vào game phát ăn hit luôn đấy chứ không phải là vừa vào game phát ăn hit luôn chứ không phải là ăn hit họ mới cho xem đâu. Đây là một trận mà Uri đâm mặt vào Hunter, sau đó cai lên nhà máy và thợ máy cũng ở nhà máy luôn. Thành ra là sau đó khi thợ máy rời khỏi nhà máy thì bị Hunter bắt vào dấu chân. All the advantages right into Seichu's favor. You still have the mechanic doll in play. That's going to be a big factor. But now that the mechanic's outside of factory, there's nowhere they can really go. Yeah, and just to add to that pressure, right? They want to be able to win this, get as much points as possible because they cannot draw. They want a 4-point differential, ladies and gentlemen, between SG and NM in favor of NM. So if the mechanic is down, he still can decode, but you're gonna have to force a rescue, or you're gonna have to be very careful to go for that rescue and still keep this sculptor at minimal presence as possible because Seichu. Just his track record, really proficient with his breaking wheel, so good with dropping the bombs with Bon. So I'm pretty sure when he has tier 2 statues, it's gonna be so it's gonna be so good for the sorry, I just read the chat for the hunter. Yeah, for sure. And I mean, hơi đói các bạn ạ. Nãy được viện trợ cơm rồi nhưng mà không có một ít à, hơi đói. And it's the downside of the not being able to rotate. Unfortunately, the survivors. And this is okay. And actually, this is a good point. This is where Leo's memory becomes a problem because you don't practice Leo's memory a lot. You don't expect it to happen. And in this case, you see the survivors rotating into the hunter. Maybe not everybody knows. Typically you'll as a team, right, as a competitive team, you'll memorize all your key spawns, but some teams will just give up on Leo's memory because, well, there's actually technically 9 different places where you can spawn. Sometimes the hunter will spawn a little bit off. It really depends. Leo's memory is a little bit weird like that, but also it's not a map you're prepared for. So you see the survivors, again, psychologist rotating the hunter, able to get a free hit. Then you're able to find the mechanic, and from there it just spirals out of control. You already have, 2 hits of presence plus a chip, and
yeah, it's not really looking good for the survivors. The mechanic doll is really going to come in Mm-hmm. key here because Okay. we talked about mechanic being a character that's good against sculptor and bonbon, but the doll Mm-hmm. being here, psychologist is still at a place where she's still at she's still at full health, right? She Mm-hmm. doesn't have the 3 hits, but she's still at full health, so she can kite later in the game. She still has. She's not going to go down to any sort of chips or anything. If the mechanic doll is able to do an entire cipher machine for free and not be pressured, it makes it so the survivors only need to finish 4. Even if the mechanic goes down quickly, Mm-hmm. they can still get a draw from this position. It puts a lot of pressure on 72s to four person elimination, but it's Mm-hmm. not by any means over for the survivors. Yeah. Okay. So I was able to check out the stream and I saw where the mechanics doll is at. It's actually outside of factory in the, I don't know if you call that the god kiting area, but the one with the pallets, that's the cipher there. So it's kind of close to where the mechanic was running away from. So I don't know. He's definitely he did not see the where the mechanics doll was at. The prospector is also in that area. So maybe it can provide some support if they really want to go aggressive with how they want to keep this mechanic alive. But yeah, the mechanic stall close in the area, but I don't think Seichu was able to spot him out. But yeah, you were able to break it down. Once he saw the mechanic, he had to go for it. Especially considering that, yeah, you can heavily, stop the decoding or stop the cipher rush of that mechanic. Even though the psychologist could buy enough time for the survivors, you definitely want to pay attention to that mechanic leaving factory. So it's I would say the favor is in Seichu's side for now. Like again, it's especially in the early seconds of the game. The momentum is definitely not solidified in any side just yet. Yeah. So yeah, it depends. Is he able to find the mechanic doll? I think if it's do you know if Có it's vẻ như là is it trận đấu vẫn chưa behind được tiếp like tục. factory or is it inside of the factory? Are No, you it's able it's to see? okay. So it's outside the factory, like Right. the factory entrance, right? The Yep. one not at the center, but where the two pallets are. So it's over there. Okay. Again, Yep. I don't know the spawn names because I don't use it. We don't play much Yep. in Leo's memory, so it's just there. And I saw that he was able to. It's not even hiding. It's just out in the open because it was Okay. decoding. All right. So the problem with this situation is if you have the prospector there to harass, maybe prospector can stun long enough for the mechanic to get into factory. But if they do make it into factory, they're gonna have to kite behind at the two pallets, and if that's the case, they're gonna be able to the hunter's gonna be able to see where the bot is. So in this Mm, situation, it's really interesting, right? So if you as a mechanic go down here mm. in factory, it might actually be better because if you die in factory, the hunter's not gonna see the mechanic stall if it's back at those two pallets. Yeah. So Được. but if you have the prospector harass and potentially get you to Câu game mà, strong ai biết lúc side nào or đánh high tiếp factor, đây. you're probably gonna lose it all. So Mhm. it's kind of a bit of an interesting situation. Ôi rồi còn phải đánh That xong cái round 3 này, còn round 3B most nữa single cơ, out chưa phải là hết đâu các bạn mechanic goes ơi. down. Who cares? You have a bot that does an entire Mhm. cipher machine for free. Đầu You quá, sit on mệt the mỏi rocket quá. share, but you basically decode one cipher machine, so it doesn't even matter. Right. But if you harass his prospector and you lose the bot, the hunter still has blink and the mechanic's dead to one statue anyways. So either way, you're going to go down for the next 5 to 10 seconds. So it doesn't really matter if prospector is able to harass or not. Actually, it's worse, I think, because you might lose the bot if you try to kite back there, and the Mhm. mechanic's going to go down regardless. So I think the best situation is mechanic goes down, bot stays alive, and maybe does an entire cipher machine for free. Yeah, I like how you broke that down because, in theory, right, you want the prospector to just kite as well, provide an aid to the mechanic for as long as possible with those magnets. So, but you have to consider that the puppet is actually more valuable in this situation, just because they need to get the cipher rush or like the decoding progress up and for the cipher pressure to last. So, ladies, well, actually, let me just confirm this. Yeah. So, ladies and gentlemen, thank you so much for I would say continuing to support these two teams. We're still at like 1,000 plus strong, so you guys are the real MVPs here because they really want to be able to see who will be able to make it in this match. So, I believe we will be going to a 10-minute break, ladies and gentlemen, because there are some technical difficulties that the people at the back are trying to work out, and we do want the best Đưa cho mèo possible uống thuốc environment nữa for các bạn these ạ. players to play in. So please still continue sending your Đưa cho support nó uống and mật love ong to the nữa, mật teams ong pha nước because nữa. yeah, it's still a lot on the line for SG and NM. So we will be taking a very short break, 10 minutes, but when we return, it's going to be the conclusion of round number 3 between these two teams. So we'll see you after the break.
Yes, I am the Gaming Grizzly, and I am more than excited for the Call of the Abyss 5 Southeast Asia qualifiers this weekend. Make sure to join the live stream and cheer for your favorite teams. Hey everyone, this is Kahel, and the Identity 5 Call of the Abyss 5 qualifiers for Southeast Asia is about to begin this weekend. Now I hope everyone's excited for that. These are the top 8 teams in the whole region, so we are about to see some top tier gameplay Không biết from nhưng mà these chờ 10 phút rồi này. teams. Do show your love and support to them by sharing it to the whole community and tuning into the stream. I will see you there. Hello everyone, my name is Eli O, North American streamer and commentator. This weekend will be the Southeast Asia. Chưa hết các bạn ơi, các bạn thấy chờ 10 phút không? Trên màn hình kìa, 9 phút đếm ngược kìa. Of the best from Southeast Asia competing it out to see who will reign victorious and who will earn the right to compete against the rest of the world in the Call of Abyss Global Tournament. This is going to be very intense, very fun and exciting. Phải cho hai ông kia nghỉ chứ, hai ông kia ngồi câu thì phải hơn nửa tiếng đồng hồ rồi, các bạn phải cho các ông ấy nghỉ chứ. Cái đoạn giữa round 2 và round 3 ấy, 35 phút cho hai caster nhá. 35 phút cho hai ông kia ngồi nói, phải nói 35 phút rồi, xong rồi vào trận và pau nữa thì phải cho họ nghỉ chứ, họ nói tiếp 35 phút nữa à? Ôi các bạn ơi, cho họ nghỉ tí. Tôi cần nghỉ mà. Thực ra những cái đoạn mà giữa trận tôi nói ít hơn vì là sau đơn giản là mệt vậy cả là ấy ra. Nói chung là vẽ chuyện ra để nói thì vẫn có thể vẽ chuyện ra để nói được, nhưng mà về cơ bản là mệt lắm. Nói liên tục khoảng 2-3 tiếng thôi đã gãy rồi thì mà 6 tiếng chắc chết mẹ luôn. Southeast Asia qualifiers will be happening this weekend. So I hope you guys can take this time to support your favorite team, send them your love and support, and we'll see you at the stream. So good luck and have fun, stay focused, don't give up, and let's make Southeast Asia great. The arrival of the first letter was the prelude to a change in tone. An accentuated sign of fate's shifting course appeared on the night the second letter arrived. Those fragile wings flew in with the dying light. We forgot one simple truth. The purer the light, the deeper its shadow. My nightingale, never chase after illusions of hope. Looking back with longing eyes, this is just his unfailing bait. Anna. Night. Girls' school. To discover the truth about what happened to Anna, I disguised myself as a maid at the school. After the incident, someone was still the center of attention. Someone was still beloved. Someone seemed to be hiding something. And the odd thing, someone was trying to look for answers in those ancient legends. The truth may not be what it seems. Everyone is under suspicion. Things were not as simple as I imagined. Ten nimble fingers, one brilliant show. On a 3-foot stage, the goddess aglow. Our shadow play premieres at the Grand Theater tonight.
was never a ruse. This is a requiem. Requiem for peace in a chaotic dreamscape. Even if it amplifies their fear, requiem for an exercise to extend the extracting every last drop of that crystal dew. Cast their memories into the abyss again and again as they stand on the border of truth and vanity, mourning them. Don't look back. Metropolis' very own superstar, Eternal Aurora, has finally been released. Hearsay detected. Cannot be detected within the city limits. Good evening. This is Pirate Radio. Headlines after headlines, musicals after musicals. Can you even recall the last time you saw the South? The media fills you with cheap thrills and mindless entertainment. Eventually, we'll all amuse ourselves to death. I was once like you, waking up on the red carpet of Metropolis. But now, look at what we've become. A cog in this entertainment machine. Wake up. The city is eating you alive. We're nothing but pets and livestock trapped in captivity in this city forever. Let's continue the carnival tonight. Maybe tomorrow we'll see the sun again. Tonight, we celebrate the prosperity and beauty of Metropolis. The arrival of the first letter was the prelude to a change in tone. An accentuated sign of fate's shifting course appeared on the night the second letter arrived. Those fragile wings flew in with the dying light. Ui, phải hết 10 phút thời gian chờ rồi vẫn chưa bắt đầu. Ồ, thật. The purer the light, the deeper its shadow. Năm nay không chim lợn được bởi mình có ở trong đấy đâu. My nightingale,
hỏi thì nó có chuyện đi thế nào. Looking back with longing eyes. This is just his unfailing bait. All that remains upon this throne is nothing more than a fragile, incompetent heart. After the embers fade and die out, our homeland, ripped asunder by the flames of war. At the height of my desperation, I finally saw the light of a star above. She was the one who brought the light of dawn back into my life. But when the sun sank below the horizon, I saw the flames of war burning without end. Flesh torn and blood spilled before me. The illusion of my utopia had lost the favor of the sun. I have to get out of here. I have to... Why do you wish to escape, my dear king? In this everlasting Colosseum, you will forever be my gladiator. Anna, night, girls' school. To discover the truth about what happened to Anna, I disguised myself as a maid at the school. After the incident, someone was still the center of attention. Someone was still beloved. Someone seemed to be hiding something. And the odd thing, someone was trying to look for answers in those ancient legends. The truth may not be what it seems. Everyone is under suspicion. Things were not as simple as I imagined. Hết chỗ cuối rồi. Còn toàn cháy. Thì xong anh đặt chưa?踏过荒谷和大漠，肩负着族人的使命。
去往异乡。阴谋与命运交织着。当星辰落下之时，毒蛇露出了尖牙。忠诚与背叛的戏码拉开序幕。火光将反叛的计划化为乌有。刺向毒蛇的弯刀，在烈火间把双手灼烫。然而，救命的稻草不过是又一场狩猎的预谋。而若不甘心成为猎物，只能自己勇敢伸手，触碰飞鸟与神鹰。Last night, I dreamt of returning to that place once again, trapped in a trance, the scent of the soil leaves, and the chimes of midnight were beckoning me. No matter how many times you found salvation within your own creation, you could not escape the nightmares of your memories. Stop it! End all this now. I remember now. It's all coming back to me. When the nightingale sings, the mansion gates will open for me under the starry sky. Này mà Tiebreaker thì thôi, yên chạy. The truth will be revealed. Tiebreaker bây giờ cũng khó lắm, với kiểu với quả cai đầu như thế Tiebreaker hơi khó. The islanders often say the wayward sons will eventually return home, just as migratory birds always come home to roost. Chỉ C mới có tình trạng này á, đúng. Nhưng mà các bạn có thấy là cái này là do người chơi chứ không phải do ban tổ chức không? Fear has gripped the island, and strange rumors began to take hold. Rumor has it, a vast silhouette overshadows the shore. Này tôi không nghĩ là lỗi ban tổ chức đâu. Some also say a resentful soul lies beneath the waves, luring voyagers to their doom. While many claim, even in a storm, the swallows will guide you in the right direction. However, is this calamity wreaked by disgraced deities? Or perhaps it all stems from greedy hearts? Stay a while. I have an interesting tale for you. Sergei, once the backbone of this circus, he brought numerous joy and laughter on stage. But he was a slave to the bottle off stage. His mistress began to fall for a more considerate man. And after a heated argument, she sought refuge in that man's tent. Sergei couldn't stand for this. He destroyed that man's wretched face with acid and ruined his life forever. The truth was finally spilled in a fit of drunkenness. In turn, on that drunken night, Sergei also lost his face. I don't like this face. Oh, it sickens me. But this face has become a new symbol.
belonging to Sergei and to me. I finally arrived at the manor mentioned in the commission letter. The fairly complete main building became my first foothold here. At first, everything seemed to be going better than I had expected. That incomplete diary mentioned a bizarre game. The barely noticeable ashes and marks along the edges of the diary once again led me to new clues. A strange fireplace, unused firewood, a rotatable candlestick. As the wall began to turn, I knew that I had found what I was looking for. An even greater collection of diaries. I continued my deductions using these diaries. Finding information on the hunters is the key. Yet, it creates more questions than it solves. About the manor. About the game. Thôi, bạn nào mà không trụ được thì đi ngủ đấy các bạn, mai xem lại. Nào chỉ có một round mà. About me. See, Eli, that's why the undead is actually an OP hunter. Oh, we're back. What's going on? Ok. Có vẻ như cặp đầu sẽ được quay trở lại và chúng ta sẽ đến với round đầu cuối cùng trong cặp đấu giữa SG cùng với NM. Biết là có chuyện gì xảy ra nhưng mà chúng ta cùng chờ những trận đấu, chúng ta cùng chờ round đấu 3A nó được bắt đầu lại. Chúng ta gọi là bắt đầu tiếp chứ. Have been sending your love and support. I know it's getting kind of late for the people in Southeast Asia. I know Eli wants to get some breakfast right now, and he's been up for quite some time. So thank you so much for being very positive in the chat and also like just supporting your favorite players. We will get to the matches in just a bit, but you know what? I think after we saw a little bit of fan arts, I want to see some more. So I think we're gonna see that before we head into the match because they're still trying to fix that one up. So yeah. I can't wait to see some of these fan arts again. Was there a specific fan art that spoke out to you? Because đây rồi, trận đấu sẽ được tiếp tục và đây, thợ máy trong tay bé lợi sẽ không thể cai tiếp được với một cái né được đòn đánh này, nhảy qua, có tăng tốc nhanh chín, và bé lợi đang cai được, Seichu, thôi không được rồi, tượng nó đã kết liễu vị trí của bé lợi và mất máy của Daddy luôn rồi. Máy chưa được bao nhiêu cả. Máy có lính thuê hơn 30% mà thôi. Đây sẽ là một tình huống soi luôn vào vị trí của Daddy. Tính soi của Seichu tỏ ra vô cùng được việc ở trong trận đấu này. Khi mà từ round 1, round 2, round 3 nó đều soi được vào những mục tiêu quan trọng. Muốn cứu rồi, thợ máy không còn gì cũng cứu. Thợ máy đang ấy, cứu một lần thôi cũng được á. Tiếp tục đến từ hướng đặt tượng và đến từ Seichu. Cái quyết định cứu này có lẽ sẽ là một quyết định sai lầm. Thôi sao? Quyết định cứu này nó sẽ là một quyết định sai lầm. Và sự thực thì nó cũng đúng là như vậy. I mean, now the Snarfs can't even come. I mean, this is just one of those situations where it's almost impossible to come back as soon as that mercenary gets stuff, as soon as that stuff happens after a quick down. And there's full presence on the sculptor. If they're not able to make the save. Nếu đây là một trận thắng 4 nữa của Seichu thì sẽ không có cơ hội, kể cả khi 72 giây có cho mình một trận giết 4 ở round đấu 3B. Trying to mitigate the situation. Seems like they're going to try to split push this rocket chair. Một tình huống cứu đến từ vị trí của Uri nhưng anh ta gục luôn với cái tượng của đối phương. Vâng, cứu double down rồi. Cứu được ra khỏi ghế nhưng mà không có nhánh 6. Và bản thân của Uri cũng gục. Như thế này thì làm sao mà bên phía SG họ đánh được nữa đây. Vâng, chưa có máy nào xong cả. Vâng, một máy rồi.
Đó là máy của robot. Ít nhất bé cũng cống hiến được một máy. Tuy nhiên thì hai thành viên của SG sẽ bị Hunter nhắm đến. Đó là Uri cùng với Thịnh. Còn tốc biến dành cho Seichu trong tình huống này. Việc kết liễu một thành viên nó không khó là một chút xíu nào cả. Seichu có tốc biến, ở đây có nhánh 9 thì anh ta sẽ không thể tốc biến sang được, nhưng không sao. Khoảng cách sẽ được thu hẹp lại ngay thôi. Và một cái nam châm được Thịnh ném ra. Và Seichu quyết định bỏ vị trí của đào vàng và đuổi theo Uri. Tượng tốt. Tiếp tục là một tình huống tượng nữa. Lần này nó bắn không trúng nhưng không sao. Seichu thậm chí còn thừa hẳn một đòn đánh trong tình huống vừa rồi cơ. Anh ta sẽ treo được Uri lên ghế ở khu vực góc phải của nhà máy. Và chung là cũng chẳng có cách nào nữa cả, chẳng có cách nào nữa để chơi cả. It looks pretty tough, and Seichu just starting things off so well. You couldn't ask for anything better with stuffing that mercenary rescue, but you got to give it up to SG. They were able to still coordinate. Có lẽ cũng không cần xem round 3B mọi người nhỉ. Không cần xem round 3B nữa. Bé rơi vào tháng 4 cũng thế đâu. Và chưa chắc là đánh round 3B cơ. Muộn như này rồi có khi không là họ tỉ luôn đấy. Tượng tốt vào vị trí của Thịnh. Seichu anh ta vẫn còn tốc biến cơ. Các bạn để ý thì anh ta vẫn còn tốc biến cơ. Chả làm gì được. Anh ta vội vâng, Daddy còn ăn cả tượng nữa. Thôi đi rồi. Đi rồi. Đi luôn rồi. Đập găng vào bây giờ cũng không ăn thua bởi vì anh ta đã ăn tượng rồi. As the mercenary, you are going to go down. Prospector continue to decoding away, which means he knows. He looks at that cipher, and the hunter can acknowledge, I see that cipher moving, which means the prospector is not making this rescue. It has to be the mercenary. Daddy còn cho mình đó là 2 chiếc găng tay, nhưng mà anh ta chỉ còn đó là 0,25 máu mà thôi, và thậm chí là không dùng được găng tay luôn rồi. Một tình huống Seichu tượng tốt. Daddy sẽ gục, và tôi khá là chắc anh ta đã mất tự dậy. Lúc nãy này ta đã mất tự dậy rồi. Thịnh hoàn thành cho mình xong chiếc máy ở khu vực nhà máy và di chuyển ra góc phải. Ở đây không còn máy nào nữa. Seichu đang tiến đúng hướng về phía của Thịnh. Đây rồi, có dấu tay luôn rồi. Check tượng phát là ra. Anh ta bắt được luôn vào vị trí của Thịnh. Tượng đặt vừa rồi là chính xác. Tiếp tục là một tình huống chính xác nữa bởi tượng của Seichu. Và bên kia Daddy tự dậy. Vậy lúc nãy anh ta được dựng dậy rồi. Lúc nãy anh ta được dựng dậy. Tháng 3 bây giờ Seichu cũng thắng luôn. Tháng 3 là anh ta cũng thắng luôn rồi. Không nhất thiết là phải giết 4 nữa. MVP chắc chắn là không lệch được khỏi tay người chơi Hunter của bên phía NM. Đúng găng tay tốt đến từ Daddy, nhưng mà trò chơi có lẽ nó cũng đã kết thúc rồi. Như xem Spinzer đánh với Su NIU à? Nghe miêu tả nó cũng giống nhỉ? 3 trận thắng. Cũng không cần 3B nữa đâu. Đây là một trận đấu chiến thắng của bên phía NM rồi. Không biết là ban tổ chức có muốn đánh round 3 nữa không, nhưng round 3B nữa không, nhưng mà tôi thấy là có lẽ là không cần. Maybe trying to prepare for both, and it just didn't work in their favor. And now, because of this, NM Seichu getting another 4-person elimination, and this means that NM will be winning this round. Yeah, so we're still gonna play out the last match just for nó chỉ là thủ tục ở round đấu tiếp theo mà thôi. Tháng 4 cũng thế. Có lẽ là chúng ta đã biết kết quả. Chúng ta đã biết kết quả của cặp đấu này rồi, và tôi cũng xin lỗi các bạn là tôi nghỉ ngơi một chút để mọi người vào ngày mai buổi trưa tôi sẽ recast lại vòng loại khu vực NA, đó là Hồng Kông, Macau, Đài Loan, và buổi chiều 5 giờ sẽ tiếp tục với vòng loại khu vực của Đông Nam Á. Cảm ơn mọi người đã theo dõi tận đến 11:30 như thế này, và hẹn mọi người vào ngày mai. Các bạn ngủ ngon. Yeah, Seichu has definitely caught the attention of a lot of people here. Yeah, absolutely.